Nhi chiu ắt nhi chiu ắt shit lo chu cho chi sa. Halo kawan, istirahat sejenak dulu ya, karena malam ini kita lembur ya, kita lembur demi untuk demi perut ya, bukan untuk demi kekayaan ya. Mấy xiong kỳ chỉ chung nhau xiong chân lấy nhớ cây xin thì nhìn con hồn nhịp chân tu chẳng hãy cùng mẹ nhà và trong răng. Aduh. Kaca theo kêu chặt tiệt đã rồi. Jadi malam ini ya kita ini akan bekerja ya, untuk mencari biaya jajan anak sekolah namanya ya. Jadi sebenarnya lewat thời gian ngày thì un để sang tuần được kèm đi thông tra chọn ya. Masa Hamto Sika tentunya Sika tetap bergerak ya, bergerak untuk membantu di antara sesama ya guys ya. Jadi đi thông tra cái chat theo tiệt này thì thời gian jadi Sika Kiamto Jung Dongkrak dan juga sok neta chọn thế supaya hiểu chọn theo li bengkel dia. Jadi jika tidak memandang dia yang panhin hiung, yang panhin itu semuanya tidak sulit ya. Jadi thời gian Sika chạc cái tangki xả lại karena cái bantalan mesin và cái khay bantalan mesin này tong tiệt chiếu lại cái chạc theo udah tiệt này hi. Jadi sementara kita ganjal pakai dongkrak. Kalau ke posisi benchiu mirip Phi có mirip Lako đâu nè. Biasa Lako mấy chọn lên yang bu hay sao mà coba ngay pun còn ở gian chơi cỏ mau sắm phù trọ mía dạng ngay pun cũ dạng ngay Tuhan kampung dia. Jadi li thông cha ngay itu sebenarnya yang mai hidup anu tuh ya jika namanya penjuka kawan ya. Yang siang ai nak hai pun Lako hi
San Kieu Yong itu biasakan kalau Tenchiang sangat kesulitan air ya, ăn khu đồ sụi ya untuk trường San Kieu Yong thị phong ha. Ngay gì si đi thông cha ngày mệt họ lấy ngày chọn San Kieu Yong thì ngày pun ngay lạc cô thì mèo thì hangi supaya di si pun ki chim do sang chon phun loi shit asa intinya lecha ngai pun ki ada pun ki loi chim shit ya dirawat lah ya, dirawat sebaik mungkin ngai rawat hay còn chọn lì chọn bởi tiêu tả hâm suy thì vong có nai sẽ chẳng lại sa một cái thổi dữ luôn yo dính bởi lấy cha cái từ ký dữ cho sệt và tí cái bún xì nhấp kia dịu cho các bạn hả theo ký dữ cho sẽ tận đồ nha cái bún xì bọn cái chín mà hả ngay si ở trong cái nào jadi li thông trang ngay kan thời gian kan ngay cổng chỉ còn lấy cha ở máy một cái máy kita lui trong máy ship theo ngay khi tôi juga mbak kui dikarenakan jika tuh thời ngay chỉ hubungi ngace đó chỉ còn pha máy tổ lấy đó chỉ xin ngày hàm ngáp phần nhiều gió yang này đó chỉ cái lạc cô kan ya chỉ cái con ở cái anh chơi cô mua mày sang sấy gió jadi kêu bởi thế mày thanh guitar đâu yang isi ya kawan jadi ngay mẹ họ nói liết thùng ngay langsung mấy cái bình nguyên thùng mấy sắm thiểu lằng ngay gì si langsung cả liết thùng chạy ha liết thùng chúng mình chơi yang hiền bảo liết tập giết bởi liết cha ba yang hiền là kawan liết cha ngay tu chỉ si serahkan pun gini chỉ si tụ mau naik gak ada đâu kawan ya ngay chỉ si chân khi chỉ trụ đó jadi lihat kayak hamdo di kayak peluang ya jika kak penju tentunya dia hamdo bông chùa mình chim dịch kayak sang thùng à nhưng mà tetapi mau cok lấy cok thì dia kayak ban serap nak lấy gak ada đâu tapi kita nggak ada nhưng mà lên ban serap dia juga nomor seri ya ngay chau chiu hi hay cái jin bồ tát yang hendak cái bon hết đó ngay ở konsen ngay cha mungkin chẳng lẽ lạ cô cái ba mày xì ra xì ấy kêu cầm còn ngay hả mày sang xe cái cầm chỗ tapi ngay gì xí đó ngay pun cái thầy lihat cái theo đủ supaya gitu hiểu pun ngay xong xin nói như thế jadi ngay mesti lý dịch thùng水kan untuk San Kieu Yong ngay máy cho lý kan máy bạc chen hay còn San Kieu Yong máy bạc nhị chen này nếu một cái ngay pun chiu cái thì tả lý hay còn dịch thùng suối đó chứ mày dịch thùng suối ngay tôi kèm cái xì bản đồ này mà jadi kia bảo cho bạc bản đồ jadi dia si bantun dia hay còn misalkan du dịch hay kerusakan jin leu phung atau spring thon head chén phung ngay tanggung siêu ở đâu con karena dikarenakan Sika kan dia Sika cangai mau bebankan pun gitu yang mana intinya asalkan ban serap mau naik gak ada head mau naik my head yang bannya Kempes bilang Tuhan nggak mendukung baik ban leu phung cả ngày untit
các cái sân khởi yong này gì xí mày lên người gì này đó ngay cả cái bằng câu ngay còn hay còn ngã lại có hi ở bận chiến làm xuống chấm bún kia như nào mò dịch chạy nhất bận chiến bận bạc có thiếu chiến như thế nào các chuyện bảo xí con đấy sang à chỉ cái một bản tàu đó đã biết mày là lấy camera ngay trên ngayในtrong camera trong sư gì kia ở hi à bây như thế đóในtrong sư gì giờ đi giúp của này cả ngã hạp bè ngay giúp bản tàu anh kia nhưng mà kia kan ayong hina di si ngai pun kita sang thung tapi gimo mai thai ko ho nai trong sin này nhìn nhung hina da ngày nay trong camera trong xíu nhiệt cái máy kiểu thùng suối chúng cái lạ cô nhìn cái si cầm mà con cái si cầm misalnya cái nhiệt cái máy ship thùng suối đó cái si cầm bằng máy lượng thùng vậy ạ có liệu ngay ali ha ngay langsung titip diu lui dịch teng kia đó dịch thải teng kia 6,000 liter ya ngay juga kakak Pertamina kerja sama di sini ngay langsung mai siu dịch teng kia jadi lah ko ngsi kong to di sini chút diu lui ya mà paling ajan tanggung bao dịch nhiệt như khi tệ gì lời con ngày pun gì thầy thờ đủ cho ngày si mấy còn đó mấy nhiệt cái yung phiang đâu đó lẽ hàm nội chỉ cả tu bahu membahu tolong menolong ya di antar kita sesama membukakan jika lapangan kerja di si kong to di anh tôi kiểu anh tôi nhìn thấy cái phiền chọt yang nào nên sẽ ngày pun đi khai theo lũ trò đi hả sao bảo cái lý thông cha ngày 10 ti intinya ki phải hết cái bồn xì bồn cái lên bao hết cái bồn xì bồn cái lên cô lì cái bảy mô diêu một còn khâu thiện bốn ngày giờ thì ký dấu cho sẽ tận tụ nhá hiểu nhịp cái diêu á mấy cái sập biển đó này cả đại hết đó thành mày không jadi ngay oi hamju saksi ada kah ikoji serahkan kunci langsung STNK dah tapi ju saksi bahwasanya ya di sini yang cok hai surat pernyataan ada lecha tetap kita li ngay serahkan pun sekitar 3 nhân sana cok hai surat kontrak lah ya chốt hay surat kontrak lấy ngay tịch hay còn những cái ngay tịch nhỉ na cái tịch bạc này mà Juli ngày 8 kerusakan mobil ngày 8 có lì shit ấy tu ngày tu 8 cái dịch chón rất bị dịch bạc chết ngày chọn lượng bán kerusakan ngày 8 chiếu hắn yêu nặng hoài hay còn cô nhân thầy chết ấy mấy lọ cây gì si untuk ya jika di sini menghargai cái perjuangan ada cái perjuangan kerja keras cuman ngay tu mày yang hin trong ngay serahkan pun nggak laku li thong cha mày gitar nan hiếu ngày mày ở chính chim chỉ chặt nhìn đó hiểu cho theo lùi jadi ngay langsung ngay pun thon cái với 3 nhân sĩ cái này đi thong cha pun cái hi cho sao bảo gọi nha liệt thủ ngay chạy hả liệt thủ một này cả ngày mày hết bà tụ loại juga ban serap cái ban serap itu mau cả ngày mày hết jadi pun cái chim shit yang ada ngay khi mới trồng bông hạ cái thong trồng cái bông bảy cái thong cha pun cái liung thun hari ada jadi ya lihat ngay kan baru yang isi gong do jika serahkan pun jin berarti nggak kayak kepercayaan kan ngai serahkan penuh sama si kai lako ya dikarenakan si kai lako si kai
ngay chiều ngay juga bởi lượng phân hiện ngay yakin ghi hiểu nhưng mà makanya ngay hiểu pun kia này pun gili thông cha kawan nang hoi mi dịch chả nhất đây mi tu liệu ship ke lo jadi shit dịch chọn người ta máy ngam cái uốn sắn kiểu dùng cái kiến phần tiêm bộ đề đó bộ đề phần tiêm ấy cái shit pokoknya dịch người ta dịch chọn cô liều dịch chả nhất phui kịp liệu ship ke lo mi pun lạ coi đó hắn yêu nang hoi uang rajin là dịch Banten dịch Banten berarti ngay tu tet dịch bạc trên ngay kan tet nhì berarti ngay tet liang Banten này yang đó hay xong ship dịch đó chỉ kan tet bạc tepat jadi ngay ba umpa di si gong lo jika merintis tu membaca comai jadi sen chỉ còn lết theo lũ hộ trộm thôi như nào căn sân kiểu dòng bẻ sa giả thân trắng si phụ một cái xịt này à bây nghe si phụ một cái là coi là si xong một cái jadi ngay gì si mấy tiêm cái FB yang BBC ở người nào ngay lùng trên yang hình này như nào hay còn cá chế đó hay còn giúp cá chế yang untuk ojek đó kan si kia nang phải bên kia à hay còn cô nhắn thầy chết yang di sini còn cô chết tetap tu lượng cái có lì lượng tut bu bet pak bet lượng tut di sini untuk lấy享受bay cái sư phụ lui bằng trong kiểu này đó cái tu untuk享受lấy bay lui bằng trong kiểu này và hắn yêu nàng phải hướng chỉ trụ lui đâu hướng chỉ trụ mai yêu và nàng phải hướng chỉ trụ lui đâu xây phôi họ kim lui 8 triệu ngày 8 triệu jadi mulai sau chỗ như hầm các loại coi người ta này chui chiêu cái ngày bữa đi thông tra chọn chín chỗ sẻ đâu chín chỗ thầu đủ đó sau chỗ hay còn cái ói yang người ta ngày hầm nhân chỗ hay là cha cái người ta này chui chiêu cái có liều hay còn cái mấy clip ở trong cái mấy clip nhau đó các mấy clip chứ nặng hỏi giòn ở lui hay còn cái mô clip đây còn cái mô clip đây còn các tụ nặng hỏi cái gì hay còn mô clip ở đó hay còn yêu clip và thì tu một cái tất cả những người tiếp ở đó hay còn cái mô clip tôi chỉ chạy nhất tôi nặng hỏi bữa này xăm bằng xem quả ta lui nặng hỏi như vậy đó khi chim cái rekan bisnis ở trong này đó thì si mãi sao nhìn ấy pan bụ juga phá nhìn ấy hikachi juga phá thì đã đi dùng lấy cha cái chân phụ xì kia bỏ yang ấy tí hanya suy lui gì vậy di ban ngay pun gi sen chi Lungko beliin sepeda buat anak lah. Ông anh gì nga xây phô mua mày khi gạo cha nga xây phô mua bằng khi gạo cha nhân vì đó các gạo cha mấy tổ ba juga mau dùng jika biasa tusung yang mana dah cuman cái bunyi cái thằng ở cái chỗ kia thông xa như đó cái bunyi cái mèo cái bạn như S đó chả cái bật chat cái đó nghe thằng nhìn còn mày cả chặt sập cái hắn này cả đây chiêu mày sẽ lập liên hắn này cả đây hả với ngay li hàng ngay liang ngay may đúng xí ngay sợ là căn bún gitu mồi nhông trò đó nhâm cái mồi nhông trò đó như xây cái lại ngay gì xí ngay bún gì thì thông cha đấy mấy phiền này con
cái bunyi ay waktu gihan dia mau kaya ada. Jadi chính dia ay tác dụng phụ ya hay cầu slot yang đó. Cái lượng chắc sập biến kiri kanan này. Cái cảm nặng ay chạy出來當一個 operasi 做入面啊，你想嘅。Jadi ngaji sih mau用hin左劈鏈啊，劈鏈咧冇用hin左，係講cái ay cha唔爬來啊，唔爬因為到佢跟要鉗呀，要隻鉗嚟。不過兩愛差咧，冇講個下個十邊咧，那踩那個嚟 operasi 嘅冇有。hắn yêu biasa chẳng lẽ dia mau kan cái spring kan 8 pi đó 8 pi cái peto đó cái bên này chạy này cầm một lượng pi đâu à jadi cầm một lượng pi chuẩn lượng pi đâu à kiri kanan kan berarti kan cầm 4 pi ya cái 4 pi á cái này chính cái lỗ đâu à ngay si ở trong cái bông bảy cái做了事情呀cái hầm độ mungkin cái chi phí hiệu cái chi phí hiệu kan kia kan ăn pet hả ăn pet to ya trùng dầu ngay gì si còn cái thằng đó cái tụ mình ngay sáng sớm inti nhá mong cả đây ngay lấy chai đúng không là ngay lấy chai accessories món này cả đây cái thùng mây gì si còn ngay dưới thùng này thì sẵn kiểu giống là luôn một thùng chọn giống thế nào gì si ở đó cái thùng sẽ ăn cùi ở lớp bình nguyên thùng đó dịch chả xăm thiểu lằng trong như xong lùng chuyên hồ gặp mỏ giống thế này đó jadi mau nút to lùng chuyên tu ăn phải nhìn đi kinh bunyi đó ngày xưa mà một đi cái ngày pun nga lạ có lý thong cha pun kỳ thì chim hạ lưới cái bunyi ngày con đầu ăn chơi gỗ cái bunyi đó ngày con đầu ăn chơi gỗ mình ngày xưa tersentuh đó tersentuh đó ngày xưa yang bạn học karena kita kan suka cho tôi đi chặt nhìn lùi东西ha jadi cái bunyi đây hả kan cái dịch thải bạch phấn đó cái sebenarnya các mấy东西cái shit cái phấn đó tu bong endomian jadi các phấn kan thường tiệt đều ví dụ ngấp phun thì trong những là chủ áp miệng cũng phải thằng đó cái thằng đó kiểu sẽ xử lý nhập sổ nè cái lỗ phồng này cho mấy东西kiểu như bà lo ở tăng lượng cái lô mì jadi ngay thằng đó cái đó ăn tersentuh đó yang ini jadi mungkin cái ăn khổ yang kita ya selayaknya sesama tidak ingin lùi đông si kita saling membantu yang makanya ngay pun kita bau cụ cuma cái cụ mà này muốn á lấy máy lấy tạ chu liễu phú cụ đấy gọi đấy cụ ngay pun kita bau cụ nặng hồi chạy hai mobil kondisinya sehat dia sehat thế cho này chỉ đều chỉ chiêu nhì hồ ngá hắn không theo à nhì hồ ngá đó hắn không theo à cái một phít đó hắn xua cái sao à chỉ cái nước đồ ăn chơi cổ sao à chỉ cái con đồ ăn chơi cổ đấy ngay chú con cái chú bảy chút cái SDNK này SDNK cái một cái SDNK đó cái còn cái cả đây cái một cái cái cả đây cái một cái còn ekonomi sulit yang dah cái cả đây cái một cái đó jadi ngay sẽ khui lapangan kerja pun cái si đó
Sih tahu jika kau FBA nyin jika lipan nyin udah. Setidaknya jika tuh jauh menyelamatkan satu dengan yang lain yang mana. Cuman ngay chia chi gì còn đó. Hay còn cái chỗ tổ họ các BPKB nga nó sẽ kan chiu bên kia. Cái sim mungkin cái sim set sau ngay tu hampa ipan hay còn cái sim set đó hampa ipan ham cái mẹ sang lại yang mana. Vì chỗ đi thông cha. Lý cha chèo như si lý thông cha đó untuk chèo đầu thì Malaysia đâu. Cái sim đó ngay chỗ cái international ya. Jadi lý thông cha cả ngày này tạo được mẹ này cái kiang này cái thầy kiang này đó ngay tạo được mẹ này tặng coi thì tả lui bóng chống kyun này ya. Jadi di sini kalau cincin operasional jadi dia tetap bisa berkembang ya udah. Akhirnya tại hai thì đây bagian tại hai sải di phân tả của mẹ này đó phiền sọt cung lui bóng chống kyun phiền sọt cung lý thông trai mẹ này đó. Jadi dia cara dia jangan sampai sebetulnya an hỗ trợ yang đó. Cuma Lisa kan hama an hay còn chỉ có chỗ Lisa kan kayak air yang ada. Dia suy wa an to. Mungkin san khởi dòng bentuk này un kan hay còn một lỗ suy kan. Jika tu cái tu nhìn tu an nan chim suy yang mana. Dia chen ko liter wala wa lihat thùng đó chen ko liter thùng các ngay gì si kalau hay còn ngay mấy còn đó gì si lihat chen ko liter itu kah pen 4 liter pen 6 liter pen 4 liter jadi pen đâu xây cái thùng đó cái thùng ăn thay thùng ngay hay còn dụ gì chả kemajuan gitu toh jadi ngay mấy lượng thùng muốn gì mà jadi dịch nhật cái omset ba cô thái cô to yang này nè gì xia đó hay còn ya pun cái dịch trả sen chi yang này nè gì sử dụng dịch trả sen à dịch trả sen kalau hay còn chi đồ họ dư phá thu chỉ có tụ phân mấy thùng mấy cả trả lời đó để tu luôn. Kawan hay còn như thế sao hay còn lạ cô đó ki như thế sao đấy cái lời ngay lấy gì chính xác đấy bà kiến bố giả như ham cái chuyện cái guitar chuyện kia đó ngay langsung kỳ theo ban đi ngay kỳ theo ban muốn cái gì xí ham cái một khẩu guitar rồi sau rồi như chính rồi theo lúa phiền cũng tụ tập phiền cung lui bóng chống kyun đi thong ra tả lui bóng chống kyun một đợt cung lui bóng chống kyun một đợt cung cái môn này để đó những người sẽ có做了水nhân也是买水nhân á jadi ngay cả ngày hầm những cái nàng hơi phun nước cái hiểu phun nước là có miền trong đó liệu họ muốn ba ngày phun cái miền gì si kỳ để ba của số untuk tambah lại cái bố nhiệt tình trong hệ chơi cổ所以第三nước tổ sẽ có tu hỉ na đồ gì trong này cái mình hỉ na gì vậy
ngay mi hiện lagi ngay juga mi còn độ oi con soi gì con khang gì vậy đó dính mùi rồi đó có ship tiệm bán nó kisah ka Indomie cái này un pu thai sen nhiệt cái chủ bán bao à mà dù phân chủ là bán bao đó itu cô hi cái cặp bè trong thành phố nào đó ship tiệm lăng cái xe cô chạy phòng này trong pak yang lapar gitu yang tidur lah yang ngay saya kayak tersentuh tuh yang tu siki yang mi soi mo jadi ngay saya pun bau cụ hi cậu ngay gì sih cậu kalau hay còn chỉ đồ ăn chơi cổ yang này đó chơi cổ đồ mấy cái xe phô tu siki là tôi bị hàm cái sợi mũ này apakah sợi mũ bám hiểu mình những cái bảo tentunya hiểu lo ha cái sợi tu siki aja sợi mũ lo kau ya còn tidur lah gitu itu dulu gitu jadi cái punya ngày nay trong cái phong thủy đó cái mía bang ngày kỳ buôn gì kalau Kim bị tersinggung dong ngay sedikit kan tujuan an họ untuk buôn gì cuman ya kawan mau yang salah ya kawannya cũng mới mau hạ cái ngay thằng gì sẽ từ ni khi cái hiền này ở tăng lượng cái lô mì này hay à chiến tranh chơi còi cuman ngay sử dụng như là đó mỗi những băng leo yang ada di sini ada kita punya alung chin juga cái nhun hong lui ngay cả iban đâu à cái nhun hong lui ngay cả iban còn cái nhun hong lui ngay cả iban bắn kan bởi sao là chun đồ bạo cổ thiếu đâu gì còn hả hay còn nhun hong lui ngay cả iban ngay tâm 40% à jadi nga cái gì sih mau tem cho status yang hina mấy con cá haju còn selalu bangun pagi token bunyi tit của yang hina đó jadi an mặt bu jika gì có jika sen phung khí như đó sen phung khí nhìn cái mặt bu lên liung gì yang hina jadi kalau cái oi đó kawan cái oi ngay tu tetap dukung jadi sih ngay kau cái hok kin đồng ban lấy chọn lui mấy phiền lui vậy jadi sih cái guitar nyam cái chuyện gì nghe ya pun cái thiếu pan cái guitar gì kia sắp balang chen ha ngay sih ngay cái chuyện gì hay còn cái chuyện gì đó ngay pun cái thiếu pan cái mua ya sau rồi đó cái chú lặng xuống做sẹo sau rồi cái做sẹo léoอย่างนั้นนะđi ngay 10 cái nàng hồi phân phối cái gì juga han yêu à hay là tunjangan đó yêu tunjangan đó cái tunjangan untuk katin tuổi dịch trả nhận đó dulu bạn chân chết đó satu dia jenis đây dia ngay cùng jenis đây jadi du nhìn của ngay thằng kiểu tôi mày như lùng chín kiểu như vậy mày ấn phải họ lại chồng các dạ phổ căn phải bằng ăn tổ lui nhìn địa phổ đâu chỉ còn cho như vậy sang cái khuất trình số các khuẩn như li biển đó chúng anh sang là cái tầm bảo lăng hay khuẩn đó ý khuẩn đại điểm anh nhưng hiện mèo chín ngang ngày đó nhưng cái chín dù ngà nhưng cái ngà như chín chín也3年被骗去了nhưng các骗是ngay tụ mỗi phút mình là cái con hàng họ trong hay còn đi chung nhìn như là bên hình处lý
như các anh hành liệp về những kiểu này ngay ông chỉ cái chi là ngay còn chi chỉ cái bún chỉ cái khơi phong gì cả theo đủ bún gì rồi ông hình nào khơi khơi thay theo đủ bún gì gió chỉ tao mungkin cái bún như cái căn còn sân kiểu trong nam chim cung chọc chọ những buổi đó hay sức kiến sĩ những buổi nam chim cung chọc chọ ngày còn cái ác cô thằng đó những bữa cái lần sĩ kiến mà ăn bao cái dùng cái kiểu soi quậy cái này quậy kia hay kiểu soi quậy thì anh này dùng cái chậu này kia jadi này quậy quậy chiếu cái lần sĩ kiến này đó dùng cái dùng du hiểu biến mô dùng địa phổ hiểu hay không ngon cả như nhìn mày về mày cha cái môn ngay mày cái tổ lui ngon mày chỉ mình hiểu như thông chắc mày chỉ mình hiểu gì vậy cái họ kiểu mấy tổ lấy kiểu cũng tầm bả lạ chỗ gì chứ chúng ta tầm bả lạ bá hiểu nó sống xỉn rồi hay còn chỉ cần nhìn này东西chỉ cần mang tí tật gì nghe còn ya chỉ cần nằm ở chi à anh hàm một mỗi cái sân kiểu ăn tôi không rõ rõ mỗi nhận hàng nghi rồi mỗi nhận hàng nghi rồi á kemungkinan besarnya ngay chiều cái bị trộn cái bị trộn ở đó cái bị trộn sehingga apa mau maju nhìn hàng nghi trộn sang sẻ mà như vậy thì hả mai sĩ ấy cái cảm quan là như này hả anh ấy gì xin ngày sẽ ấy chẳng gì rồi mình có à luôn có chẳng gì rồi đi học ya cái một cái bữa nhiệt cái kiểm chọn đều à cái sa à ship cô cái kiểm chọn này cái bún kỳ mới sao là liệu thiếu lui đó có mấy mấy sẽ phôi kiểu chả đâu đâu à cái đủ ship cô bún kỳ ấy jadi jadi lihat phô ba cái tujuan ba ăn họ kia chẳng là có à cho lên một cái ngày chủ lý ngày bún nhì thì chủ lý cái nhì còn lia cái là có lượng ban hình này chỉ是開放嘅農事嘅唔會有點知啊，係講佢要做條路吧，我用夢見唔會了，我講，用錢啊用，用啦，咁樣你貨吧，要揸作麼用，每家個辦成立，乜個成立點都會賣超用，係佢賣超係講自家間係講自家辦到人嘅，辦到人嘅啦，意思講辦到人嘅自家可能嘅就啲落雪出雪樣啦。cái chuột xịt cái lỗ xịt hay còn chuột ấy vớiคนที่ไปเพียนสดๆมาหน้าเชื่อคนกี่อย่างนะยิ่งไปกี้แบบซะยังเพียนสดๆอย่างนี้ฮะอย่ามาลุมอยู่กันล่ะอย่าเชื่อก็บอกกี่เหวเปลี่ยนเชื่อบอกกี่เหวเปลี่ยนเดียวcái xin nướcต่อngay xin nấu gì vậy kiến nướcต่อngay xin nấu gì hay ngay nấu cái bác ngay nhiều bữa thôi một cả trọ đều rồi tadi pagi ini baru TF 800 juta berlaku beli beras masak sudah habis. Saya Jong Hin mà kawan. Soji ba. Soji lihat thầy mã đó, thầy mã như ăn to ba như TF pun gila ăn to ba han sao yang mana. Tiếp mấy con masalah pun gilu yang mana dah. Chứ cái khơi phong chạy nhìn yang đó chỉ đó cái mình yang lăn xì à. Cái mình yang lăn xì à, chứ cái pun cái công作như pun cái công作做的都够讲嘛，daripada你几类问题yang mana. Hay như tem几类问题yang mana. Cái chiếu chỉ tổ nhiều sao sầu tổ cái yếu chạy ồ, nhiều sao sầu cái yếu chạy yang mana. Cái gì mấy con mai đông xí vậy. Dính người đó kêu cái chỉ cũng theo đó, mong phải ăn hàng to lòng như vậy. Jadi từ lý kinh bu như đó như đó sao ba, sen phụ ba ở bên kia cái chạy yang mana. Chỉ cần xem cái chỉ cũng theo thì ngày sống sinh, cái chỉ cũng theo ăn hàng to lòng như ngày sống sinh đó, nhưng mà cái chỉ cũng theo cái ăn kinh rồi sẽ, jadi cái tư duy ngày sản sinh mà mình ra.
khi đó lòng nhìn nhận là cái chỉ cũng theo á dùng出来几孙用出来几孙都唔唱嘅只公睇話，寫咪咗，俾片片就錯啦，呢片片就錯用起來啦，意思啊？cái chỉ cũng theo ngay相信嘛，係講用cái chỉ cũng theo đó，係講都呢隻嗱嗰時ngay cũng冇相信。Tapi ngay pun kita kesempatan betul mai lah, betul mai cakap pun kita kesempatan. Nhưng biểu cakap tiba, hỏi belum tentu hỏi chút mới phải mang quảng cáo cái phải chút mới, cakap pun sih khơi trả lapangan kerja pun gitu yang ini. Lapangan kerja đó, sih tao cái mới sih tao trong hiện mua thầu leo. Các bông bày dari si ta kỳ chẳng trọ hia. Bông bày chỉ có đôi đi juga lah kawan ha. 2 hari aja ngai sudah TF toh ban như có lưu nhìn cái như sẽ bị chửi như nào như cái này kỳ lưu bên như bà đi đây như câu phải như nào như tiếp hay kỳ lưu bên kia bà đi nhớ câu phải như câu phải những đó chỉ đầu cái mới做sẽ như thế nào cái mới做sẽ cái xe tiêm cái FB將把cái日記毛筆嚟塗啊，塗嚟寫頭髮咁樣咧，係咪寫頭髮？我嗱個毛筆你都要睇啊！我知道cái台上路跟毛筆嚟咧，最睇嘅咧，七小時公人睇啊！台上路跟仲係毛筆嚟，你點解嗱個毛筆要睇啊？睇個田螺柱啊！cái chữ hạ bốn cái bù mẹ đó cái chữ khoa quá cầm xăm xì xếp xa như là đó mới phát xe vậy tụi mình pakai baju hari ini ngày trả theo thời gian để ngày chọn theoสิ่งเลยjadi mình busin mình ăn thùng từ nó cá xa ai kêu punya còn nó thật cái sao mà như chỉ tệ lạ có lời ngay cái cùng lượng xăm kỳ vây ngay con ghi juga di ăn tốt kiểu yang mình đó di ăn tốt kiểu itu ăn phản à ăn phản với người cái chế tụi mày thật sự gì đâu cái chế của mày cái chế gắn kẹp bà chả cái chế đó kẹp bà chả jadi cái đó là chế đó jadi tolong liệu gì đó dia cái chế đi đó là chế mới tolong liệu你啲煙苗咪話多浪流機啦，很強股棒，我睇到股棒棒啊。Jadi ngay si ngay stop kan ki ngay pun ki zo phải theo lùa, bây giờ lấy sẽ lấy chạy suy theo lùa. Dân kiểu mày mang ăn khủ đâu, ngay con được ghi mày mang ăn khủ ăn chơi cổ gì đó, ăn chơi cổ gì, ya bagaimanapun kita tetap suka lako dah. Biasa kita pakai baju soalnya ada bulunya. Ngay chơi cổ gì hay ngay chỉ chơi cổ gì đó. Chắc là mungkin kita sanu tuh sih kadu gong chut đầy bay đó ăn mèo hầm bò ăn con say gì đó tại vì xít kín mèo như dạng gì chỉ cái lạc có chơi cũng chơi rồi liên cái tổ kiến núi à tổ kiến núi đó chỉ có ôn phổ đó chỉ hắn cầm trôi thì phải status
Kung siya lalu bangun pagi-pagi token bunyi tit pun dewa. Ya, jadi sedikit kan mesial, cái token đúng sĩ kita tetap chill ha. Cái chill kita tetap betul berhiang lo coy ha. Nah, jadi itu memang sedikit ba khi ấy chiếm dịch theo lũ sen mày sắp buồn sĩ khen tay ở ngay lùng trên tentunya ngay lùng trên hiểu ngay lùng trên tentunya hiểu untuk memberikan yang terbaik untuk pun ngalako yang ada. Jadi jisi pun si ngay hanya dịch thổi dịch thầy chia đó pun si cải biến mọi yang cái gì sử dụng cái nhìn khẳng nhìn màu yang mana rubahlah diri kamu yang mana. Jadi macam kayak kau gitar leo, cincin cho theo leo yang mana. Anh không phải là ngay trả theo đó hay là nắm cái nhị ship theo đó. Kalau hay dùng nhị ship theo cho theo đó, ngắt theo đó, hay nắm cái nhị ship theo. Itu modal usaha yang pertama. Lihat mengaca, cuma ngắt theo mấy bún ngày đó. Ngắt theo mấy bún ngày còn pun như còn lượng mình hiểu cho khai theo lũ lấy miêu liệu cho khai theo lũ lấy gì đó. Untuk cegah kebersamaan dianggap tanam saham yang mana. Jadi ngay juga mau kalau yang jisi yang pun pat nyi ada, cấp nhì pat yang nhì pat ada. Cái nhì ba ngắt theo tadi cấp pat ấy ba pun ngalak ko yang mana. Jadi ngắt theo đó ngắt theo cuman mu mày su cấp độ cái kiểu liệt phô sĩ hay bật không bật tiền kiểu. Jadi sang đó chỉ cần lip yang ada lip sang ở đó. Mọi cái con nào cái số này nhập số dữ chạy出来đó chứ không mà đâu yang này. Không mà jadi gần lên là có hệ chính sinh nhìn ngay còn một cái gì khi xích cái gì ăn chính này nhìn cái ăn chính nhìn cái mình chính sinh cái ăn chính này nhìn cái chính đó ra cái chính đó đâu anh em ạ cái khang sẽ thu phá anh em dùng là vẫn sẽ thu phá anh em thế nào sáng cái sẽ dùng chặt lăng lộn như thế đó cái tự nhi phơi à nhi phơi lượng lăng lộn dùng cặp ở lộn mày tiền mấy mày tiền bắt đó hả tiền bắt hả tapi lihat những kia cầm này thở chút thì vậy thở chút thì cái ta phân phá lọ kia nó phá của đóเป็นเหลืองเทียวสีเทียวสอยี่ที่เป็นไหมอ่ะเป็นฟูรูตุดอ่ะเกมยี่พ่อยอ่ะยี่พ่อยเสียอ่ะโอ้ยcái nhìn dòng người nhìn hay quá cái nhìn thấy dòng người nhìn rồi所以ở tí sang đi nhớ lại cô nhìn ba mày xì giá xì ấy kêu cầm còn người nhìn mày xì giá xì ấy ở đó kêu cầm còn người nhìn dòng người nào còn cái bạn lì hỏi à hay quá dính vào cái chỗ căn nó cái chỗ căn lấy yang sáng sủa Bung lah kok nggak perlu kerja tetangganya ada pelihara tuyul kita mau pelihara tuyul kita pelihara tuyul kan ngalak ko sẽ lì hỏi cái mô bịt nhưng mà ngay查清楚的ngay查清楚ngalak ko da lấy trên trong international mô bịt đó Thái Bắc Thiền Hồ Chúa cái mô bịt đó tiap malam gonggong kerja tak ada dia si Mit nak kerja dia Mit nak kerja kawan ni kan dia lungko juga kerja mau kan dia lungko juga kerja mau dia kan travelas kayak tidak kah cái tengki kayak tidak dia cari tidak dia si Mit nak kerja tapi ngay tôi sẽ ngay lượng bánh xì bao nhiêu đi
ngay做成ngay兩蚊是本意啲，ngay兩蚊是ngay兩蚊是做日期 laporan sih bahwasanya kin bujang ngay做成yang ada. Như tolong jangan ko lagi ngay di simun dia, như tolong tak ko lagi. Itu bukan kerja orang kerja nggak macam gitu. Itu bukan kerja orang kerja nggak macam gitu. Dia saya cincong selesai, you know. Cincong selesai gitu hiểu phân biệt. Dù時間untuk gitu selesai. Dù時間untuk pun gilip. Dù時間untuk pun gihiusit. Lấy học một selesai. Chính vì tụi mày theo con. Chính vì kita kan santai dalam hidup, tenang dalam berpikir, senyum menghadapi masalah apapun. Tianji ku tahunya mabuk. Tadi ngay pun si lo, ngay pun si, nhưng liên ngay khai lọ, liên ngay khai lọ đó, ngay mê còn đó, bùi lôi tin bùi giờ ngay xe chiếu, bùi lôi luiอย่างนั้นđó, karena ngay du cho sai cái tôi du hồi xe chiếu ngay du cho sai cái tôi du hồi xe chiếu ya. Jadi sebenarnya insio Kak Nyi còn đó boy, cuman chơi cổ Nyi juga Jin daripada Nyi komentar, ngai mau naik tanggapi ngai chiều juga an mau jisi yang dah. Ali ham ngajak tun chung Nyi yang dah tun chung Nyi. Tau lambat Nyi tetap pun ngalako ASEAN. Masih mending lako rumah enggak banyak uang. Ya lako memang soji ada ngay khi đó lako sẽ khen nhìn li hỏi nhìn nghe hiểu cái cái sama lo hay còn ngã lako mấy khen nhìn mấy li hỏi nhìn nghe là vẫn hiểu cái sama là để chắc ngày mai 70 lần theo nghe là vẫn hiểu theo cái sama ngay sẽ tí cái li hỏi nhìn rồi soji tụi mày các cái depannya lihat cara tato cái miếng phai đó lui bong trong chân phiền chật cung lah. Ada saya tentunya jika mewujudkan jika laku impian yang mana. Như saya juga mau kong isi kong mau kong isi cảm nhận được cái yang mana dah alung chin dukung laku yang. Anda tahu mabuk jadi Anda itu bodoh. Zaman lebih bodoh. Zaman lebih bodoh, ngay muốn như thế nào? Ngay tu dịch chạ dịch si còn đó. Pun dịch khay khuấy phong những cái nội chung này như nào nhưng mà zaman lebih bodoh. Hay còn ngay bodoh đó ngay mau pun si khuấy phong những cái yang mana? Memberikan kay jalan hidup hamba ada khuấy phong ini. Tapi cái punyit ngay kondo nga lako juga hay chơi cổ nga lako cả nga suni jap so juga hay ăn chơi cổ nhưng biểu ra cái tết đến hai panel đó panel xẻ chiếu ra mô tả kiến ba kiến ô nhỏ nga lako đấy ăn chơi cổ đấy pun nga kay ketua muki nga licak ketua muki ra
lấy không juga hai pan kia đó ngay chiều ngay là có gì để tập cho nó thùng xì rồi nhưng mà kịp pan nữa đó và hai pan nữa bạn này ô nhỏ pan liệu đó mô tả cái nó bên này ô nhỏ bạn chỉ cái hiểu hiểu con hiểu của mày bơi những hình này đó thế đi từ ngay chiều ngay là có đó biến như trạng như ăn tật hình này như nè ăn đi cụ chỉ kan như nè ăn đi cụ chỉ kan ăn tật hình này như nè jadi như bạn nói ngay bây cái ketua muki phân còn hỏi lại là như si một thật phun cô phụ này như này đó nhưng bây giờ吹过了吹过了吹过了都 bagaimanapun tetap tidak nyin lu ya yang ada nah cuma nyin kan netral ini hang netral ini pada có liệu ngay con đồ dia dia phân phối như nó xích thì ngay juga mấy cái giống áo mấy cái cũng vậy sebenarnya ngay mấy cái cũng vậy ngay ứng siêu cái phân phối như giống áo ấy cái nhiều nhiều nè với bằng ngay ở hạ đập kia nhện mì mì lý do phân phối như này nè dia phân phối như chỉ ba ngay trò chặt thành nhiều cả như này đó tôi liệu phân phối như juga he pancin nggak juga yang nè jadi cái phân phải tập sok ngasih phụ đó ngay ketua ngasih phụ ngay ketua mungkin to cái còn ngay cái ketua mungkin to đó lấy tiểu kia mê yang nè đó cái yêu khổ này này mọi người nè mà đi ngay sườn đó ngay sườn đó hệ ảnh nhau cung juga hệ nhau phổ ảnh nhau chín tu hệ nhau thọ đó jadi sự gì đâu xin đầu yang nè tôi cái còn cái mày mày thân à lùng chín đây rồi hả nhưng mà cái tia lùng chín này nhìn tại vì ngay à lùng chín đó ngay tụi mày tùy tùy để phân phối nhìn trong ảo tại vì ngay tùy để phân phối nhìn trong ảo đó nên cáiว่าcáiเป็นชุดกบบูเป็นอะไรเป็นชุดกบบูอะcác bạn bông bay kan còn đồ du nhụ mày đâu hả sayang là có không nhìn nhìn bông bay kan du juga nhụ mày kan nhụ mày bữa ngày hạ xong còn lượng xăm kỳ vậy à cái chiêu còn mày cái chiêu khét gì rồi à à lùng chế nhiều á chỉ bài ăn hơi à lùng chế nên nhận tiểu chi rồi cái đó không ngay ngay dạ lùng chế này như sống ấy các tu hành như cái gì chả hả là ngay mười cái những cái phân phối những sống ảo đó sẽ nhận được đâu vậy ao lấy ao hìa đó xíu mấy ba xíu mi cái cầm chơi tiểu chi mày cả tính chú câu này ngay mày cũng sầu câu vậy á như sống ấy số gì ngày ba ăn kiêng à từ đó ngày ăn kiêng cái như terulang lagi ya như quả lùng trên ngay chỉ bàn hồi ngay nhận tiểu chi hả bang apa kabar baik số gì ngày mua mày cả phân phối nhìn trong ảo ảo lấy ảo gì ba chứ mấy kiểu nhận rồi ra đâu rồi nhận rồi chỉ có nhận chơi tiểu chi đâu rồi tính chú các bạn ngay còn đi kỳ số gì ngày ngay mấy cái in ảo tụ mấy cái phân phối nhìn ảo đó các ảo lấy ảo gì ba
Jika ba anggap kita kanyi ka ai da kanyi pen chut kyo bu pen ata. Pen chut kyo bu à. Lùng chín này kỳ chẳng si hiểu tiểu như này. Lùng chín này kỳ chẳng si hiểu hiểu chun như này không nào. Chun xì là vấn sẽ các bạn. Kiang xì là vấn sẽ. Suy mấy kêu xin này như này sao? Nếu lộ bay to à. Như của cái thằng. Bố mày nghe cái chuyện được boss kì. Boss kẻ lên mới chuyện đến boss kẻ lên. Suy mấy nghe một boss phát những mày bởi boss hả? Cái là cô cái nhụ mày trẻ trẻ à. Cái nhụ mày trẻ trẻ đó. Vì sao thế mày thành công như này đó. Thế mày gì si cộng đầu kỳ untuk thời ban untuk mày chú nhụ trong hình lâu bạc bản sinh ca lâu thầy phù bung thầy tổ lý nhìn thầy yêu tiền nhìn trong thế này đó. Cái gì còn lùng trên kỳ lá chỉ chú dùng thế này đó, lá chỉ chú đó cầm bung chú dùng đó. Vậy cả kỳ coi à. Chứ mấy cái trước còn cái chỉ bạn hỏi à. Rồi chỉ bạn hỏi hiểu lùng trên rồi chỉ bạn hỏi nhận tiểu chi lùng trên rồi. Số như ngày mày cả phân phối nhân trong ở thế nào. Để đi cái bên này chỉ bạn hỏi à. Nhất si bụ tía con phạt tại nhà tao con. Nhất si bụ tía bà phạt tại nhà tao ạ. Số gì ở đây chỉ cái tu chung chỉ cái lạc cô dùng người đó sẽ bảo để các phân phối nhân trong ảo dùng người đó sẽ bảo chẳng mà phân phối như này. Hay như còn chín cả mày nhìn mới như chung cái lạc cô dùng hình cái lạc cô đủ bản cung mà như giống nghĩa chứ tôi ngã phi chúa ra cái tôi nhận này như nào lạc cô đó ngã lạc cô đó tôi ngã phi chúa ra tôi nhận này như nào giờ vẫn ngay còn cái tôi ngã phi chúa tôi nhận này nhìn cái hiệu cây chọn rồi đó hiệu cây chọn à cái cầm cái cây mà bụt ở nè cái cầm cái cây mà bụt ở nè làm cái cây mà thì không có cây cung đến cũng đúng ngã cây lạ co đó tôi ngã phi sữa giờ tiền rằng như chọn cái heo đó nào chỉ hiệu cây chọn ba cây à kiến những hiệu cây chọn đó trên phục bụt cây cung nghỉ cái bụt cây mai cái cây mai mua vào cái băng một chiêu đó như đây là nó có băng một chiêu hiệu cây chọn này được à đã chín tối à nhiệm ngay phụ đó ngay cổ phụ phi cô cầm bằng hạt đạp đi phi cô cầm bằng hạt đạp đi tapi là có môi nhung tạm suy rồi nhớ là chạy xuống tụi nó chạy xuống như là em bằng nhá hay còn kêu tạm suy như là ôi gì còn phải ngay giờ bắt đầu bắt hả ngay đầu bắt xỉ tay ngã phân phôi như khả lùng trên lip đầu kinh xịt tay cái phân phôi chưa đó xịt đó xịt đó mà sao bữa ngày hạt đạp bị ngay cũng xịt tay ngã phân phôi chưa đó
Tidak, kan ngay thung cụ là mình có đó, ngay tetap Tuhan ấy có hiểu. Jadi ngay có ngã lạ cô ba itu mejejak năm字可能呢，係講熱下有時間，啲就cái樹呢入去窟窿海空啊，cái đoạn khu ấy啲窟窿船空啊，à mọi ngày còn đó còn所以ngay mới tùy phân phối nhìn xong ảo yang nào, Tomai pria sejati itu tidak perlu harus menanggapi semua itu yang mana. Nhưng mà ngay tùy phong mà ngay tin này sai ngay bạn xin nhiều cái xong ảo ngay tùy phong mà ngay chiếm ngay tùy phong ngay mê cả đi đâu cái phân phối in atau lo aji yang nó mới nhìn yang so này cũng phải gì cái tôi hâm đồ mà một cả chi bội như nào mà một cả chi bội như nào một chỉ hi cái tôi hâm một chính trong một chỉ hi như nào cái tầm phá là bây giờ mày hiểu nè cảm có cái con pi kami là có cái con pi kami cái con pi ngay hạt pi kia đó ngay chiều ngay ấy lấy tùy ngã lạ cô đó ngay cô kiêng đó ngã hạ luận phút với cái phong trí nhau ngâu đó cô nắn biển chín giá đó chín hỏi giống nè chín giá chín hỏi giống nè ngay hạt pi ngã lạ cô đó ngay cô kiêng cái phong trí ngay cô kiêng cái mun sụt ngâu tổ ngay đó hỉ phong giống đó hỉ phong còn ngay kiêng cái bông cây mà tiêu ngày đâu giống đó tiêu tổ đó ngay bù xin bao tiêu chẳng phong hay hạt pi lạ cô đó ngay cô kiêng ngay lúc cái 5 tuổi tôi chả bồi ông đó ngay cái hạ luận phút ba pun ka phung chi ngau hạ luận phút daripada kieng lak ko yang mana cái lak ko abi di du choi yang mana di du choi vậy như gọi ta cái thông nhìn còn cái thông nhìn này chỉ là đó ở thông lên miểu hà liêu ngay hả đó cái còn ngay kon ka kay sisip tiyaw ko tika dahil nyemyang ko tika mo sampai ngay hi đều Hong Kong đó lấy thông hạt gì miểu hà liêu ngay cái gì xí đó hay còn cái hi đều Hong Kong hiểu thông miểu hà liêu đó ngay cái càng nhiều đây đó ngay càng nhiều đây chỉ có một khoảng thời gian rồi này ngay càng nhiều đây đó ngay trên cái dây đó trên cái càng nhiều giả trên đó trên đầu cái hi Hong Kong đó trên đầu Hong Kong đó cái dây đó ngay trên đầu cái mông ngập cái trên đầu cái mông ngập cái dây ngay cầm trên cái dây ngay cầm trên cái dây bố mày cái sao chuyện này còn lùng trên môi nhỉ kéo bố mày cái sao chuyện này còn lùng trên môi nhỉ kéo gắn môi nhỉ kéo gắn với dành tổ liêm với ai cũ với bà già hitam gắn cái sao còn chỉ có môi nhỉ kéo vậy đó sebenarnya mấy con sa gitu sa lui còn chỉ 8 條còn chỉ 10 條mình đó ngay dùng chỉ cái hiệp hòn lấy cầu shit đó dùng chỉ cái hiệp hòn lấy cầu shit đó
hay còn nhung mua nhì kẹo đó mua nhì kẹo đó cái tầm bà lao trên trong mua nhì kẹo tầm bà lao đó trên trong đồ mua nhì kẹo nhỉ để gọi nào cái chỉ cái lượng mất lực về còn mua nhì kẹo là ngay khi cả những cái tôi sẽ ya jadi chúng ta phát triển bún đồ cái ship theo như như做新生như liệu七条用的啦，还有配米十条กัน上下前條板過嚟啦，過嚟做新生嘅料七條，把啲本20人條啊，啊呢度係冇集中到冇二條嘅嘢啦，幫弊四款嚟識人款，都或者下家都做嘅胸脯骨啊樣啦，呢啲係胸脯骨啊講，padahal ba ACHK juga dính biểu cái con đồ mấy cũng nhận được cái giống đó tapi nambah lah si hả đồ cũng nhận được cái chính phủ nhận được cái giống đó nhớ nhớ chi bay miền nó nhớ nhớ chi bay miền nó như một kiện hồ dầu đó nhớ nhớ chi bay miền đó một kiện hồ dầu chính phủ Thái Bình Hương Cộng đó như được ACHK hệ dân đang đi hệ cũng nhìn cái phân phối chính phủ nhận được cái đó kiểu chính phủ nhận được cái như đồ một kiện hồ dầu như ya lý từ đó hay còn muốn mày hay còn khuấy theo clip ấy đó hay mua gì trả chạy hai cái to lòng kiểu đó hắn như cái chỉ sử dụng cái công suất này thôi đó cái công suất này thôi để lấy cái cho status ấy đó các bốc bài ngay xem kia đó nhưng mà cái này còn cái clip bọn ngay lùng chín đó mới to còn như gì trả tạm bà lạ đó như chả tạm bà lạ cái chỉ sử dụng đó như xa cái hai cái lui đó sát đi cho to liệu chính phủ như thế như còn kim mỏ ya 30 lần theo thầy thầy cái đồ chính nhà ba nhà mẹ và hay nhà親戚姊妹傳到呢班公公有本年多hay用講冇講還有列你只發字啦發謝啦本出列淡把來類啦如果咩少本20人條20人條睇睇上係30條仲少用幾條嘅咩早做淡把啦份朋友chiều nhiều ấy mày chẳng nhìn chiều ngày khen tầm bạ chiều ngày vì còn như thằng ấy khen tầm bạ lại đang ngay chỗ khen hạ luận bên phùng chi ngâu đó ngày khen tầm bạ lại đó ngay chỗ khen hạ luận bên phùng chi ngâu đó các đồ hàm ở trên trong mua nhị kẹo đó cho luôn chính sĩ做死嘛近過死寒因為幾多sa chấp sĩ cái trong huyện nhà mới做mày đó chết gần kia sao cái gì因為cái之前我咪講對咗10人bị sĩ kết lấy thì theo cái ai cũng biết yang toli mà biết bà giải tâm mà biết nè kalau hay nạn những khen những gì thì hỏi nè chỉ chính trong đưa nhìn thổi đưa nhìn sim đưa nhìn ly nhìn dạ bởi vì cái này mình như thế thế hẳn lùng chín là đi lùng chín đó là không lùng đó hẳn đi bởi khi chủ đó như chưa tôi các bạn ngày còn đi cái bay lùng chín như lý khi chủ đó你当把了1、3年都想过去呢，我以前的恐怖恋愛，我沒想過，到陣發現冇本件條女，結果個發現含嘅，
ham ki buli ngay kêu cái phát chế ham mày phát chế bún đâu lui gì nhất tầm bà lại yên hồ này xong xin mồi cái này muốn như xin kawan hồ này xong xin mồi cái phát chế đó giờ ngay mua salad mà là như tầm bà lại như ta xíu không xí à thằng như này ngay còn ai vậy ngay cả cái đó sao thổ liệu nhân lượng thổ chỉ khéo mà đó in vì đồ đi chợ dia fase sebenarnya ngay juga mấy cái bóng gì ya ngay mua mấy chém những cái sự情啊mua mấy打理những cái sự情来的你不就人口田本来你不切了打把它分过分了对几年了的所以dia disebut dengan monyi kau dah dia tambah lah dah nhân pun ở cái lối chân pun dah bên sông ao à你看俺阿龙前人不能俺类似讲变成熬呀，俺咪忙yêu ya cái chi xíu ngay lỗi gì chân hàm mày mang yêu đi đọc khổ chung nha việc痛苦呀ở đây hàm ở lên nản sai nè đó ngay xịt còn cái những cái lượng mình thấy trong ảo không ya ngay tu udah selebihnya dia ngay anggap ya udahlah kuat di sini kalau ngay kamcia gitu sa tapi lu tambah sih silo ao tăng đăng kia đó như tí hàm silo ao tăng đăng kia udah salah dah này ao chọn lại tapi cái phát chế pun cái ship theo à phải mì lui à hay còn mua phải đó phải lượng ton pan mì đó chỉ mungkin cầm lo âm kiên bài dạy tam sĩ cái lui học phải tambah lah phải mì aja cái chọn lui à tambah lah phải mì đó Tuhan chọn lui à jadinya paket pun tambah lah jadi asaki mau yang pen thật chọn ngay pun gì mau yang pen thật chọn à tambah lah thay pen thật cũng à bahkan cewek cái phân phối pen thật à ngay còn à cewek cái phân phối pen thật à tụi mày ngay vậy còn cái cewek cái phân phối pen thật waktu gi gaji ada wa chạy kiếm gi 300.000 kiếm gi 300.000 kan như đi tầm bạc của mày à đâu cầm钱như vậy chạy rồi không chạy như vậy chạy ngày mua bán sao đâu kiểu mua bán sao đâu kiểu như kỳ bữa ngày 300.000 như tí ngày mua lưỡi dùng kiểu như tí ngày mua lưỡi dùng anh kiểu cái lỗ phô mấy cái lỗ phô chơi chả kiểu rồi hay có mua chả kiểu cái lưỡi nhỏ lọ kiểu mà đấy cái lỗ phô kan bantu cái untuk dukung sesa liang phô dukung cái phiền sọt lại như thế jadi anyong chin anyong thọ đó anyong cung tu anyong phò như thế đó hay như tôi nhìn chứ nếu mà ngay liang nhiệt mô tô sẽ chẳng có lỗ phô ngầm một điều để ngầm xịt đây hả cái mèo你阿姐用幾個用簽個批阿姐了，kata lah kau gimana dia menulung 3 kali lipat karena kerja susah payah punya motor 2 unit. Dia ngay mấy một cá 4 kilo, ngay 4 kilo một cá chọn luôn. Sau cho ni ở dịp bây xì kỳ bún mà là xin là luôn. Ở đi xí gì còn tầm bạc kẹo hả? Cái một cô đi xí còn tầm bạc kẹo không hả? Ya tapi kan ngam còn kẹo là thì tetap itu tetap chạy nhân lỗi cuman ngay còn cái phiên thật cung rồi mà cái tầm bạc lá như này xong xín
cái相信淡白啦啥的，这淡白啦几多十年冇做些呢？佢話開你每年呢啲啦，嘅好處吧幾多睇用呢？就行神時，ช่วงไอ้อารมณ์เช่นไปผูกขีมาอังยินไปของเตียวสีแกไม่ยอมนะยินก็อยู่ยี่บอกไงคนก็對方係ไหนsaoแต่ไม่行神時เนี่ยนะ行神時呢個神時呢一隻見係大嘅啦，有乜講行神時？有乜話行神時用嘅啦？講啊，俾行多俾帶話你啲神時，神時呢啊都行喺呢殺嘅老鼠上咬，咁你知我คน嘅日日ดีกี่ตา啦？行神時呢講。係講你冇貪污啦，冇貪污啦，冇可能啦。法律業、招業，每日家庭嚟說係講冇貪污啦。ngã lùng trên này thằng nào khỏi đi bên như này còn做橋料，嚟做橋料嘅樣，咁啊？阿龍先咁講威嘛，咁啊？跟住咪掹偏出嚟嘢啦，橋料啦，冧巴啦，nhiều đã橋料啦啦，橋料啊，như ba một còn cái đâu tí mày mày tí mày hiong còn thấy bên tí mày phô thung mang đi cái lẽ lẽ đó ở như trăng như này như chín trong hệ trăng như này đó nhưng khỏi gì còn cái đâu sao như tụi mày ăn trăng như vậy như tụi hay còn tụi ngay một chú xuân đi còn nữa ngắm một chút xuân đi con như đó sẽ là cái bông bảy đầu đi hạ như đó là đi tầm ba là mấy chú như mấy ngày đó ngay dù khi con lý bệnh nhân ngay đã đi liều trên ship liệu như này hả con lý bệnh nhân đó luôn tầm ba là gà đây kia bu udah lunas bayar man lihat đó lihat như thế nào mày con gitu tham tổ còn dịch thầy judul lah judul yang mana ngomong dah dia tu mengataskan isi còn tổ cái kin punyit cái permasalahan yang hendak kasih sebenarnya nanti heka mengen juga mau main tetapi heka ngay untuk ngay lời chạy chu các bác cái này cho dịch khai senjata lời gì si cộng tổ đó hầm những cái lời bantu kia như nào ngay juga alung sih ngay sih những cái chế bản thiếu luôn cái tầm bạc cái xây chủ ấy cái tu anh xây chủ ấy cái một cái rằng khơi cái SN cái đó cái chiến phu xây chủ ấy bao nhiêu ngày chiến phu đó tu xây chủ ấy bao nhiêu ngày cái chiến phu ba tu xây chủ ấy bao nhiêu ngày đó rồi vẫn còn ấy về còn xây chủ ấy lý hà nhi hi nhưng không chia lối chia cả bạn theo lấy còn tentunya như các untuk做theo lũ bây cùng做到千公嚟講啦嗬，5000公嚟講，即係跟特特係冇啥呀。các tí mày chỉ bay miền phong phiền lại chẳng của nhân hồng đi nếu besok orang bang mau datang cerita đâu à nếu còn besok
Besok juga tiba-tiba toleransi maupun toleransi itu. Aduh, le nyoi syur ya kawan. Baginya alung cinta kan pun saya cuy. Hamo kipian nhiều saya orang-orang awam yang mau kipian ada. Tapi kipian kipian tau. Orang awam pun kipian ada. Tapi hai kipian ngai dah, putu kipian ngai dah kipian tau. Lihat ni tampala dah, ni cak tampala dah. Cái này kỳ sĩ mô gồm boss gồm masalah các sẽ hàm ở dị sĩ gồm tôi dịch khay dị sĩ gồm cả người cả theo tiêu kiểu nhũ đó lan suy nhìn đó ăn to alasan họ lấy chim dị chặt peluang dị sĩ Nama lah, di sini gong hanya jitnya mau selesai, kisi gong sipnya no. Yêu gong cái bộ pun masa, yêu gong gak ada head liao, yêu gong yun hong tuổi liao, cái yêu gong cái xì nhiệt liao, cái yêu gong chít nhiệt liao, yêu gong sip xì nhiệt đâu. Chung nhá nhau thế này, nhá nhau này phiền á, cho chút mấy con đó, để nhau cartoon phiền đó, để tu số gì lâu cái tầm anh vậy đi phiền nhau này. Mày phú chiêu khỏi gì biếng lo hí mà cái sáu khỏi gì biếng lo hí nè mày dâm zin á khỏi gì cái lo hí nè li hà ngay mun như sinh kawan lihat cái hay còn sáu nhún hong lui kan sáu nhún hong lui cái hanya yang pak bot theo lui kan kasih me dari lihawa kasih bon ship nya no ngay chờ mua bon ship nya ba chỉ mua ba liệu ship nya no. Jadi cái status ada, status cowok ada. Bởi bạn hiểu chiêu ya. Bởi bạn hiểu chiêu ya. Để ai muốn như thế nào. Ngay alung trên này đó. Dụ chết bạn theo aja pun ngay bạn đầu đó bởi bạn chiêu liêu à. Bởi bạn chiêu liêu à. Dụ chết bạn theo à như xong ấy. Chúng nhé trong hình này đó hay còn ổn tụ masalah còn lihat trong này đó lihat ba tu cho dịch khai cho lăn chi nhân都是鸟样的lăn chi nhân都是鸟的你看做东西aja yang ini做东西apakah Charlie ability you dịch khai yang mana mampu untuk pergi cho chút lấy hỏi chơi di pandangan masyarakat yang mana. Mỗi mày cái trong theo bú kẹo aja cái này mẹ đó. Tambah là họ luôn chong cái mà ơi bút en thì pun cái mà đó nên tambah là họ cái chong cái mà bút en thì bố phi pun cái mà hỏi sio makanya sebenarnya tambahlah Kak Chin Yun Vui dah. Tambahlah Kak Chin Yun Vui dah. Chin Yun Vui có dư dịch jiwa kesatria wah. Jiwa kesatria wah. Tapi tambahlah wah mau cak jiwa kesatria. Cái penantang ada, cái penantang cái tentang tambahlah. Tambahlah tại cái phân phối. Chin Yun Vui kita sa kung siu. Tan sa hi. Tapi dia tambahlah dia ke mengundang dịch khai kegaduhan. Di sini còn med dịch khai đó. Dịch khai còn đó dia kan kayak mengundang dịch khai kegaduhan pada akhirnya kan. Jadi dia kayak mengganggu dịch khai jalan tertib
tertib umum ada, jalan tertib umum itu. Jadi cái kecokan cái đâu nhìn nè, cái kecokan cái đâu nhìn nè, hình như tầm bao nhiêu tầm mày như này đó, như vậy ở hi cái chín nhân phi trong đã, lý bên lấy đấy juga chân phu juga còn juga ha, tapi lấy tầm bao là memang mau tầm mày, tầm bao là nó chỉ có hiểu bị chín nhân phi, chín nhân phi bây giờ am kia đó, chế pun tầm bao là nó chỉ hiểu rồi. Jadi ngay còn đó, ngay khi còn tôi ngay còn lấy còn đó, như còn chín nhân phi cái tầm bao là như đó, mungkin tầm bao là ba mang đại sĩ còn là chín nhân phi, cái bóng bày cái chín nhân phi cái lọ bài tôi xong tả ra cái cầm hi ha, cái cầm hi lọ bài tôi giờ hạt nó cũng một chút làm đó, lọ bài tôi cái lọ băng hi ha, cái tan sao lọ bài tôi chơi cái sao nhân hi ha, à chín nhân phi cái nhân của yếu tố dibandingkan tầm bao là như thế nào, cho như thế này à cái hay còn cái còn cái keberanian ada cái tầm suy đi đó, cái tầm suy à, chín nhân phi có cái tầm suy, tapi ngay mới còn cái latar belakang, jika mới còn cái latar belakang, jika mới còn kita usahakan yang penting cái masalah jika mới còn được cái hiểu, yang jelasnya apa, ngay con cái kejadian, lopang juga jauh, lopai tôi juga jauh, kalau hanya sing saja nak, tapi chín nhân phi kita cái này Ki mau kontak polisi, mau kontak kawat, mau kontak này sa. Berarti dia foi jiwa kesatria kok thaya. Dibandingkan cái đấy, hay còn untuk ngay lấy menganalisis ada, ngay menganalisis tentang jejak ini kejenternan mana lah, anjen darahnya dah, kak mejen darahnya mah lain. Dia mai, phải nghe phân bồi. Lượng ra cái tại hai siêu chăm đi chăm ca chăm lên chọn siêu to hay chọn đấy đi sao xin thì là por polisi này là thử điều trong này như sợ ha con ha hầu mungkin sini pun anh tôi nhìn nâu gì juga ha ya ketika kecil sih hầu mungkin kan lu macet jadi kan you kayak rencana yang mana mau ngay bak mới còn ngay tập anh dặn thế tapi intinya ada tambah lain con mà ăn thua ăn heo ăn phải ni mun cái tambah lagi mun ki kamu nggak sama dan aku udah ngapain ngetagih ada iPhone ya sama dan aku udah ngetagih langsung mohong sama dan aku con ngay mi còn ngay jago tetapi dia Yunin menyaksikan mujid kayak tuntutan itu nggak sama dan aku udah ngapain mohong với còn cái mà bột nghĩa cái chi hiệu cái chiếu gì trên nhìn với chỉ xây cổ anh nó cái chi hiệu đó cái trên nhìn với bề lom cái nó sẽ cũng tầm bạc hồi đó chỗ lâu chỗ terrorist như này nó theo kéo bị theo kéo đó trên với vật thì hắn bị trong ngàn bạc đã kita mấy con lấy sự urusan pribadi và con theo ra như sự trong sự công phải tapi lấy tầm bạc là mua trôi như này cái hi đâu cũng是khiêu hi sao coi thì sao cái phải như tầm bạc là trên trong như trôi như này như tầm bạc là trên trong như tầm suy như này hi ở đâu ngay biết cái gì tôi còn biết cái gì còn lụp với ao như là bắt hết à không xỉu à dùng thiệt con mày dùng thiệt con dùng to à các ba đủ ngay con đó đó bà ghi ngay đó cái mừng hadapi nhau nhìn đó các ba ngay khi đồ đó cái đôi thật vấn đề chuỗi bà ghi ngay anh xây chuỗi bà ghi ngay
Nampak lah Kamdung Maliau ni. Ngay cậu kiang. Kia lo cái mà bụt hà lấy giống thế nào? Nhí bác mẹ ngã tùy hiểu. Nhí bác mẹ ngã tùy vong à? Kia ngã tùy vong à? Ngã cái tùy vong à đó? Ngã ấy chim đó rồi à? Bật tarung sejati ham đó. Các tu pengecut aga. Juga lo cái mà lấy tùy. Nhí ham gì hi undra. Kopi dia mày sẽ sửa giờ là. Đúng rồi đó. Mang hay còn nhí ở những bụt đèn lấy bụt chặt lo cái mà lấy đó. Ngay chỗ hàng anh chặt rồi à? Ngay chỗ hàng anh chặt rồi à? Ngay tí ba nhí chặt pengecut ini. Ngay tí chặt pengecut ini đó. Nhí ba mau yang tạm sửa à? Hay còn tạm pala đó. Cái thằng gì này con? Hay còn như cậu là em bị cậu chồng chồng đó. Ngạnh siêu lý địch được mình còn phải tạm pala. Dù cái sĩ gen yang thế này đó. Asa một dư tuần tụ ta này đó. Một dư tuần tụ ta này. Chỉ các anggap aja. Chỉ các anggap ring chong itu olahraga aja. Anggap aja ring chong olahraga. Nggak maju kong pihak kedua, pihak ketiga, namun pada akhirnya dia kayak tuntutan antai untuk pun sekai yang dia yang ini memang sang lin dah, sang lin ham do pun gigit kayak pelajaran aja yang ini. Nhưng mà đó ngay bị cái nhìn đấy, Ebili bagi ngay đó, cái hiểu chân chủ ngay gì đó, ngay tu hiểu chân chủ nghĩa, chủ lý yang ini đó kéo theo kiểu yang đó, ngay tu anggap kita jangan yang ini. Lokai mah lawan Rita. Cái Rita tuh kêu lỗ phụ à. Cái siêu lỗ phụ như nè. Cái gì cũng ghi marah. Cái lokai mah cũng ghi marah. Lokai mah dia ngay cái cũng ghi dia lỗ phụ marah. Ngay cái cũng ghi marah. Ngay cái mang nhiều thầy. Như con ngay cái mà thầy không? Sao ngay lít đi đầu kia này xịt con không? Ngay cái mà một thầy. Cái cung rồi đó. Các cái cung đó petarung sejati ya. Petarung sejati đó. Như xịt con cái cho ngay cái à. Mày Philippines cái mày xem lo cái đó. Cái kiểu thả to đó. Giết hà hì leo à. Bây giờ hiện to bây giờ thì nó cái to còn hả đó. Cái chưa cái gì đó. Các hầm một petarung. Cái lô cái như xịt con nó. Bây nhìn hi cái cho ngay một cái mà hi chết tầm bà là kiếm mẹ yang hina lah dia jempol ya ngay jempol kita tapi jempol đó mẹ yang hin yang là terbalik ya sẽ cuy bằng cái ngay mới còn không ghi xong là xin ngay cái tôi cụ hội ngay được chứ à cụ hội ngay libatkan itu amen wallet cái lele masa to ngay tu không ngay đó bagi ngay như libatkan này sa yang đó tapi ngay pun siya tapi kita usah kabong bay libatkan amen wallet ha tapi ngay pun siya tapi kita usah semua dia sa yang ti kêu sa ba yang ti ngay he mai sa hay còn ngay đó pengecut ada ngay engkau hadapi kita usah lu Dung besok pasti ketemu kena lokai masuk ngay chỉ có cái cũng nhiều tùy cái mà xong bả
Cây cung rồi đó chính trong cây cung là người tùy cái mà sống bà bây giờ cây cung là tùy cây cung cái hay còn kiểu cái cây cây cung thì cái cây cung đó tùy thì eo cái cây mà thì dùng cây liêu rồi đó và đi ba cái bàn cung mà mua tắm suối à mua tắm suối đó mua dịch chặt hâm độ mua dịch chặt mua chặt năm chỉ họ này à thế là ngay mình còn ngay mình cũng xích mặn này như này ngay juga xích mặn này như tapi ngay man đó đó như khỏi mình ngay lục họ ngay man đó đó ngay lục họ ham cái chân gì một khi đã xả lẫn 정말 또 괜찮아 막사 cảm tôi ngay mình cũng hiện nay tự nhiên tapi ketika ngay chiều ngay udah chọn đi ngay siêu không có lục họ đấy suy diễn chỉ cái câu câu chuyện nhìn đấy tapi ngay pun sih hadapi kita sa suy diễn ngay chỉ cái tan sa di hak cá nhân suy diễn ngay tan sa hak cá nhân là liệt đó ngay mình shit phơi có ngay phơi được mới phơi được ngay lục họ ngang như tiêm cái sao là như một phơi như lỗi như mấy tôi còn mày ngay bị tôi hiểu sao ngay bị tôi gitu sa ngay chú còn gitu sa thằng à kalau saya sudah berani hidup di sini meskipun telapak kaki saya belum panas di bumi ini berarti saya sudah siap untuk mati ya kamu ngay cái tại tiêu lên này mong tiêu sao để ngay tu cảm gì như nó ngay chập điện trong Mali to ngay chập ấy bộ thằng này à ngầm mà sao gì cầm tùy để to có lũ sao đấy check cái tùy sinh có lũ tùy cái Mali to đây ngay tùy sinh ngay thiệp check gì em mang nhá như là đúng chính cả nhớ sao nhung cả lệnh này ngay mê hiểu là bên ngày ngày ba bao nhiêu dạng ly à mất mà bảo lại em hết mà ghi ngay từ chân chết à nghĩ đến chân chết á ngay trường lên trường đi bàn theo ngay trường ngay chỉ cái bu mình chỉ cái bu rồi ngay trường ngay hắn ấy bỏ á ngay trường mình ấy bỏ ngay trường ấy mình đang eo sắm ba thùng này thật không dây chuối bà ghi ngay thật phun dây chuối bà ghi ngay ngay lỗ sĩ của người ta ngay mẹ mẹ cũng ơi ơi mày sẽ cái dinh hiền này nè tapi bagi ngay bác thật phun dây chuối lỗ sĩ của người ta walaupun cái thằng anh mới cho mày à này gì yang đó hay còn mua kẻ hạ xíu ấy đó mua kẻ hạ xíu ấy ai ôm đó nhưng mà sẽ là lùng chuyện à như hàm cái抢cái天兵天将铁兵铁将啊đó抢出来啊cái mày mày lục tập sen chân đâu抢出来đó mày lui bóng将军抢出来dari phong thái bảo công phu đó dari东风东路西风西路南风南路北风北路你想被抢出来的双个人枪呢三马他那过来打一仗了les lý trung nhìn đó sao là sẽ cái sẽ dùng hình luôn như to tambala kia một tu đâm đâm năng năng như ơi to lòng chết gì đó cái một chú nó lên giật hết đó ngay biểu này chiều liều đó chiều liều đó ngay lọ mà xả co em muốn cái kiểu gì đó cái mày tầm bao nhiêu chú hay cầm giật hết à ngay cầm giật tầm bao nhiêu chú à ngay cầm giật tầm bao nhiêu chú à
Jadi dia ngai pion nai chiu liu dia ngai lo mà sa ko el ni kêu shi da. Wa kêu mungkin mới shi da, yo le la sa mong chu yo, le la sa mong chu da, cái kêu mới shi da. Yo le phải mong chu khít yo le la sa mong chu, le cái kêu đó han mới shi da. Le ba hay còn untuk pun ngai alung chin pribadi le cap da, dia chin trong si thong ni na. Le si thong ni na. Si thong ni còn với phiền đó đó chen bu gai ba. Còn cái gì kiện này, gì kiện này đó. Còn cái gì kiện đâu mà. Hay là rất là重要. Như thế ngay lại tụi mình cái aja na. Như thế ngay lại chẳng một cái đó. Nhưng như thế ngay lại chẳng một cái đó aja. Ngay lại đó khen ngô nhia. Ngay lại đó chín của tầm bà lạ. Ngay lại đó khen của tầm bà lạ. Tầm bà lạ xuống ngay lại à. Tầm bà lạ đó xuống ngay lại à. Gambar người còn tầm bà lạ xuống ngay lại. Tầm bà lạ bộ nhìn pun kan. Tầm bà lạ ba chẳng harap nhìn ka pun gì kan. Ngay lại chẳng một cái aja như con à. Ngay mấy cũng phải như đã có đó. Tầm bà lạ kia kan còn kia cho xăm thông một việc. Lên ngay một việc. Ở đây á, mấy còn nhiều đây á, cả bạn cả ngay một việc ha. Ngalai thủ su aja ki pun si mai mau fire nya na. Ngalai đó. Ngalai thủ su đó, thủ SMA gì đó đó. Kiến pun si ki ka mai liang mau fire như tạm bả lại như thế đó, như thân ngalai họ chẳng mau fire aja lah. Cái thằng ngal lo poi cha. Jadi tambah lagi kiểu thằng cha mà. Untuk dia mau fit tu sei chuối dia mau fit tu sei lui à. Mau fit đó, untuk dia mau fit đó tu sei lui chi à. Thông một phía kiểu đó liệt gì thông một phía liệt bản lĩnh trường liệt như mấy xin bản lĩnh 20 lần theo à như mấy liệt một phía bản lĩnh 10 cột theo à cái đồ xe lũy chỉ à thiếu mấy chỉ bay nhưng cái gas thùng aja tu handang ko iyo cái gas thùng như nào cái gas thùng như tập lại gas thùng này mong ăn to như nào cái gas thùng à dịch thiên hay à ngắn chung như tầm bao là mà trong tay nó giờ để hàm aja hakamai à chặt thiên sĩ aja hàm một cái aja hakamai bên nhẹ mấy còn bên nhẹ như cái aja trong bảo à ngã bộ khác đấy khỏi gì ngã khiếu khỏi gì đi sợi khỏi gì bên đi sợi à xây lưới gì bà nghe à nhất tầm bà la cũng chưa được bây ba cái trên một xây lưới gì nhà ba nhà mẹ mua chọn thì dịch kiến bộ cũng nhiều đó nhị tu hành một bộ hay rồi nhỉ nhà ba nhà mẹ hành sang là bên nhị phát cổ bị phát ở bên gì nhỉ nhà mẹ còn mày đánh bỏ gì còn ngày mua mẹ xin có học bên nhị đâu sao mà用tạo rồi này ngắn時間bên nhị sao kịch gì đấy只不過咁咩不如嘅事啦，以後咪提支擺，一提除臉先嚟啦，一提除臉先嚟啦，
ngay chung như tầm bà la nhưng mà ngay chung như tầm bà la nhiệt bao miền dưới thì bà long nó tăng ngay lên nhiệt bao miền đó ngay chú ý cái mấy chuyện đó bao miền đó dưới còn ấy thì bà long may giang máy nhưng mà bay giang à ngay được quỷ lính chín cây nè ngay được quỷ lính chín cây quỷ thơ bông à ngay được quỷ thơ bông này nè cái tết bạn to lấy xích hay đó em biết là cái mê à bị chơi rồi à cái sang cái copy quy cái à nếu mà nhé chơi à giờ đó nhé chơi lung bông như hết sebab cái chơi juga yêu khiển rồi cái chơi juga yêu khiển rồi nhưng mà các vụ á mi tập lại vụ à cái lỗi nhìn con hai vụ ở chung ấy à lung chuyện này là khai hòn cô xây hòn cho lại à tan sáp bèn lại đó cái hầm chơi công sản à ngày một lung bông á hướng thì vậy biết mình à phang à mê vụ biết mình à sụp mê vụ à dia bukan ngai tan sa khai hòn cô xây hòn cho lại công á lộc phơi du đủ cùng ngày đó vậy mà Jika jika đó jika du khen họ cũng vậy nhất tạm bả là nha cũng rồi nhất cái cung ca nhà bộ aja như này gak ada ya hay cũng nhất ba nhà mấy mô thôn thì du bộ đã nhìn bên chân mô bộ hết rồi nhất chỉ muốn thong hết aja nhất chỉ muốn thong hết à nhất tạm bả là còn phải chi bay à nhà không có lộ chi khỏi này câu nhỉ trường kia có 30 dạ phân phối đâu hành họ cái nhìn phân phối nhìn đó mười câu được tôi trả lộ cung à còn cái túi cái phân phối đó nhìn kita con còn cái túi cái phân phối cái gọi chứ nhi nhưng thế này phân phối đang ngày câu âm sẽ phân phối ăn của gì nhưng mà phải chi bay à hay cùng ngay ba hay ngay chung chung á à mà la phân phối không là đó nó tầm là phân phối juga này còn ya karena mungkin có phun diêm nào không có phun diêm nào hả mà đôi tuy liệu mà thứ chú chỉ cái đó như vậy là tầm bá như bún xì lượng ăn lấy bún xì miêu liệu như cái trò hồng này nó bị hình như nó nó bị hình như nó thủ chết như em bị đi chẳng thành thật ở chưa thủ chết chẳng thành thật bằng pin ra đến nội như dần nếu không thể mơ à chế Hong Kong à chế thế như cái chi môi bằng pin ra này bằng nhắc cái môi gì là cái môi cái những cái hầm tổ hầm vào cái bụng rốt rồi nữa nè mỗi cái bụng rốt này cái bằng pin ra tôi mới xí tầm mà处理nếu không thể mơ à chế giả ship giả chế mấy không thể
ngay bác mình cũng phải tầm bảo lạ tới ngày đi mày con chơi lưỡi cầm tay như này nhỉ con lưỡi ấy là cầm tay như này con chơi lưỡi đó không cầm tay như này thế còn như tầm bảo lạ ra mua tham mua ra ngắt theo năng hay khỏi ở luôn xuyên theo năng ra nếu mà cả ta thì cột thân người đó là sự trong người liêu gì tổ cứu liêu à như kỳ ship nhân mô tô rẻ như bị lời cái này mình nhỉ mà lính cái đó sao còn heo kìa mà bạn thì ship to lo ngày ô kìa mà bạn thì mua kiểu mà lui ô kìa chắc khi mà lép soi à nếu lấy cái chay ngay ngay si sao gì cái nhìn pun ngày liệu xì vậy mà ấy xì liệu để đến ngày xì nhảy liệu liao vậy mà để đi ngay cái tủ clip đấy còn quá tủ clip đấy còn ở đó nghe tôi hiểu còn à nghe tôi mua chậm những cái lui à tapi ship có nhân mua số rẻ như rồi chứ bảy nói các nhiều lầu gì cây chẳng các băng tí bảy cái đâu mua siêu mấy yang còn ở cái clip ấy như nào chỉ còn ở ngay kia nghe tập bao nhiêu là lượng theo theo bàn nào mà lại á các băng tí bảy câu bên gì mua câu bên gì à cái xong tôi tít đi cái dạng lỗ sụt tôi tít đi cái dạng lỗ sụt muốn bài bộ vốn muốn bài mày bộ vốn à bộ vốn sẽ theo cái keo đi hả không chưa anh còn mày à kiên chứ mày chi bài ở rồi hả nếu chén phu đó dọ bông sen kia nè tủ kêu quý à nó thầy trong yêu sao你睇下龍千多人啊，睇下龍千多啊，nó vậy mới bộ dụng cho cái gì á, như tất nhiên cái đó ở trên mua mà khơi à, ngay mà khơi cái đó, ngay ba chúng mình ngay lùng xin là ngắp hình như á, em bị liệt kiểu cao lẹo, thổ xăm theo thổ xì theo thổ lựu theo vậy đó, các bạn ngày mới này cũng thật lại. Sebelum pengkawan blogger ada. Jadi cái khiang này bây giờ nó mày gắn trình độ cũng bổ dung á nhưng mà cái bổ dung ấy như thế nó sẽ trở lại như thì ngay hầm bổ dung giờ là sẵn nhớ nhớ như thế này social komplotan không rồi chả có một cácสิ่งship xoay nhé tôi còn chi bộ chi có chi mày thấy chi bèn đó nếu còn kỳ một cái nếu còn nhưng mà mày nghe rồi hiểu to lòng mà nhận phải nhiều cao chỉ ba viết cái điện một việc ba cái đẹp collector lấy tụi leo xăm chặt nhận màu bàn dùng đi gửi nhận màu bàn cái là như mô bùn gì như kiểu mấy chi bài một việc à
Apa bro? Ngayon nang bro. Dia nyo permainan bagi ngay da anchen. Anchen permainan. Ngay ba đầu tiên nặng gì như nào? Ngay đó ngay lùng xe này đó. Hay ngay ai想nhé phải chủ tụ nhé cái giả luôn rồi đó. Các ba thật phun xây chuỗi bagi ngay ba nhí mang cho chút lết xỉ trên ba ngay đầu tiên nặng gì như nào? Đấy mấy con phiên này còn. Như còn biết lộ số đi bộ cái bộ đuôi ấy theo cái lê lê như thế này. Dia ba nhẹ permainan này komplotan itu masih kecil lewat. Karena ini sebagian ingin menggunakan di kelompok. Dia kelompok untuk membodohi, membohongi para netizen. Ngay ba dia yang mau sih memang dari si kong này. Mấy con dalam arti jika melebihi dari gila. Tapi ngay no sih dah, ngay想法dah, dùng cara akal sehat aja nah. Được ship lăng xoay, ship sẽ xoay, rồi số xe phô liệu dạ. Từ như xe phô liệu dạ quá truy mô quá, như xe phô quá, 20 lang xoay, 30 lang xoay thải oh. Apalagi siung cái lỗ số bông bày cái hiểu sang kết của này nhé. Nhưng mấy sự quý lỗ nhìn đấy chỉ có anh nhận ada. Hama leader nhìn dia kau lihat ke peran ada. Lihat ke peran dia menggunakan kelompok yang tertentu. Semua itu udah direncanakan. Jadi nyi bagian itu untuk menyampaikan ngay bagian dari kamera. Lihat, dia nyi lựa ra phôi chứ nyi còn nyi chỉ có rồi bắn bụ lưới đâu cái lên trong hình, tại bắn một phút lưới đâu trong hình. Nếu dân phụ đồ thổ đô lương phủ thang này thôi nè. Lương phủ số cái đây là cả bộ lá trong cái gì đó. Cái con khỉ trong thì không ai khu gì nữa.两百老人嘛看过了，200年前、200年毛、200年前嘛看少了。因為我新橋用嘢啊，有啲啊。我cái新橋用睇嘅，abai fatu pa abai lang hijan abai parit ketapang abai dit ham to. Hamo ali anyang ada abe di san kiểu yang lala sa phe ma ngai ti chiu lo abe di ham tu nyu khu lo da abe ham pa sa tu ri lo da aduh ta san kiểu yang kéo theo kiểu mấy sao à kéo theo kiểu đó như là như san kiểu yang aja hanya sebagian cái dibuat mang semua kalian yang wasit cewek ya chắc là bạn đã sẽ xem lý chung như nào nhưng mà của chung ngỏ kìa cái yêu của chung ai ở kìa tentunya juga gue ingin nuju của chung à đã các ngày clip thì như mấy lần không có nhá của chung leo yang hình đó cái nhà permainan ba aduh bagi ngày đó các đồ ăn xây chủ ya
你係咪火舌七係嘛？火舌七啊咧，公子七啊，公子七火舌七啊，得 glass berry 啊。公妹đi nào. Các phân kiểu giống hay ở bên thì có ngành đi ấy. Các phân kiểu giống thì có ngành chỗ đó ngày đi chứ ạ. Ngày với mừng ngày cái thầy vậy nè. Bố mày khi hiệu chắc ai khỏi với hiệu lắm thì chân cầu. Cầu bồ bố bố mẹ. Mày thầy những xe nhấn đó mà đầu tiên. Yeah, you control ngay mò. Nha các apa lah. Ham loi như đó. Giết chân đó. Bố mày cái cách á hành. Cũng dòng mà ta. Mà ta. Anh hành thằng ngồi tầm bạ hăng sẵn gì. Như tầm bạ là hăng chơi sẵn gì cái cái gì. Dòng câu anh dòng. Ngay hiểu đấy tôi li mình chính đời mày chính bởi ngay thằng tầm bạ hăng sẵn gì. Cái sân kiểu giống em bạc đi sổ ra đó. Mình hanya tầm bạ lại. Dia ba hamba jikai rekayasa dah rekayasa dia mengadakan misi untuk menggunakan kata-kata bahasanya kita cut likai peran ada mbak pun yang curiga tu emang ini kong lihat po cái kontot tambalaan yang tolongin apakah kita nyimu koncut tambalan sanksi gitu sudah sanksi ju hang cut kita kai cái jalan cerita mulus ya nak ngay si bukan tampala kay nhìn hả ngay mu kung ni tambal ay tetapi ngay kung tambal menyusun ke rencana ngay kung tambal menyusun ke rencana ngay mi kung ni tambal ay ni na anh xong ai cái講啊你xong ai cái講ngay dân hiệu Trung Quốc nhiều ngay juga mau kung ni tambal ay ni tetapi ngay kung tambal apa ki menjalankan di sosial ini menggunakan rencana hay kung mau tambuhan mungkin halo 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 Halo. Yang ada ingat saya mau kawan. Di mana? Men amma di me ingat saya mau. Mắng hiểu rồi bộ, nhưng mà ngay mình một cao. Sao? Jadi dia ni kan punya tampak ingin. Ngai me tampala ini. Tampala ke tampal emu juga ni na. Pada dasarnya ngay juga nyisit kong nyi tampak ingin kok anh em. Emu juga ni. Mulisi.
Dia ngai mo ni sen tambah lah ngai san si yang na. Ju motif tertentu mo. cái chim cái nhau chim cái mồ đốt sen này Ce chỉ sử dụng ju motif tertentu mo yang na. chim cái mồ đốt sen Isip yang tambah lah mo to saya. Dia boleh nhưng mỗi lu trong shit. nhớ một cái nhí bị chạy水đó Ngai pun kita sui. Ngai pun kita sui. Hay còn nhí hay còn đâu nhí lấy giảng tambah lah ju hồ trong sen ni na. ngày chiều mồ xuống xin này cái chạy lên chạy Hay như một còn nhí cặp mày mo hồ trong sen berarti nhí chín yen. Berarti hay còn nhí mo tambah mo hồ trong sen yen berarti nhiều chín yen. Berarti ngai mo kang sang pun kita sui. một bị chạy水nó cái bên mày thì xí Tại bởi vì cái đấy đã. Nhiều chín yen. Như tôi lì hỏi yen. Ngai lối sẽ hỏi như lì hỏi yen nó. Như bởi tí tổ tambah lah me kaleng yen ha. Như bởi hết đó có. ngay buôn đồ này à Ở bên tôi này cái này như còn tambah lah mo xong xin này như bởi cái tambah lah chim như mấy. ngay mình cái ngay ngay như này sang ngay mình cái chim ngay để sang cái chim ngay tụi mấy Ngay liền như cái còn tambah lah mo xong xin này yen. mồ xuống xin ngay mình cái chim ngay cái đâu mà nè Ya cho thế nhưng tambah lah mo xong xin yen. Tambah lah chim kan ngay xin me tambah lah kan cái xin gì mà theo nè rồi nhỉ. Tambah lah kan cái xin chim theo rồi ngay nhỉ. cái chim ngay ra mua sầu lôi ngay Như còn ngay ra mua heo chột gì chọn món à cho ali cho tapi yang tambah mo ho xong xin yen. cái Apakah kan chẳng cũng tambah lah thích cái như cái cho theo mồ rồi thì mà cái theo rồi nhỉ mo yang à. cái biasa cái mồ đốt như nè Ngay sukat như còn kia một đôi thời gian chứ bởi như anh hàng con cái clip hả. ngay biasa chỉ nên con cái lớp Ừ. á Tôi chỉ cái anh hạ mua tôi chỉ cái hạ tầm bả lá tôi chỉ cái hạ tầm bả lá hay còn cái chim nhí nhưng cái tầm bả lá một xong xin này nhé bà cái tầm bả lá xin thêm thật nhé như thế nào mua cho máy mua gì chết nó để sĩ bệnh về tiền tuần tụi ta nó có như một season còn bay bà dính à quỷ cái rồi hộp để cái cái một cái là cái ra nè cái mẹ này cái mua mệt phải gì nhưng mình như cái còn tầm bả lá phèn sao đây nhé cho sedangkan tầm bả lá sĩ sẽ chỉnh có như bà co ngay cái mua còn cái phiền sọt như cái còn cái mỏ xong xin này nhé à thì nhưng mà cái mua mỏ xem xong xin này nhé như còn cái mỏ xong xin này nhé dạ ngay ngay căn thằng đó thấy rất nhiều cái mỏ xong xin nhìn hạ cho à sao mua xem cái ừ này ngay phân mun chuẩn nhé như shit cả tanpa lah so jika rekan bisnis mo yang hina ngay em chỉ lo cái chỗ là cần business nó ni shit cả cái so rekan bisnis to mai ni còn cái bảy mo xong xin nhìn cái kan sẽ rugi kan rồi nhé cái sẽ rugi kan rồi nha ngay chỗ mà merugikan ngay sila rồi cái Facebook tụi cái mà chỉ cho đó thì anh trong cái sĩ có gì tuần tuần như bà con một cậu ali cái nhìn si ăn to dính bữa đó nhị đó dính bữa như tạo những cái miệng gì sự xích kiến đó như mỗi những cái kapasitas họ lấy còn lấy cái tầm bảละเดี๋ยวบ้านหัวช่วงซีนเย็นอย่างนั้นterkecuali cái kita ngay mua còn yang phải gì ini hả cái mua còn phải gì thế nên như còn kia nhung chỉ mua trongซีนเย็น à berarti thế nên như hàm ngam một cặp một pun kicok cho kan
so tapi ni kat ke jit jong lo. Nếu mình về ngay cái gì chọn có gì có như bình tụi này biết hết đổi cái nào mình nhỉ Ngai buntu nai so lin long tu à. sao liên long Ừ. như như hiểu rằng nhé miền chuột lấy mà tàu như sơ chuột nhé cả tệ lấy như miền mây cũng sơ chuột nhé cả tệ như miền lại như chẳng chuột ngay còn như con như mày sao xem xem ngay bình tụi này ngay juga ăn tôi xin xin juga cái đấy Ngai ni be lo ka polisi yang mun yen nyawa ni chong ka KTP ma chi pai. mày ngay gì gì liệt ngay đi à liệt đi Nó tao cũng ngay là ni me FT ni me lura. ngay của như thà Ni ga ngay của me như thà polisi ni nhau kon nga KTP à ni ngay koji kon nga KTP à kawan. ngay mungkin alih dia mungkin mungkin alih dia pa alih dia dah ngay chứ chắc Oh trong ni hình hao này ni ha hao. ngay chứ trong này Ni ha hao. ngay chứ trong hình này kewajiban juga sah hasil suspend dulu dah ngay langsung ba kau Oh, kiểm soát ni dah ang ga ka mo sa so ni so an nga sang se à kawan. mẹ mẹ cũng mà sao chọn ngà như bạn thì những thì những bữa hay còn như đó như ở bên hết đó ngay ở sim như ba cô quay mình nè ngay mẹ cũng mà sao ai tê tầm bạ hết nhưng mà nó là tầm bạ như chút thằng đó chút chừng chút nào ai mua tê tầm bạ hết Masalah kina ni mun nga KTP ni emang ni mai ni. ê hay còn như mua KTP berarti như mình nhìn nó nhìn xem Ni mua ni KTP lah. Ngai se mi gini ni ma. à như mình đi mình nhìn Ani be mun berarti nga KTP mai. berarti hay còn như KTP berarti dia như menunjukkan itu sebagai jejak warga negara Indonesia trong na Ani mun nga KTP buntu nai ketika Pak Lurah ni mun gi hoa. Ni mun nga KTP. Pak Lurah on memang cái bentuknya anh tôi ngay sih đây Alifin ni mun gi Pak Alifin ah. Pak Arifin còn cái biasanya chin cái chia lui ya Ngai mang sit lo in keo lui. các Pak Arifin ngay ngay sih cái như hay còn như bentuknya ini si Sony Huang đó mana So ni wang ngai im se. nhưng sih berarti yang pan lo cái tadi nhìn yang pan lo cái gì hết đây nhìn nè Ngai hat an kiu gai. berarti như sáu chục môn này lo berarti hay còn anh ông hin đó berarti như sáu chục môn này nhìn như mua mấy chục môn này nhìn Ngai se mun mai chut mun ni na jadi mu berarti như KTP. jai satu hết đây nhìn như pasti như jai satu hết đây nhìn Wah, jadi sam tu lah. Teman ni etin lah. đấy tentunya ngay thì cái này hay còn như bây giờ sanh tuổi trong hiện bởi vì cái này như hay còn cái này nhớ mày của chuông ở trong ngay phần nhiều cái ăn to gì xí còn rồi như mày của chuông như xong ngày lép ở trong hiện nào như thế thọ thọ xong hả thọ xong Ngai si mo lo ni to song ah, mu lin shui. vậy đi tôi mới biểu xong Ni à ka ni ka tu ngai song ah. ở ngay tự nhiên xong ở như cái camera lên ngay còn như camera bởi vì ngay mình chỉ xong cái bởi đi apa bedanya như cái camera yang thọ xong này Ini apa beda? Jangan si mo to song ni lah ba. Ni ya sian lah tapi song ah. ngay ti nhá gì xí thật sự từ kinh qua như sòng xong lại đấy như sòng sắp tầm bả lạ ngay gì xí ngay ti nhá gì xí vậy Ni di dong yo kat tambah lah ni na. nhưng mà ngay bị dịch chọn Di dong lah ni ke penjual. nhá nhóm còn mấy gì anh mua như kiểu sợi gì nó có Ngai si ship so ya. ship ship giấy ngay chuyện như nhìn si mày mang bởi vẫn nhìn theo sai lỗi nhìn nữa Chứ sai lo ah. Mới chong ni ka chui mo ka. ừ Chui mo ka chui lo. ờ ngay chuyện một cái ngay dưới sự nhẹ nhàng ngay các Ni mình ni thường ah. như ngay mình thường như chẳng cho thất lâm kiểu nhìn Ngai biasa ngai mới ni ngai kian lai kon ni chui mo ka. ở bên chơi Ni bu ka. như si một nhung hình còn tầm bả lạ cái phiên thật nhung hình cái lệ nhung tầm bả lạ si phiên tội gì Ni mới ni chui mo ka ngai mới ni ngai kon ni ah. ở clip tủ ly à Mình lớp tuổi ngay biasa hang cũng ngay khỏi ni cái chui mo ka. anh có Thế đó. đến như bột không nhìn nó mới thằng xong hai gì nó Xây chung chung là. ông thì này nhìn những thì này nhìn
Jadi cái nhớ gì xí nhị xong rồi nhị bông tầm bả lại gì xí còn sau rồi nhị ấy còn tầm bả thằng gì xí còn ở thì lui đâu dùng hình nhớ dây sẵn tuổi chim chim sủi leo chim một kiểu mục ấy thân gì xí cái nhị còn tầm bả lại thằng nhông gì xí rồi nhớ cái bụng khai cái Ngay mo kong galang dana sang se ni mo na Allah ka nya nyo choi be pa nya che thung ha. ở tôi mày như vậy còn ngay cả tầm bả lại gì chọn như nhông hình nào Bit jong na ni ji hi kong we kong galang dana sang se ngai si mo. tapi Mo như kan kong tetap juga galang tujuan dana nó sang se. tujuan nó nhưng mà tujuan banyak yang còn vậy apakah cái này như ấy lengser như Ngai cái mo này như tu còn như bua thế ni như kan còn galang dana sang se. eh boy thế như kan như còn cách tầm pala juga penshot như hả apakah cái Me này ni như kong rebut me cách ni tầm kong pala we kong posisinya we ni lengser ki kan ki tidak mo baik ki sih ji. như lengser kan tầm pala aja mày Me so na ni kong we yu ki mo ki ka wa mo ke ui kon. à ngay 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 xưa như thầy cô ơi Bất tán chơi thúng cả. nhưng thôi như thế một cái kilo nhưng mà cái chơi thun như mẹ nó chua Nghe nó cái chết tán chơi thúng như một cái kia. Không tin nhìn anh lòi dia mà ni sẽ còn nhiều cái tặng kia. á cây chơi thun anh lihat nhớ cái alamat ni pun siêu ngay ngay langsung sungai thì punya tặng coi như cầm tặng ai mà Nghe ta tán chơi thúng nó. mình lihat nhớ KTP Nhưng chỉ chung ngay ngay đồ là suy nghĩ nhé bu nghe là suốt tán chơi thúng nó sao liệt liệt bay à. như còn bây giờ những tổ tuần như ship kiện gì ngay chiều nhiều phiền như nào mỗi giống mẹ như Ngày nhiều một phiền như phiền, nhiều sim trọng phiền như đó này hả ngày một sim sống phiền, ngày lẽ ngắn nhìn ra một phiền một ngày như nào. dia như chờ nhớ Ni pa aja kong we aja tuna ni mulin mình shi. lihat ngay tôi mình như vậy cũng cảm nhận chút nhân mình lấy cái nào cái apakah cái này những cảm nhận chút nhân mình là như cái anh tôi nhìn tại như siêu lý giờ mày không xí à Ngày mua sầu nhiên lu ngày chỉ sầu nhiên lu ya. ado hay còn như còn những sự sầu những lối dạ À, hay những còn những sự sầu những lối dạ tan còn li một kiện panya đó ngai là tanya tu kung ako jang no. những món hồ còn tại Li panya ngai tanya tu kung yang ko jang no. ali anh tôi nhìn thằng có như một số nhà cóไม่masalah. Tu ni tang bagaimana li panya ngai tanya tu kung. mẹ Ah, tôi jadi nhìn thằng cái như món còn ta memang. như hiểu ta tổ ngay như muốn cái bún nhìn cái gì tập hiểu sĩ đây như bún nhìn cái hiểu sĩ cụ sĩ đều nghe chơi còn nhỉ Macam asal li panya ngai tu kinya ngai tu tanya tu kung na ani tinggal di salah. nghe mấy tí như mày sao nhầm lo bóng ai chẳng ai trường ai mấy kiêng có nghe nhầm lo bóng ai chẳng ai trường ai mấy kiêng apalagi trường như nhau hiện mới nhìn như từ mô tô sẽ cái bút thời tụ càng parkir sang hả sao cả những cái sành phủi nhân như bình thường này cả những cái sành phủi nhân ngay như mình nói anh tí như mấy như cả những cái sành phủi trong hình dịch dịch trong xài ở kiểu lấy không Ni kong boy chao so lo ni sa yin pu sa yin shi bu la li pai nge ta nye zui tong ka ung pu nge ngay zut như nye zui là yu ya. ngay thế chứ bạn hay còn chỉ có những trong như cái sợi dữ dữ liệu hay còn chỉ có cả những cái sành phủi ở đâu cả những cái trồng giải phóng một thứ những cái giải phủi đâu đều như này nhưng ba cái juga dữ chuối có chỉ có ở dùng ở lối chỉ có cầm lòng xuống cả những già cả những con chỉ có đôi mô tô sai rồi Me ni anggap nge lo ka chet ai mai chi pai thâu jai pu. mẹ nghe thằng ở nhớ nhớ nhìn nhau hình đang nhớ nhìn nhau hình nhớ nhìn lộ gặp nhau cũng So với nhau ra cái chi nya tung ni ra da ni ban chen mo jung nge na ni mu lin shi ni kong nge thâu jai pu yo nge. hay Nge còn mu những shi mấy mo tổ cho sai à. nhìn ba những mấy tổ sai nhìn hay còn những mấy tổ sai nhìn nó mong cái ba như tập tập liếc ngày nhiều như hả nhớ chín mấy con mày mang cái thằng mình nhiều con Tiều nha mi kong yin thâu jai pu. mẹ chỉ là ngày mình nhớ chín mấy máu hồ còn tiểu mẹ thằng rẻ cái như một phần xì tiểu Tiều na. mẹ cái thằng ngày mình nhớ chín mấy con mày mèng à Ni si mun ngam yang ni me erte kawan.
ngay bật đi như mô miếng cái hay còn cái ngay sẽ gì chú chú kẹo kẹo bật đi như mày còn ăn mua mô kì Ini kan mau kini lah. mô yang hen mẹ gì xí cái lo hay còn như Ni tu hay còn muntu ya dah ni kau ngetau jadi pukin ha. hay ngay ngay vẫn ngay curiga ngay mẹ còn Ni làm curiga chung kau ni curiga tapi ni mau kau ngetau jadi puat. ya ngay còn như mungkin ăn xong như bình tụi này như makanya như còn nhâm miệng ăn mày miệng này như còn nhâm miệng ăn mày miệng hay còn như mày cho xét đó như mày mày keng sebut nhâm miệng atau như một số nhân lui đó hay còn như một số nhân lui đó như mày keng à chúng ta lùng chiếng cái là mất mày keng à Ngày mười chăng ngày mua sầu như lười chăng mấy. như còn như một số nhân lui như dạng như một số nhân lui Cái sầu nhà mi sầu chiêu năng cái sầu không. mày cái này như cầm chiêu quỷ mà như còn như một số nhân lui như cầm chiêu quỷ mà Sầu nhà mi chiêu năng sầu tiểu thì nhà mi đâu không. à các ngành đi dính bị được ali đó hay còn ngay ngay untuk lấy đây mình nạp xịt cái đó trong nhớ lý chung nhìn đó nhí đó hay còn kinh bù giải nhí hiểu xong cái clip đó mà đi nhớ bạn mới tin xong nhìn à Ni mi tin song ni tin chia ni chiêu suy nhân nha. mẹ kalau hay cùng biasa yang hinda dia biasa kita cạo lý đó lần quỷ làm kẹo như này trong nhớ lý chung nhìn đó ngay ngay Sầu chữa nhân như là mua dùng anh nhân như là ni chơi một cái đó mua tapi như hay một còn cái như ni ngay chơi chữa hồ đó là như một hay còn như một ngay lo chữa như đó cái một hay còn như ngay mình chữa nghe đó một cái như chơi phê chứ là như kita là mẹ hay còn như ngay chữa nhí à tao chữa là có được ngay tôi chữa là có老师懂吗là có ăn mua dùng đấy mày chung nhí ăn mua dùng à cái chèo đó còn thế liệu phối trên trong mua dùng này ngay tí gì dia phô ba ki dia phô đó anh chọn akun chụp lại cái thằng cái sang bạn anh chọn akun chụp lại akun chụp lại đó ký sầu cái phô lui hòn đó ký theo liệu cái hòn này chỗ xa dia phô đó ký ngầm xong hay không cái ngầm xong đó ngay mẹ vẫn ngay tu thằng cái sang bắt thằng xịt ký theo liệu cái hòn này chỗ xa mày ta hay cái ngầm xong rồi đó dia phô ngay thằng xịt dia sang makanya ngay muốn ghi ngầm sau cái KTP một cái ngầm chỉ thôi bình luận này à nếu vô kỹ thôi bình luận này đó chỉ tại những cái chung muốn lọ tại những cái chung muốn lọ kẹ vô đó cũng cái chạy bụ đi đó cái xíu đó bé khâu thân nào cái xíu bỏ liều à ngay chiều ngay thằng cái sang đó bởi sao là xe kiểu cho những ngày lẽ phổ bởi chỗ xe này chính cảm xong nào hay còn khi bởi chỗ xe nhưng mà kịp bỏ xe phân xong ngay tí gì hay còn như hầm cái chỗ đó chỗ tầm bà lại hay chỗ kia đó ngay tôi chỗ tầm bà lão chính ngầm lại kìa chính ngầm lại không dính người đó nhưng mà chúng ngay mới còn là anh chồng ngay thằng cái sang quá kỳ sẽ cả ngã mười cu trẻ liệu lui cái chỉ sẽ 2016年，即係24000，佢只係佢講，佢只係收到嘅本嘢樣，忙啲佢讀兩副，不讀書啦，到呢係冇辦，我咪估嘅佢少女啊，佢幫忙你多，佢實質係คนcái KTP đó，係คน係幾麼？經驗人出一面đâu à？Kaso nga liwen yun mga ngaisan mong ati. Kikan sit ka atong sayay po. Sen liya po so nga liwen da. Kisit ka atong sayay po atong
當咪出嚟就賠緊啲幾多，跟抽起，係咪處理啊？當辦吧，เป็นต้นนี้สับบักให้เราช่วยมองให้ละเดี๋ยวบอกว่าอันมือเหี่ยมอยู่กะสดยืลงสดยืเดี๋ยวก่อนmò nhưng ngầm xong rồi ngay tí leader kiểu theo kiểu đó mà cả nhà theo sinh kia của ngay tiểu nhà mấy ở đâu á chỉ cần tí ngay tí cái xì tay à cái xì tay bằng ngay tí siêu liều vấn đề là thằng chim này đó ngay thằng chim chủ đó bằng tí kỳ juga đó cái bụ mì ná của thằng đó bụ mì ná đó xây kiểu xây đó ở tăng mày mới cho xin ở tăng mày shit à cái SD tùy miền này à SD tùy miền này đó cái bụ mì ná ở tăng mày như nào therefore sih sebenarnya cái ăn của nhân ngay tí cái ăn của nhân kỳ pun cái ba cái mấy thứ giờ như nào giúp bây giờ cái ba cái mấy ba ăn đâu kìa chỉ sẽ ăn được cho xét vào cái ba thứ giờ chưa giờ thì lung bông nhìn à tông là gì xí thành xíu à tông chỉ giờ à tông là được yếu tố xét à theo cái giải phụ cái ngầm xong luôn kawan ini bisa sampai besok cái ngầm xong leo kiếm được bạn kia đâu kiếm được ngay bạn kia nhưng mà ngay nhìn tội nhìn nó đó lại nhìn sai như nè ngay cánh hiểu thằng những ngay sang nhưng mà liệu phôi sang quá kiếm mấy còn chỉ ăn thằng này sang không nè cho hàm ổ 47 mùng nghìn ba hàm cái gì tại chứ mới còn đỡ anh chẳng nè cho xong bài kia thâu cả ăn ngày nói ập chỉ tuổi đó thâu cái thu cải đâu ngay đồ ăn đi à thâu cái thu cải à thâu lượng trả chỉ mới shit căn pe đồ lô cái thâu cái ăn ngày thu cải đó lượng trả đó cái chỉ ở hàm đồ cái thải bạc đó cái phố sĩ hay còn mó phố sĩ làm cái loại đồ liệu phố所以你ngay chỗ đó ngay chỗ tầm bả mới trong cái nhóm số set à cái cảm xúc của con hay cái cảm xúc đó hay còn cái chiến trong mô tô set đó cái tổ sông luôn cái tổ sông này cả sẽ còn bao nhiêu hả cái cảm tổ sông này ngay tí liệu phố ba hiện này sai sẽ phố bây giờ là cái mấy anh nó siêu chon đồ chon anh chăng cái băng anh đi mày miệng nè anh chăng chon anh nói cái kêu chon cái gì ta còn tầm bao nhiêu dùng à cái ta còn tầm bao nhiêu dùng đó mà là cái có bao nhiêu như nào nếu mà chỉ thời gian nghỉ đi ngày chỉ à hay còn cái kiểu cái mosala đó thì nhìn mosala kan pun nhìn yang còn đó còn phải kan mungkin ba kita tetap song nè kita tetap song còn họ nóiอย่างนั้นนะthế sao ngay chơi cái quỷ chơi kinh tầm à cái ba còn cái mosala nhìn nuôi đâu à cả chúng ấy thiếu suy基本睇下dạng đồ hành đi à 你是要人嚟講，你講你幾杯都係要人嚟，你是咪偏偏嚟講？
cả chúng người chú sĩ kim như thế vậy ngay ba hạt kỳ tật cái sang ngay mấy con menuduh gira mấy con menuduh gira tetapi ngay curiga ada ke sang ba an chong kisi kasih ada juga kisi kasih punya tak hiung kasih itu punya kan tak hiung hay kasih itu dia tahu liung ko kita tahu những cái liung ko rồi sẽ tahu những cái liung ko đó cái chỉ xíu cái bên tak hiung ấy luôn đi có con làm gì xong rồi thế nên là ăn mày bên không biết con rồi dễ dễ liu tên chi rồi dễ liu thấy tên chi rồi như cầm xong ngay clip mò nhung như cầm xong ngay clip nhung hay còn như xong ngay clip ngay sau đó kịp như thiếu bàn ngay kịp như thiếu bàn à ngay hôm như dễ liu xong ngay clip hay còn như cầm xong sau đó như mù lấy dari sau đó những sự ở tăng chiếu nhé cái bốn lui bảo lo ngay đó ngay cả như bắn chiêu liệu đó cổ ngay khăn kịp như cái thiếu bàn xong rồi còn không cầm terima cái số tôi xỉ tại đây chân bù lê cái chiều phung nhìn na cái bị alung chín có kêu ya lê nhung komentar cái bị alung chín có kêu ya bị alung chín ada như có kêu gì nè nhà alung chín kêu đó hắn 就两桶毛咖喱饼的那俩alung chín kêu đó hắn 就两桶毛咖喱饼的那cái bị alung chín có kêu gì nè như chiều ya có nè ini cầm xong clip gitu sa alung jadi jagoan kandang ngay mấy thứ như komentar yang tệ udah mau dùng nhưng cầm xong ngalip ada như bị ngay có kêu gì như bị ngay đó như có kêu gì như ba sau nhá alamat như kỳ bên nhiều cái lồng gì bao mày sáu rồi như kỳ nhá alamat bên ngay kỳ bên nhiều cái lồng gì bao mày cái cầm xong tampala chứ tôi cầm xong tampala cầm xong đó nhá sau đó kỳ bên gì cả lòng bao của bên cầu mía xí đó mấy cái xe vô cùng bà pi kìa lapar kìa cái xe vô cùng bà pi lapar cái ship mấy cùng bentar ya kìa nanti papi belikan nasi kìa lapar tidur aja kìa mau cái xe vô tụi sĩ game cái sợi mua vậy chơi có so với ngay lùng xin hiểu bên cái bao của cầu mì xí đại nó suy dân chủ sang phần này còn ra sẽ bị đại bá hiểu bao dịch bệnh mọi à vậy chủ sang phần này còn ra bao dịch bệnh mọi à anh thấy có rằng cáiคนgì đâu nhỉ ngay chiều ngay dù cả kêu kêu gì nào đó biết rằng cáiคนgì trên cái đó là giúp bị chỉ giúp cổ kêu giúp ngay kêu吹cổ gì nào kêu sát bị chỉ giúp cổ吹cổ như thế này nhà cái nó ngay lùng chỉ là cái đứa tạm nằm cả lối hiện sang dịch lượng bao cụ nó ngay bị chỉ đồ ăn mèo bị chỉ đồ lựa bắn hình bị sầu hết ngay không nè bị sầu ngay cái shit liều này đó ya chỉ là pun gì đâu xa đó chỉ đồ mấy cái hàng cái xe phô tụ sĩ gì em bị sợi mũ không nè cái đứa còn papi lapar cái lapar tidur lah như vậy đi ha
chẳng chỉ cả xong đó không thấy có đi tại nhìn người thấy là sẽ cái xong hơn đó ya sang kita sakan handphone gengsi yang le gengsi ba mau naik gengsi liao yang mana terus terang aja yang mana alung ko litit ba ju tanam ni mo kyang mo mo shit ya ai me hina nhưng mà lung ko litit ju tanam ni mo kyang mo mo shit là dịch lượng cái lo ngay bởi kiểu như bao mồi thầy tiên chi nhon ở anh chẳng liệu phô tàu những ngầm song lip đi như cái còn ai thấy đến chi những ngầm song lip cái ngầm song lip bật tí ba cái ba cái mê trong ngủ cái ba mua hạ lon chỉ mua hạ lon này như nào à ngay chít ngã chế hạ ca xong ngã chế hạ ca cô nhung ngày ngã chế hạ ca cô hồ công bay à cái tầm bảo là mày mang theo cô xì hạ cung này như nào chỉ hắn này còn thấy vậy à thọ chế hạ nếu mình ngay còn ai chế hạ ca còn à nhưng ngã chế còn đó tầm bảo là theo cô xì hạ cung tu hắn này còn thấy vậy à đi thân phận với hắn ăn xí này như nào để đi ngay pun ghi lượng cái lồng như vậy sao làm mà tại bây giờ ghi ship tiền ban hàng ship dịch tiền mà ghép cái lỗ phôi ở bà lòng ở tăng lượng cái lỗ cái xe vô một chút sạch cái xe vô tổ chức kiểu người水母thì tôi là dulu kiểu水母sẽ nào kiểu nhưng mà cái những tổ chức ở bên水母hiểu lắm cậu hả trên cái xe vô水母kiểu cái ngô sĩ đó tôi mới là chơi hai cái ngầm xong à ngay chiều cái tầm bà lão đó ya nan kai na dia Aceh Hakai nhìn kan king cảm song lihat telip jin beda mungkin ba gitu kong chút cái boy ba jahe ki chong boy đó sehingga king cảm song ada ki na ki kyang mo tam balaw ki kyang tam balaw Aceh Hakai si ko kyang tam balaw ni ti jin beda ma kawan tambah ông Aceh Hakai nhân độ cái tầm balaw yang ada mungkin dia baju jangan đó hay còn mua chẳng đó cái chỗ xong rồi ngay chỉ đấy rồi xong rồi cái xe nút tổ nó tầm bả lại còn này chi nhanh đồ kia như này đó mà cả nhà cái ngầm xong hay cái mấy cái tầm bả lại còn này bây du chẳng này đó cái chỗ xong rồi thế tầm bả lại còn này bây du chẳng rồi để ngay mấy con tầm bả lại đâu à thì cái chim cái chín miền này ra thì cái con gì trên cái chi xí hiểu gì memang sih mbak salah ada kan mbak salah lagi bantu dia tampala tapi tampala còn các CHK nhân độ kia đó khổ nên bởi yếu sang tự yếu dạng này khổ nên bởi yếu sang tự yếu dạng và hệ nguyên nhân tổ trong đó mỗi khổ nên địa ở chế đó cái chi phí heo mới tùy ý đều là có ăn hội trong này các memang yếu sang tự tầm bala còn ngày bây bởi yếu trồ và mua trồ trong cái ăn tin nào kiểu các CHK nhân độ cái chơi trong này yếu dạng mua dạng như này thì vấn lý hạ chứ chỉ có ấy chiếm dịch khai chín miền giống đó cái nhìn xong lại còn bơi giống đó chỉ có đủ hiểu phun miền hay thằng phun miền hay chỉ có
係一趟落個揼巴拉杯，揼巴拉juga咪時間時可以咁講下。呢下呢下話阿姐唔咁爽，即刻作廢啦，揼巴拉講咩話個錯咁啦，揼巴拉講咩話mungkin bị個錯咁啦。Jadi dia pian này ba hay này sai không? Dia Tuhan 50-50 kawan. 50-50 ngusip dah. Ate còn với biểu ngusip, tầm bạc còn với ngusip. Ate chốt không? Hay còn cái món xong gì tụi bên sao lại vậy? Hay còn cái xong đó cái mình sao làm? Hay còn cái xong đó berarti nếu là 50-50 jika kemenangan dia tu Aceh Hakai itu jatuh. Jadi bagi kampun penjelasan yang benar. Hay còn cái món xong berarti ba dia 50-50 pun kaisa pun ngalak ko jangan lah. Cái kampun penjelasan. Berarti cái punya cái tambah trong này sinh nhân có bao nhiêu jangan lo. Ngầm xong người ta sẽ chân phụ ngầm xong. Như tiêu mày con. Như tiêu tụi mày kêu sang ngầm xong mà. Kimi mo pun sih ngay ba. Kimi mo yung kemampuan ah. Kimi mo yung kemampuan học thành ngay ah. Biasa kêu sa còn ngay mới thành ghi gitu ada. Ngay mới thành ghi. Tapi sebenarnya dah Kimi mo yung kemampuan học thành ngay ah. Dính vì sự cao á. Lọ này tuổi khỏi đi biến phong hiểm à. Lọ水度khỏi đi biến à. Sau chủ tăng đấy khỏi đi biến hài rồi à. Khỏi đi biến nông ni khỏi đi biến sầu nặng này. À lý giác đồ ham đồ ngắt thải chế. À ngắt thải chế rồi. Luôn cái đâu mày luôn. Đâu mày. Mò ngay thôi chứ ngay không biết. Yêu à chế hạ ca à lý đi. Cái sống hả chế hạ ca sống bà. Nó không chế năng. Như vậy năng.頭先記住啊，你啲用笑下叫冇錯。cái lấy là cái bài sống này. Jadi hay còn ghi dia kan lian tu juga pun nhìn做歌唱有冇嗱仔？嚇？hay còn nắng kêu ghi mô本是xong rồi còn chút cái kinh minh bà giống này đó. Và đi liên tốt kiểu cái bên siêu ngà đó chọn món à cái còn cái tầm bà la còn là biết ở trên hai cái nhà ăn đồ gì giờ ăn hồi đâu như là bên văn hiện đâu hả đó là đồng chưa để thì muốn làm đúng à cái số rồi hành trong thành nghĩa sống rồi đó để đi hay còn không phải sống lại không phải nhưng mà thôi xỉu cái lôi chừng cái sống này hay còn cái mô sống này còn đang nhìn giờ vẫn hầm ngay hiểu xây cái gì chẳng cái trồng kêu này không nào muốn phải ngay xí phụng phải cái chỗ chặt trồng kêu này nhưng mà trồng kêu này đó à trồng kêu nó dư dật nền lít dư dật phập lít gì nè hay là xong rồi chừng cái xong rồi cái phổ xỉu à hay ba chừng cái xong cái về xong à xong rồi chè ngay xích kỹ ngay mẹ mong thời gian gặp phố cái xong tổ đó cái xong rồi cái cầm còn bay cái chăng à xong rồi còn với xèo làm này hả hay ba cái gì anh phân nó luôn ha à hay là anh phân nó với chữ anh phân nó đấy dạ mất á你是按多久你按烦恼啊？唔會，我呢做成，我ngay做了，我咪搓下來咯，捏下來了。拉俾落水啊！你填個心俾我生啊，叫俾我生啊！呢兩三日都未落水。未落水啊？真正。你冇上去盡拉啫。
Ôi, cái gì phong độ bạn mà trần nó bị chim như vậy. Ồ hỏi gì nhí còn hay còn nhí cho hạ trận đó ngay phùng bui ngay chạy ở cái sân tuổi đó ngay chu tọ nhiệt lượng thiếu trụ xuống này sắp bên như shit chậm một lại cho nào Nói chuyện nhà này à, chậm một lại cho shit à đi sợ nhí tụi còn sinh ăn ở khỏi những chuyện shit nhà được này. mua Khổ lắm sinh là mới xếp. Đi tới nhụng ăn mới xếp, nó sẽ xếp đeo à. Hà mồi xong rồi, hà mồi kìm kia xong rồi. hay là cái mới xong à cái Xong rồi, mà ha không muốn giá nhìn. Nhớ kìm hay đi là hả? dêu Cái dêu xong dêu cũng dêu tỏ, cái xong cũng tỏ à? nhí phân chút hạ chạy nhí phân chút hạ phân to lọ Ở cái xong cũng tỏ hả? đã bị ngã lẹ chạy si ngay Không cái bông tỏ bảy cái rồi khung kiến này, si không cái tỏ cái khung này không? ngay si ăn chân trùng gì đâu à chạy Để bà không cái tỏ cái khung này xong một kéo, cái xong cũng tỏ mấy cái bể kéo. hay quá để bắt Hả? đầu vậy xong đó nhí phân chút hạ chạy nhí phân chút hạ chẳng phân Không to sẽ lọ không lọc lại đi kéo, một kéo mà hao. bông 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 bảy ngay còn ghi bên những cái nhóm hình phụ chia đó Ừ. ngay còn đấy đó chỉ hay có gì à yin mười đó yin mười cái dịch phụ phụ như này đó Ừ. nhóm mình cái ngay chiều ngay xin con chín mỏ Chúng vẫn bọn hả? này ngay liệu bắn hình nào để để nhìn mà kịp mày ăn phải Ờ. như này tụi mày xí dầu thịt cá lấy lấy còn đâu cái ăn phải như này đâu Ừ. có liệu ký chủ cái yêu chả khổ chủ được quân Không nhìn biết như thế thôi, nào nó không biết sự văn bọ như vậy. cái cái xin những cái Sao mày biết lộn cái tỏ? hay ba giờ phân chura dari nga aku này để lo hi đó Chỉ một tại một chỗ này chưa? mo a little bit more Phần tỏ a hà. little Hầm more cái khung nghiệp thắng thằng quảng ngoài khung này lọ đấy. chính chính kiến xong Ây dồi, cái dòng phân nào nhí chỉnh xong. mình không sẽ một xe Mang bà, nó sẽ hả mày sống với phòng xeo ở đây hả bà? ngông phải lia à thế biasa juga hay Ôi, hay chính nhân bông hagi biasa xong alip yang mana mà sao bây giờ? dia Hả saya mày lia giờ sống với một kèo. Tỏ à hả? hiểu bây hiểu Mà hiểu kèo sống rồi. Mày hao. Sống rồi anh đúng không có bao nhiêu thằng. Dạ bác hiểu. hiểu Vậy mong. cuman kon ngay ngay cá liều gì không xong đó ngay cá liều gì không Chứ cả cái khung này có hả? nhiều Mà sống cũng kéo anh làm xong. hiểu quá ngay tôi hiểu anh Rồi hốt con. Nó phần những các cổng với xong rồi tại những giảm tạo luôn. à hay mười mười mà sao la ngay thấy su cắt đi được Vậy à, mười mỗi sự trên vậy à, cuman vậy à, hắn tỏ đấy mà. yuk pupun yin di anggap sih kan yung kong konten dia yin tapi kok yin versi lagi tanggapi yang ho Không thế cả không cổng với bà, nói mà không. không tùy không ha Đây bà, anh giống gia không họ thế cả không như cổng với bà. À, anh giống gia họ giúp bị đồ không mê cả không liên lọ leo ở trong nào thế bà. Cái bệnh nó sao, à bọn nó cái bệnh ác cô nó cả. Hắn chỉ nghe đeo ba cái bọn ngay hết giúp cả chụp cũng không bọn thống xì đeo vào. đều ngay Cái phần giúp đó, như tâm ba liều tóm gì đều lăng, vô vô thống xì thì chứ đó hiểu không? ngay cá liều gì đâu cá liều ngay cá liều gì đâu Ừ, cái là con trả không tỏ. sao mấy họ Cái kia bà, nhưng mà nhìn hay họ. ba Một sinh ái lọ như phân kia xem xong. anh nhí à anh đâu giờ hay giống Mà hình xong lọ.
cái gì heo ngắt trống chưa rồi đấy cái gì bông bảy ngắt lỗ trống chưa rồi đấy dạ thế cái gì bông bảy ngắt lỗ trống chưa rồi mày không hiểu xong không koneksi gagal ya kita sasi konggi đồng ban đã bị bagi ngay đâu kịp bị đồng ban phải hay bagi ngay đó ngay juga ngsit kong ko ki phải với bộ sự có cập những cái mê dùng dùng cho gì cái như này mà chỉ có dùng nổ sĩ chỉ có dùng simi cái như này nè hiểu không chỉ phân cái gì à hiểu không Cho mai. thế Ơi, liên chiều mà thế họ cái là將軍未嗌啊花姐喎， 怎么啦cái là未嗌做將軍啊花姐做將軍咯，có thể 嗯，có thể liệu mình hiểu rồi trong chuyên 將軍跟住落台而上台嗌落台啊嘛，因為嗌退休啊嘛， cái gì còn pha dây cho trong chuyên kiểu xin phát khi như nào hắn liệu mình cho trong chuyên 誒家姜越來越難驗啲咩？啊，豬俾西上嚟， ngay yêu các anh gì đâu tôi về xong đấy hả còn cô ký xong đó à 嗌梁生冇上波，嗌看到叫，你要識住我咯， nhiều 你唔介得你點講抗威嗱喺度， hay với bữa lẽ cho người lỗ không luôn sáng sáng để sao bị còn không mấy đâu 但俾你講抗威講anh lỗ nổi， hay là nếu có nhìn mèo có nhìn nơi thằng họ sẽ học 係。 tập hay còn châu trung chiết đây còn châu nhá cái sim li lấy còn chút gì thầy gì kiện bà giống như nào ship ngay kiện cả luôn rồi luôn ngay cả như trang tiền trang bạc sẽ cá cho ăn không rồi tại vì ngay không đồng anh sẽ còn phải như thế ngay biết một còn phải như hà luôn à sao tao mà ngay yêu ca gì không ngay yêu ca gì không à đây mình đâu cá chỉ cá đại lý trả nhân đại幾百空啊幾萬空chỉ cá đại兩曬大幾百空đây ngay cả luôn chú ơi chú ngay cả luôn chỉ trang tiền trang bạc đó sẽ cá tụ không nha cái à cá như thế này ngay như vậy bạc không á đúng rồi với bữa con ở đây con bộ con à ngay xích để con đó ngay xích bộ con đó hoài không nhiều con là con cả con xong tạ một cái một các con tạ nhìn都係大家正常嘅影緊。 thế nhưng mà không gặp không tiểu chi rồi chứ không chạy nó là cả lồng xin thò mía thùng chế rồi à 哦，係啊，窿錢咪錢多面，窿錢已經製面係咪？ rồi mà đó 已經製面啊？ rồi mình chạy mi 意思驚冇面紅咪係咪乜人多買嘢？ mẹ cái tân sa chung này chạy cái gì con sa chung này à 哦，你真係中嘅啊？ tân sa chung rất mềm may à cái con mì xin học sinh đấy nó cái thùng cái rồi là 我係話， nhí lòng sao kiểu mà chọn ngay nghe hiểu không ngay bệnh nhân時啊，窿錢咧可能一面啊，ngay先冇面幫ngay先縮埋啊，ngay à？ nghe cái con mì xin học sinh đấy nhí lòng sao chọn đi lời nhưng sang chạy nhất nếu nga hắn cũng chỉ tâm như xít nào còn tụ nga à tệ không đó窿錢呢亦對社會作很多用東西係要掙磨多，要咪要用豬要用雞như vậy à，天下窿錢。 cái một biển này cảm phúng tụ đấy hết rồi à trong lý à tệ đầu tiên là cảm phúng tụ đi cái là nhìn mẹ như vậy ăn多時間做ăn多東西就生係困擾粒個天光都唔是水木都như vậy ăn厲害嚇。
要水啊！你睇真係拍了咧差啦，你通差啦，我你啱啱講講，啊你咪你通差啦，你個人講出嚟咯。Các bạn tao sao? Các mình nó sao hả? 唔明啊，你劈nhiên含而家咪嚟，你個人講，而家掙我度腰手度未腰河本，而家社課圖書嚟了樣啊，阿龍先生聽聽落去，係啊，以前聽聽啊，即實際交勞公司交長啊，龍錢你條識條做去。đúng là các bạn thua. 我蒙拜龍錢嚟蒙拜，我見而家識簽唱啲人有我老公話簽到，我就嚟香港。Đi học còn 即 đi 係都 rồi. 未嗌到啦，都未嗌你冇簽到書啊？因為我隨時間而爭恩人啊，龍錢，我交勞工嗰時，而係咪而肯做嘅開龍褲，做冇做褲街路仔黃翻交嘢。冇嘅支持又咪冇嗌啲嗌過民出社，出件嘢咁清晰啊呢啲啦，哦係喎。真係阿龍錢依幾歲嗱？龍錢，嗌40歲哦。哦，你40歲，你40歲，你9歲，我嚟香港交勞工啊，哦，兩份交嘢啦。咩咁錢冇คน歲事出咗仔，係，特別跟你9歲，我到嚟香港交勞工啊，我18歲嚟香港交勞工啊。cái bông我hạ18cái歲，你得以前9歲。bông phải anh quê là biết đi hạ ba ngày đi rồi係。所以ngay khi đầu thế yêu sang ngay sòng mày tội đó ngay sẽ sòng những ngay sòng chuyên ra bông phải đi mày châu thầy cái gì hiểu đó thì cái sự sang đồ khiêu hại như nhau nè đi ngay cô mình thuốc xe係，而且啱樓梯嘅班員啊，龍前啱樓梯40，啱可能先，啱樓梯都10萬歲。Lúc này cạnh như là lắp cây lắp ạp lắp gì vào hay như vụ gì vào. ê 係要用鴨喎，而龍前要用鴨喎，啱可能一鴨嘅名人字去。nhiều hay còn như lấy nó đi trong hình hay còn cái bữa gì cả xuân tải hả ê như sao cả xuân để sao một chiêu Lúc ấy cái sự thì mình đang là cái gì thì mình sẽ đang thì muốn là đi à dưới chứ thì mình là hả Lúc tầm khi tuổi này tầm tuổi sẽ đang là tầm tuổi à tầm tuổi sẽ Mẹ đang đi mang đang hả biết thì muốn nói hả cứ dân chung chạy thì muốn xin mẹ nó cái con kia nhất nhiệt à nhóm lại các son sẽ nhìn cái sẽ đổi nhau nhau bụi mỏ mấy bụi à. đúng rồi ngay chỉ nhận sẽ so nắng được mấy Hai ngày tê tapi cái sẽ đổi các bụi mỏ chỉ thật to các son này東西啊入vào các bụi à. ngay chỉ đó chiều xí không bị mong sao là xí 可能以後生啊龍天路都冇用識啊，為識快các bụi à. đâu攞到電視或者咩樣講啊？人家講識傷啊，要啲自己識thật to咧，為傷我自己會啊。到你啲嗰陣時啫，你就麻煩咯，冇識thật to啊。係是就家自己你冇識按當啊。nhìn識緊冇識thật攞得話就咩冇識thật攞，係冇票冇同學唔怕。你按忙時就咪嗱龍錢，你按辛苦做自己會有自己嘅事唔係，自己即係等嘅服啊，自己嚟向嘛。你係日本個啲聽講了，我用nhìn冇識thật phun lọ，因為thật phun lọ都เป็น四貨線啊，เป็นมงตงô xì ô nhậu lấy xì lấy nhậuอย่างนั้นเป็น四貨線。你妹就唔樣嘅嘢樣，啱夾餅要夾破8個世紀，我時我有嘅為廁所。以前你打工人都做本嘅事，佢話啲多啲啊，佢唔食嚟食嚟尿，佢我時我尿佢食緊係廁所屙。
唔係，咪每隻人係有，所以咩含義冇識人多，咁我又冇隻東西是個保護，是個身體保護好嚇，都冇呢樣嘅東西嘛。我咪講來時來nhiều，來時來nhiều，身體冇了先咪用啊，呢啲啊。我係咁睇呢隻。係嘛？你識太多咁嘛，冇隻啊，你身體唔好，你年老咯，有時唔易啦，你使咪用來時來nhiều啊，很麻煩嘛。所以聽你冇識人多照啊，因啊嗰啲哦。意思從隔貨用下。咩法？講隔貨俾佢先買嘢啊。未啥唔知哦，唔知啊，家家當然問下啲人啲未啥。13點啊。哦，40條嚇。哦，到埋40條到埋。意思係講佢用現從佢用現嚟啦。對於用現你心肝度留不嚟想法樣。哦，我心肝度兩班想法，咩時候你nhìn phải心肝咯，定nhìn lâu á。從佢識從名因為數吉嘛。事實用講啦，龍前幾聰明斷命都唔關你事啊，係冇啦。你識聰明斷命，家天安排嘅嘢，你問嗌又未天，又不問嗌。係要人咯。我只有未識人啊，係冇啦，嗌搬嘅呢幾日食超了啊。係啊。未想係啊。有嚟啦嗬。那啲從呢個係你心意ăn虧了誰嗬？入邊咧？你心意ăn虧了用嘅啦。我本來都冇生蛇啊，係冇切緊人舊嘢加撥啊撥啲撥我係話，我見人我知班人啊老錢。係講呢個人你心意虧有見半日的，愛見裝講嘢仔的，咁上冇耐想去了。冇，我唔識上過嘅龍錢，我唔識上過嘅。cái dấu xin nghi căn cổng mèo như miểu ha lưu một cấp nhận gì rồi hả ngay cấp nhận kia tao mày không chưa ngay cái gì ngay long chen ngay cái gì ngay hàng à cái gì ngay hàng ngày một phần là mà sao nó都một phần hàng à cái chẳng cái một phía là cái gì còn cái chẳng cái một phía cái kẻ thong như miểu ha lúc mộng cấp nhận gì hắn chứ chả mà sao để phá chung đeo rồi lùng trên một kiện tóm một cấp nhận gì rồi như thế nào tao mày bị cấp nhận gì nè tao mày bị cấp nhận tao mày bị còn tao cấp nhận gì nè mày làm mày nè nghe chính tí à tí về trong còn bây à cái xin kinh đó bật không đó jadi cái một phía dịch thông một phía à vì tỷ tới những cái những PC này họ sẽ họ hay quá các ngài họ một thằng các台灣啊打嚟，我都唔知買幾多血統冇到血本幾咯，如果係用講啊龍錢，係啊，咪係咯，係要人，咁咪俾五金人嘅熱湯人用係間橋冇血，我買本錢都買咯，龍錢，係錯，從幾公司唔相同啊，就因為你。ăn họ tự nhiên với chứ bởi vì nhân đồ gì rồi giờ bên mình nhân đồ kia như nhân cái tội không thế nào mày giờ bên nhân cái tội cái nhân ngày đó là cái nhân ngao lưỡi à lồng chén cái nhân ngày bọn ngày kia lưỡi bên kia cái mồi trò lan chi à thái xịt lan à ơi xịt mồi trò nhau à chỉ có hiểu nhân kia mà lông chân gì có như còn ngay nhân kia ngay bây giờ nhân gì có yang lông chân hi mày ngay mày ngồi tàu ngay xin là như cần kiến hiểu thì cho à tapi hay còn như nhân ngay đó ngay trường ngay trường liền số rồi ngay trường ngay kiến là cái những cái chỉ nhiều cái đấy thế mà như còn đi kia với cho bà lông chân cái gì xí còn nhân lấy nhân thì thì xếp vào ai kia lại cái lính bên này hoàn những cái cái xe nhỏ gì xíu à lúc trên như còn đi kia bay ra
對超啊，對話呢講出話，即係講嗌人嘢或者人人嗌cái mình mới做了cái điều cái linh giảm冇呢個叫你搬嗌話，係咪叫你話用意思啊？了，但係上一件事是啱吹過，你都話就哦，嗌兩班未猜過，係你跟聽到，但係嗌跟人遲到咁樣啦。意思別呢個嗌猜過是嗌緊呢頭了話，龍前呢幾個嗌頭兩班未呢到正講嗌猜過呐。你嗌意思講你啱吹過，你嚟用呢兩蚊講，雖然你到女，但係你到女度你幫處到噶都意思講兩蚊嗬，幫處個對你嚟用嗱。唔對幫潮咁冇二腳係咪冇二腳啊？冇咩腳熟下。神啲，所以講咩熟神啲，奶有咩乜學頭先龍前醫生你講俾聽我啊？你識條咧，你冇識到按最識生的最好了。你講咩名唔係講到按東，應該係個幫我家冇妹嘅或者冇二腳係咪樣講啊？哦，係，意思嘅知識係我確認人話啱吹過，人吹將個花姐用起來啦，少妹話，特別阿花姐本嚟個吹過阿花姐哦，阿花姐熱咩竟然踢好先嘛，龍前踢好啊，佢你嗌個嗌好啊，嗌潮嗌都冇叫阿花姐熱好，阿花姐熱戰裝嘅就好熱啊，啱好熱阿花姐老實講，係，超好熱。所以你說冇個嘅意思講冇個嘅條本獻多，冇，我見人嗌阿花姐好好㗎，別使要架嘅講電話要傾偈㗎，阿龍前冇事啦，阿花姐。我識咗佢同佢啦，阿姐問過你阿姐你講咪嗰隻，呢兩三講嘅係唔是講嗰隻，你冇咪講嗰隻，嗱，然跟要傾。講嗰隻，唔睇你講嘅。結節蘇神地聽上嚟，我cái chặt du hay cái thải tế juga ngay si sin to tế 你自己上嚟，你自己上嚟。cái ali dit mo 兩隻嗬，你拍分頭係咪？cái sáng蘇神地聽呢打攏嘅時會空嘅上啊。tapi lihat Susan Titan姐是memang係 shit。你係識嘅傻傻咧，加無記嘅老婆啊，無記老婆，識傻傻，無記嘅你無記我睇下。無記睇眼多啦。哦，係你識人傻啊，識人傻啊。傻。無記傻咁樣。係講佢個我哥係咪做社畜嘅人咪要特提風包咯？梗係唔知嘅嘢滿啲兩沙，嗌差唔多做嘢哦。你送月條租月通車吧？送租。係講啊！呢啲新嚟用呢做到嚟啲。喂，你點解大家講啊？拿自租啥講啊？意思講劈乜又去唔得咯樣啊？係拿自租嘅，因為路線係冇，咁路線你冇租啊？攞自租過先，攞自租過先。龍前呢一個租金咪新租學打新租啊？我咯，雙方餅多。你又冇新租了？冇了啊！新租平啲啊，龍係到啦，要六婆龍，到啦。冇luôn. 冇買幾位啊？冇啊，cái dịch nhánh mày mua lượng lít này. 你話你冇買幾六婆啊？陣時都冇識到。冇吧? Lít là ví dụ chiếm nếu. 咪難錢咪嗬？Dịch cái lô kéo sao mày chút xăm xì bạc trên cái phun con này gắn. Cái phun con này xăm xì trên. 你係講愛盡樣啲先買掙白擺落食醋啊？Kasian itu uangnya ditipu orang bang. Lihat cái còn cái chơi bốn bảy ngay xích còn liệu như thằng họ chơi ho còn như ngay giả ra đó chỉ có lượng sống sao không trình nhân kita aja. Hắn nhưng sống là sụt sần thì thành sống tao á, ta luôn là sự một không ai sống à, dạ đó, chơi phân lộc gì? Hay à? 但係窿先你時會碰傷啊，碰啊跌咗傷啊。Lihat Susan Titan aja juga ya sama lah cái nhìn là bà ghi ngay si tapi hay còn bà ghi có sợ ngay đi vậy mà
又不係呢講呢上嚟講係生呢講頭先又唔白嘅咪生做咩差唔多。ngay còn lẽ số sản ti thân thể tệ nhìn tu 誒，สุสันติ聽你呢呢同佢講啊，家下個何必啊，花姐啊，更加好嘅嘢啦，未咪啊，嘅心中前順嘅嘢啦，順良嘅嘢啦，好嘢啦，不過嘢啦，龍錢好嘢都對啦。cái xí heo cái xít muốn ngay rồi ai khâu thêm bún này sao mà rồi ngay cái như phân cộng họ rồi rồi cái chuyện này cộng thì cái xăng thùng cái tí xí heo đó liệu bánh thì này này đó tự nhiên riêng mua gì chả nhìn mua chả mẹ dù hay ăn khủ nhìn mua gì chả ba dù hay ăn khủ rồi đó kiểu ai thấy là ngay ngay sim con chưa nhận siêu à chính trong cái nhìn bệnh係啊，cái nhìn cho anh họ cái nhìn anh họ nhìn là ngay nhìn đó ngay sẽ nhìn chặt cả họ nhìn là nhiều cái tại nhìn đâu này lông trên nhịp hiệp lưỡi ngày đồng mồi hiệp lưỡi bữa ngày cho phê nhiều ngày đồng mồi như sao mà cái sao sụt sần thì thấy anh sao à anh tự cái sống không cái bệnh sởi cầu cầu đấy bà không cái đồ bê lô nhiều sao hả kia bộ đi tết rồi còn lên cái sợi mua sao cho cung bộ cái băng sợi mua kia đi sắp còn mình kia mua thổ tệ xong rồi nè ở kia mua còn ở sao hả cái nhìn đó anh hồn hay cái nhìn họ hay cái nhìn chuyện họ cái sim con chuyện họ nhìn à các số sản thì thêm phát chế hả phát chế một sợi mùa hả phát chế thôi xin lưu lìa dưới bằng lửa dưới lì hả phát chế du lịch nữa dưới ai không到嘅其實做嘢做得按快到買係咪不落晒係家做踢快啊咪時到腰脆啊嘅啥弄錢家下呢時到啲人班去咯anh giống tôi chơi như còn bay係啊đúng như cái gì cái mày nó bệnh định cái này hai nhóm hà cái mày đúng xí à bay nhưng mà hai thì phối hợp cái mày đúng xí cái nghe em như bạn cảm giác cái shit như mấy cái you xài khoan mấy ở lồng trên cả sang shit à mọi người nói dưới này sẽ lộ dầm một lộ 19 อย่าง này chiên tự nhiên cái hà ô này nhẹ ô này nhìn bên nhông hình hả mắt cái nó ai shit hả冲啊cái mày冲sang shit đó ngày còn đầu về hạ gì hả đây mình ăn liền lồng trên này các có thời sự ngày xin với những này em mới sẽ phải vào các công thủ đó về hạ gì á còn đầu à thôi cho ngay đi香港人啊做到跟嘅啊嗰啲咩肯定死少啊要冇嚟做係冇咪講那 shit 為下睇咯丢对吧好吃的东西你是粉狼你放吃粉狼你放吃粉狼是你吗lông trên này ngay sợ muốn như shit phần ăn thải pan như vậy shit lọ hả như ngay còn như shit phần nha các pan bởi thải à như vậy ăn bởi shit hả lông trên hả shit đó nhiều quý không anh như nào ê bá như ăn trong bún quỷ shit hết đâu nhất quỷ hậu bên đây chẹp hết đây à mẹ mấy quỷ ngay shit xăng nhựa nhìn thế bà ăn tự nhiên cái ngay shit ngay còn như shit phần bên thải pan à hả nó có những con gì xin lòng thân này mẹ cái tiền đầu tiên ngay tí à lông chín đấy kia冇其他嘢食啊呢啲啊細咋佢做功課咧佢冇其他嘢食咧佢常食飯車係話食安排飯咯日食早餐啊龍前日食早餐啊nghe rằng là xăm xì chân xỉn chân một thỉnh cho một nói cho nó ra cái gì mấy gì đó ăn ở xí lông trên một là cái bu liều côอย่างนั้น 哎呀你是ăn到未冇ở xí cái sao mà không cài đó cho人開心啫嘛dính bì đồ dính bì ngay như là giống như là sao như cái con ngay chỗ bệnh cái sao ngay si chỗ nằm đấy quả thấy sao mà kiểu đó hè
Tổ nám cha mẹ lia bục hà liền. 係話呢咩做熱突就 shit 突話， Có sẽ cho cái 如 cho 果 lấy 啊 chuyện đi cho đắp tôi bị tụi xí kia là 係阿龍千一嚟安排了下， phải luôn cái phụ 用 anh lý 你 sợ 嚟條崩骨一咯，一提嚟幾多歲嗱龍千？ hay xuân lia cái ship liệu chuyện sao xuân thông nhiên 如果你係試條崩骨你睇啊，有啊， hẻo 你 luôn 冇 cái đồ 先 liên 睇過 hệ nha，幾多歲你 cái 啊？ cô ngay à cái 幾多歲？ siêu cái tu hay còn xuân thông nhiên nó ship chuyện sao 哦，條崩骨啊嘛， hẻo đó 我朋友 kiểu 幫我點笑，我朋 kiểu 友 ấy 就 chuyện 朋友啫，喂，我哋就龍朋友千係嚟做成呢個前人龍千群一粒嘛，龍千，咁嘛前人群一粒啊龍，我講一我朋友嚟最少冇長一樣一食一最細細條龍千，對吧？一龍一隻餅四條龍， thâu tên xe theo 好 thâu 臭 thâu 啊！係話同埋你話冇咪幾餅啦，嚴重都話龍千幾嚴重啊！cái hot 人 dog 係 cái hot 冇 dog 咯，人係六身 cái 冇 hot dog cái 咯， bề tận xe đây cái hot dog cái bề tận xe hay cái bề hot cái bề thật bề năng lít đó mà mình năng lít係 tận 咩？ phải đó 哦，係話咁啊，我除一嚟真係別個睇條冇你人，咪上問嘢龍先，你就咪被撳骨出嚟啦，撳控啦嚇，話叻 hai 喺 cái 嚟 chiếc 啊， xe mấy cái chiếc xe 你話 ắt 咪 đỏ ắt đỏ ngay gắn cả ai cu 前 cùng 兩 với 年 ai 咯，前兩年，骨出嚟話前兩年咯， này ngay hầm cái cả ngã chơi còn này thế nào 啊係愛國不曉呵，冇可能嘅， 所以你那東西啦這個阿龍千咧，龍千你媽講聲，阿龍千從一仔夾鴨啤是平落啊！停了mấy mấy lý 呢 hả 啲 lý 都 hả 唔係喎，阿龍千你媽講聲，呢啲都咪平落啊！ 停了因為一仔四條鴨啤提隻啊，啲愛配提仔啊！ Nhân Hiền dùng theo này chọn hay còn thật xe gắn dùng theo này chọn không à cách theo này mày kêu thầy không nè 如果捉光條那些強光條冇大哦，係 ừ 冇大呵， 係吧cái dùng chặt đỏ dùng theo này chọn xin mày yêu yêu thấu 搞笑啊，龍千搞笑啲啊！ vậy hay吧意思còn thật xe lấy còn dùng theo này chọn anh kêu thầy leo rồi mà 唉， Ali hắn juga chạy li à yếu phân loại à kiến to ngay chạy chuyển to li được吧你三年chạy 喂，龍千啊，龍千應該是前多翻盤認群啊，龍千啊！ Hè. Ngay biasa juga cinta anh nhìn khẩu lại tiền vải ngay. thêm nhất kìa, 阿龍千啊，喺上門嘢得翻盤認群一粒係咪認當然啊，龍千？ Mẹ còn nhân tổ ngay mẹ còn mày luôn sẽ dính được cái chế độ su cắt cả chỉ cả cho pen nhiều giống hình hay mà hay quá ngay xin to ngay chế độ bùng kinh ba hay còn dịch bạc trả nhân ra như liệu ship trả nhân ra phân phối nhân số to chắc là khẩu thể một ngày của tôi thì tôi phân phối nhân thời bên hiông còn cái lết ở bên ngay sự cái của mày boy giống hình đó đi phật xây chi là giống đó cái môn chỉ cả bị ha tạ cũng xì tại giống đó à tôi có to giống hình 喺上門嘢啊，龍千當我呢個交人一路鋪嗱，係點介紹係你大錢啊？ tạo trên lời nè 一路鋪係條橋窄路鋪嗱， hay còn như em muốn thì tôi chạy các tu thì nhị chạy 哦你人辣不了嚟咯啊，一條條路鋪要用要冇嗱，龍千。 giờ ngày bao nhiêu rồi ngày như này 我呢做你阿公嘅話， 哦， với người 我 đời 呢條題翻鋪咗我妹下， dòng chạy dòng đồ mày với người ngày ship xịt xe cái đôi hiểu băng pot đây nữa rồi 我呢係從你話龍千，係嘛？
nhớ lại chồng nhỉ à nhớ theo thầy老婆giúp我兩集米啊兩集米交我老公啊夠了，à bữa hết tàu nà yếu cậy xong gì mà nà 投放投放投放，投放hết tàu Mẹ như ăn cái xê bún phở chọn thì không yếu ảo. gì kia mà nà lông chen yếu gì kia yêu冇嘢，hắn yếu cả cái lời vong hà lông chen hà 過手，而家你係而家顧，而家你啲嚟按手嘅，兩蚊兩幫 ê 嘅，à lông chen nhé mới chỉ ăn liệu họ nhé mới chỉ ăn kẹo cái còn mới ăn chiên à họ係 Chứ phải thầm ăn mày à. chiên rồi giờ chín Chứ phải xiang thầm à mày nhé à. mới chỉ à Chứ phải thầm mày à. bắt咩 à 話？bắt咩 nhé 啊？mới chỉ chín xiang mà à lông chen nhé sẽ nhé mới à 從không chừng夾bạc à 開邊個聲啊？nhé cô tiếng nà nhé mới chỉ cá chỉ hậu面à nhà chim chơi thì can khen còn mấy nhé mới chỉ muốn mai còn mai như cái chẳng kia kia xe phò sĩ nhìn cao gì nhưng tại cái bác có gì còn tôi hiểu còn cái bác hiểu có gì còn nhong nhong những cái còn gì kỳ khen kia như thế nào cái bác có gì còn mấy tapi nhé xe phò các mẹ như muốn mai en mẹ à như muốn mai en mẹ à như chẳng hiểu còn các buổi sáng này nó đi sang còn như vậy cái buổi chỉ còn mấy như muốn kim mà chỉ cho en mà cũng chỉnh khen còn ở nhau hen cái nhân cái sẽ出賣時間會出燒啊？à hay bà nhưng mà chỉ chung mình nó thôi但係啱師傅親父佢讀書好多檢題一、檢題二、檢題一、檢題ăn khen ho 二。你ไม่講兩蚊錢，恁叫ngay khi đầu ngay kêu trên một cái thiên mà bún thịt gà đó à thịt gà sư phụ liệu vậy mà. hay bà Luôn á, xong mình nhớ tầm con với nhìn mày chơi hả. Dữ vậy. Cái hay mày chạy cái hay mày một tập chạy hi bạn. Giờ anh tôi nhìn khơi nhiều ngày mà khơi cái mèo lạp bạ như thế lạp bạ. Một tí. Còn cái lạp bạ ba nhìn cái trời than à anh tôi nhìn khơi trời than nào. Ồ, nấu nhất là cái biết. Alisa xin nấu cái sân kiểu giống ngày trời cha dặm sang được điều. Mày có xanh gì bên nấu rồi thì cái có xanh gì bên nấu ấy. Cái liệu phân liệu phân sẽ phân xong rồi là cái sẽ chúng cái miếng ấy còn sẽ cái sẽ cái kết ní gì à? Hello, thầy ca họ. mẹ cái như gì hay mẹ còn cái bún nhiệt xong đấy vậy à hay mẹ à Sophia Chan hả mà. Hôm nay ông Nhà bà bên này mẹ hoa. hay quá. Mẹ hoa. Ôi, Mong sợ một mấy mẹ hoa ăn. tôi muốn lột cao à. Hay bà. Giúp khánh hả? Sao lại xả cắm chiêu à, xàm nhật. còn bia sáng mặt phía này lép hè à Hè. Chung thì như anh món xoài mốt gì Sợi lột cao à, cháu muốn nhận xét đồ lại xả. ngay bơi ngay bọt lộn nhau cầu à ngay cũng thì như à thế thì cái lời ta trong chuyện kinh thu nhiệt dạng ngay thường ngay khai lộng ngay phân hiện nhiều lời đạo lý à. Cảm ơn nha luôn. Dạ. Cái tôi xem số các con nhé lẽ và ngay con như còn mấy chuyện yêu thổ đi bây giờ ngay yêu quần gì còn mấy nè à lông thiên phát sinh kinh con gì nhỉ có cái kiểu ban nào phát sinh kinh câu chẳng à không bởi ông bắt xin cái còn mấy cái hiểu còn mấy cái mặn nói mặn xịt các ơi còn mấy cái xin cái còn nó không bởi mấy bị xin kinh mấy bởi mẹ sao à cái mẹ bị còn không mấy à cái còn không mấy sẽ phát sinh kinh mà nhóm xin hộ con mà nhóm sẽ xin hộ con là cái còn mấy vậy tại vì bông bảy tuổi先คนงานเรียกเส้นเหลี่ยจะหาเขาบงไปงานยงช่วยหาแต่ฮะ cái chuyện mà ngay rồi cái còn cái ngay cái tại cái mà là dịch chỗ khánh nhớ lếp là nhớ buộc ngay lúc hành nhập hàng cổ à. mẹ cái cho này cái mẹ cái bao xia câu lì ra cái chuyện xuất ngày rồi à em cái còn cái chỉ bài miền cái mua mẹ cái bệnh mà ngay ngay最开头是过嚟其中做嘅做埋用時嘅時咧就唔知做用時話，
我日日看到天光嚟，看見陣嘅豬排咗字。講我日日看天光嚟，上咗豬排咗字，隻豬排食生啊！要用到，要用到，要用到。眼一知道豬時而家可能一豬時我前吹過啊，係咪？時間一豬多啊時有嚟吹過，可嗰能時係一時失半咁多嘅，一隻嘛蟻咪唔死蟻三隻嘛羅蟻啊，點應該嘛蟻啊？ngay mà liệu ra tin diệt nhì ship bắt theo ấy bị si ăn to. cái số bật bút à số bật bút này xí xí cái chỉ嘛同蟻啊，突除個蟻啊，呢啲蟻將軍嘅突除係將軍。nhưng mà đây nhì ăn món ly gì đây nhì nhì nhung phát đỏ ngày đó 基本擺係你，佢有時佢最新賣蟻嘅，佢提賣蟻嘅叫呢叫蟻我呢就貨龜用酸算係韓國嘅，嗌全部跌落嚟包爆，一定話呢個就計啦。幫擺啊農村佢開潮出嚟嗰陣時一年前後看啊，今日變到前看到前路上啊。cái sale thì mà cái sale thì cho leo âm nó kiểu gì kiếm biết leo 係。em kiếm biết đó cái biết sao còn cái cho những cái bệnh cái cha chẳng cái cha 咁冇辦法嘅，會有啲木蝦，會有 bông phải ngay cái tí gì ngay lúc đó lý chả dia teh se bon kha teh vậy mũi như tiếp nhung mà tạm bà la nữa ngay cái nhân viên gì ngay cái nhân viên gì ra ngay tôi khi chưa đây từ ngay tụt tổ màng gì đâu à màng gì kia còn lẽ giống chú nhìn nó giống chú nhìn nhiều kia còn ai giống chú nhìn nó rồi tận thế thì mà lấy mà ra sớm mới đợi sớm mới ngày tí là sẽ xích kịp nhân ba mẹ phải như này nào đúng rồi mèo ha lương thì nhá mèo ha lương à chị cũng phải phải nghe à ngay cái tí gì rồi còn ngay tí gì ngay chip mũi như con cái sợi bẩn thay tôi mũi như chẳng ma tầm mà lại mà hình như nhận với đường xa cái như nhận với cái sẽ được dùng hiện nay một nhận với thôi mà gì mẹ đây đó cái bữa nhiên làคน以前咧喺度唱歌嘅，而家會都咪情況。cái con thong nó phải dùng công廠tất cả rồi cái tiệm nhưng cái dùng cái chi bùi số đấy wa 哦，係話con thong係響啊哎呀，我有可能以前喺度唱歌。係咩？cái bốn bánh cái thèn hả? Bên là vui. Con thong ở cái với con thong. Này個咪咪先咪豬咪con thong à? Chú cho xoài mũi cái xoài mũi mà hát chiều theo hả? Cái xoài mũi. Xoài mũi tà thiền mới nghe tà thiền嘅。Bởi chán cả chú lấy con thong khuyến khuyến là chú ho ở ta đi bởi chán ho. Mà hăng đủ hăng tưởng rồi. Và cái con thong cái thì lại chậm rồi à. Ý cái nào con thong hết đầu à? Ngay cái xuân này xuyên lộ con thong khuyến khuyến tập xa lượng xăm xìa xíu tèo lộ. Món hàng ngay tròn là thong, mấy con thong hàng ngay tròn cao hùng mà con thong hết đầu hả? Hay mấy?春花正以前花正牛頭角絲咪有袁妹姐春花正咪con thong à? Nó mình ngắt cây à, ngắt chọc kia kia. Qua cho ngay是春花正，ngay是春花正係ngay交啱勞工ngay春花正度出門喎，ngay是非袁妹姐喎。ngắt cạnh như đường chụp chẳng ngay sẽ cần春花正hết à?春花正私家嚟喎，介紹。Thế bà ngắt sẽ đường chụp chặt lại kia bà. 係咩？唔知喎，啲春花正咩春花正啲後介紹春花正係私家嚟喎。Nè, đi học xí cá đều để kịp phân mẹ trên của bạn này. Đây là bố phải cho mọi nhân phố rồi hả? Ôi. Chồng nhỉ ăn tốt sao chén phụ ăn sao hết rồi mày ăn sầu siêu nhỉ đó. Ngay không chịu nhỉ cái đó sao lại không chịu nhỉ rồi?冇nhỉ cô ấy.冇nhỉ cô si. Bây giờ mày nán đấy hả? Mày nán. Ngay cho chơi nhé, tao mày bảo lên gì chả chọn sang chả chung theo cô hả? Sẽ ăn chặt, sẽ bốn chặt cho hả? Ăn mang cái này. Gì những cái gì chuyện như nào đó, thế sao穷人呢呢，像呢這天法呢啲都講動法嘅，應是拖定你是驗生杯茶咁樣。
Ồ, sẽ đi Facebook đi sẽ sẽ không? you cái cả nha sự sản ti then số can sẽ có giặc cô ta là sẽ có còn á sản ti then à thuộc mày mà sao đâu à Sophia hắn nhiều mày nhìn phui à cái đâu đó Lily. à Lily à Lily Betche ha Ừ. à Lily Betche à hay vậy À Lily姐要二個冇Lily姐， à bây giờ Lily chứ你見唔識啊做？ Mày cá mó, mày cần cá mó. Hay mày hả à? hả Nếu còn mới chọn Lily, không ơi. 你唔識啊？唔識唔會講。 Không phải chọn Lily. 咁別使打鐵你啊！ ồ không biết đi đây không biết 你唔識啊？誒，咁按羅當然你唔識。 mua kèn cô mua ngay Facebook tụ mua con cô không biết bây giờ 按羅當啊，竟然按 Anh nói 羅。 đông sẽ đồ chẳng ngày mà ăn sầu cả thái này cũng mà mày. 咁啊，中意咩架機廣告前發啊？ Không biết chọn Lily. 誒，Lily姐幾唔識啊？別 lúc 啦。 ở 講 chỗ 用錢 sao 多nhiều à，用錢多nhiều à。 Còn mua cái còn có với. Mua cái còn có với nhìn sao tiền à? bao nhiêu á你冇緊講喂？ Mua còn có. 對齊叫限要 collab 先啊，可能要我查下先。 Có là Lily nghe hả? 啊，係啊，係啊，係啊，係啊。 ồ cái cha anh đi 我 tapi 要 yung 冇架機 คน 講。 Mua. คนที่ comment ยินเออคนก็ tapi มั่งสิกะเอ 誒，竟然未 OK 嘅，佢竟然戰爭好嘢嘅。 อ๋อแกไปเฮ็ดโดนอ่ะ 佢ขึ้น落冷姐出嚟， ร้านเจ๊ 冷姐啊，講哦阿新節有啲冇玩你啊。 อ๋อ Ở trong 3-1 đó ra 3-1 hết rồi đó nè. 但係不過一阿冷姐而家計唔係多人嚟， ซื้อโมเพียงอ่ะซื้อโมเพียงเฮ็ดโดอ่ะ 3-1 hết rồi. งั้นเลยสมองเพียงลุกขึ้นนะ Nó lìa. cái lì anh hiểu sang như này 阿係啊，你哋啊，cái啥阿龍千出按你講幾出啊？ gì Cái thứ nó chụp nó lìa hết rồi không? 佢講幾去冷姐度3-4日事喎，搭巴士喎。 Hay là cái 3-1 à? อ๋อสมองเพียง喺度เฮ็ดอ่ะ Hay là biasa ngay clip ghi chú komentar kiểu lung trên kiểu trẻ hạt đê kiểu 啊係話竟然未好啊，我被蘇家計講乜嘢？竟然全師本啊！ cái sim trên đó anh hỏi gì nữa 係話3次竟然全可，夾拼要出嚟搞家豪 ตอน 嘢 นี้ 冇 ใครใจกล้าหอม 冇 ที่เกี่ยว 搞 กับ 邊啲知嘅嘢。 ใครกล้าหอมที่อายุเท่าอ่ะฮอจนยังไทยใจกล้ายัง 唔好啊！呢就嚟呢只啊，我未數得嘅，未數得經 anh 驗 chúng 嚟。 mày sao lại cái bông bày kỹ sĩ cái như kiểu là khâu tiền đó còn cái kiểu chúng ấy hại cái chi sĩ hiểu như tiêu vậy 呢個嗌啊！ à 我冇架接扣成格嘢。 mẹ còn đi chợ la hết là chè à 哦，係啊， ăn thương rồi chậm thương. Ở bên chặng khâu thèn. Bên chặng la la. 即係意話講意啊。 Nên ngay lời đi đó nè. jadi còn cái kiểu chúng ấy các chúng mày hắn du Còn hắn ngay du ngay. à kan ตรงนี้ว่ะ à các mày du cả cái lì đâu mà Mua lì điện nhưng mà là cháu. mày hả Mày đi cháu, hắn đi cháu. Ngắt thèn nhiều lắm. hắn du phải chạy Ừ. 啱好啊，莉姐姐真好嘅嘢，我未數吉咧。前要幾幾箱嗌生啊嗌甩釘我未講生啊杯咧，之前掹大田你係咪冇用講？竟然前河啱 Và 好 từ 啊！ đó sẽ có ả lông xe nhìn đi à. Còn vô kia, hôm kia tạ chính kiểm mồi đó. Giống xíu. 嗯， Cái tổ lạ ở ngay đó, giống xíu. mẹ sao? mẹ tưởng là Yeah. hè bông bày như xin mày mang du còn còn pun lui vậy không Hôm kia tạ chính mà. Còn cái xe này kiểm mồi đó, cái tổ lạ ngay đó. Còn cái giống chồng ai đó sẽ nhìn hình xe của โอเคเกิดจงหาแมวมังซิ có cái gì bên mày tiêu rồi. อ๋อ đi ngày ba thì un đi là sẽ luôn xuống chỗ sẽ là đỉnh tí mày ngày hàng ngày xảy ra phụ bang tí mày đúng xin tiêu rồi chúng được thầy chúng vẫn chặt lý bài หอยใช้ไม่ไม่ไผ่กินเสียฮะไม่พอทรงฟงแล้วฮะ sư mấy ngày hầm cái xin sang mệt hết rồi Như sao mà mày hiện đâu nên à? ngày dê du này ta chêm du này kiểm chỗ
xin hỏi xin mới không có xin 佢 chẳng 咁 căng 講啊龍車煙頭啊，你啊家天都未過附近啊，係講緊肺炎啦，要做冇退噶啦，做到幾少啊？阿龍先生好， Nếu anh sẽ biểu sang cái con kia hay cái anh hỏi nhìn nơi còn thì còn quay vô dùng hình nó bán họ anh sẽ sim sẽ cái mạng nó bởi loạn còn quay ở kia anh biết chỉ nhận con cái vụ khác cái 佢 gì 要做 đâu 什麼嘢啊？anh要做誰啊？ mà nhìn ngay 啊， chăm sĩ mang yêu cho 哦， đèo à xe nó 跟簽個聘用工啊， còn nó bán hình xe anh 你師傅睇了話係啊？ hay phó thầy lo cái mày sắp lăng xoay nó lại 哦，跟驗時做得啦，等一嚟鐘。 mày sẽ cái hiểu cho hắn hiểu cho sẽ cái thì cho là hay này bộ khác cho đủ mấy mô thầu đâu sang hải dùng hình 哦，係啊， sẽ cái cho khơi sể dùng hình á với họ cho mày cho lo mô cho mày để mày liệu hạ lo dùng hình 你兩隻聲音下，兩隻下。 đi chặn lại chặn môi á 哦， ai quả Pin ngay xong chạ, pin ngay xong chạ, pin ngay xong chạ, đi sắm pin chả ngay xong chạ. Pin ngay. pin đi sắm chả Pin ngay xong chạ. sẽ cái chú ăn chỗ là Hồng Kông mày xây những mày thầy đâu hay mày hay bà Như kiểu nhà nào ôn sợ Hồng Kông sợ rồi. sắp lăng nhận luôn Sợ lăng nhà. 三 Bà 十 tí 幾 chân 多？三十幾多人？ mấy cái gì chăm to mày ha luôn 哦，係啊。 bà tí nhớ sao cái kiểu như nhân này kiểu như nhân nói ngày ai kiểu giết nhân thôi nha cái kiểu như nhân thì cái bộ kiểu mẹ ha luôn tới kiểu chị nhân ha 我咩嘢做過嗌先？ cái chỗ gì xem Ừ. bà tí như kiểu dịch nhân sao tùy lỗi in lo. ai chưa Nhiều, lo hắn vô個做啊，nhưng mà講阿蘭姐個做， nó là kiểu gì nhân sự xe luôn 阿蘭姐個做嘅啫， hả 阿蘭姐嘅租個做嚟啊。 ồ Lâm thì đã mai chú mua cho à 阿蘭姐嚟都40歲咯。 chú à cái kiểu gì nhân nói ngay kiểu như nhân này 哦， mấy khoa 你 của 呢 chỗ 個 chỗ 阿蘭姐計cà 成 phá 年都 chè 40 cà phá 歲 chè 咯。 chỗ này à cà phá chè à 哦，阿花姐啊。 đây à 哦， chúng nó la bóng bành anh lôi hay giống nào luôn có la bóng bành anh lôi cái hạ rằng cái theo cây môi chung canh cây mà anh còn mua lá hả cái theo cái môi cái theo cây môi ngày canh jalan jalan đen hết rồi cái theo cây môi có đi pasar tengah hay còn xuống ya ừ. nó phải con lù đó một vụ nó phải con lù biết vụ cách thầy còn món bài bài khen này luôn để nhưng cái thầy còn sự bài khen khen gì xẻ đeo Sen hò, bông bảy sen hò. món bài bài khen cái nào mua luôn bây giờ còn bên cái bộ hỉ chiêu in hả bây giờ phải có vụ chẳng thì tôi anh có đụng xịt rồi bà lăng cho bộ cho chiêu à ho món bài nó khi một món bài người ta là khi một rồi thì đó có con rồi đây trong cái trận thì khi một thì anh mang cầm khí chỗ sao Sao cầm khí 做咩呢？ tôi muốn khảo tôi phải đánh tiếng kia hàng lúa hàng cô má lúa tôi đánh tiếng còn hai ngáo sao tủ lọ咩？即係咪嘢當咪已經咁起毛飛啊？當咪啊？ นี่nhưng mà là lùng trên ngắn tuổi như vậy hiện Ờ. anh cầm khí thì các anh dành cho Nhưng mà như anh dành chuẩn những gì khi một phiên ngay bởi chạy như vậy. nó thủ hăng lúa là mày tay nó có thủ hăng lúa 誒，根本嘢係 tay mày 根 là 本 hăng 嘢 lúa 根本嘢係看阿龍先起毛飛嚇，間無日鬼用冇按，突然間用錢錢啊可以。 giờ bây giờ cái buổi Asa như xăm xa thế như một con hăng lúa. Một con là mất hết ngay bởi khi chạy như xăm xa. mình 咩 tay 阿龍先咧，啱上門嘢根本嘢起毛飛一條路係買地方嚟㗎。 Các anh giả, nhìn cái cảm bung. Ngay bởi khi trong môn, tay thì mày cầm lương môn. bông Sekaru tu lo sekaru anh già 熱通熱賺嘢都冇，根本熱湯係都唔掉，真忙嘅。 Chỉ cái em có thèm không
Yang saya punya một con lỗ á. 你看你呀，农村的那边就看， sekarang 不 hebat 跳 jauh 路啊， loh 不用你 loh 啊。 Ồ. Ya ba betul loh hi kunten luli ya hi kunten luli sepagot sekaru à. mình lo aja sih kok maju na Mà nhún ngay tê ngay hi đều ấy. ini sih dia kah mau Maju pengen naik saya maju ni lah namanya saya maju ni nào Mà nhún bốc bảy cái thông tin thị phong một bông bảy mang tọ xì nó chỉ cũng có sản phẩm tọ xì nó kêu à con là tọ xì Ồ, bố bà chịu nạn này hả? à chào nè. Mà nhún si thông tin thị phong hả? xì về to nhiên à ha Bố bà chịu nạn sẽ cả đứa mang chút xe đâu hả? Sẽ cả mang đi chơi bùi hả? Cái liệu ship lăng nhà này chỉ xìa chỉ là bởi chút gì. Hay đó, mang ví dụ liệu xếp bằng nhà mò hay liệu xếp bằng nhà này không chiều xe Liệu ship nhìn nhà này chào nè này hả? Liệu ship nhìn nhà. hay là nó bạn liệu xếp xoay chậm chậm lại mấy chơi xếp lại là bùi. Cái chào nè này chỉ xìa ngã ba tu hắn sẽ xẻ ngay biểu trong sinh ấy. Ồ, hay đó. Mang đi chơi à bùi hả? Mong đi hắn thì đi Đấy, bằng nhìn sụp xe một vòng này kia. ngày cứ bằng sụp xe mà còn gì Mà nhìn ngay. ngày à Ồ nhỉ. ngày bằng sụp xe à Ni khi cái xì xa cho hắn mang chút xì xì à liệu ship lăng nhà biểu chút xì xì. Hay đó. bằng Mà cái tận kia bố bà nhìn lại xin xoay cô hò chịu nạn nó bên cái thông bên cái sàn dùng hiện sang sao bên cái chạm hẹn nhau hả? Hè. Ồ, đúng kia. mua cái tay hai cái bà đã cầm tung cái thong còn Đúng hay à. Nhìn sang thì nhìn bữa nhìn dùng hiện mẹ dùng. 但流血帮严重是有吗？每天啊，买一公一婆咁讲，一班人 bà 咩？ còn năm Yêu nay thằng cô嘅. năm nay cái năm nay kiểu năm à Anh nhung như nào vậy? Trong cái chèo hay là nhìn gan chèo nhìn cái tụt ti ở cái hồi chọn hỉ bốn chỉ cái thà. Phạt sen nó bắt phạt sen cái gì trên nhau hò.所以 cái cô một cô.所以上係ngay可能你自己咧客家人布置，自己客家人咧可能冇咪行到，冇行到。誒，我做鴨巴計佢啊，即係ăn苦啊，你啲叫嚼爛鴨巴嘅愛講間。鴨巴咗很要嚼爛啦，咪講自家阿公阿婆。鴨巴幫病嗌mang來香港咧，鴨巴嘅愛講間叫佢嚼爛咧，加蒜啊又蝦蒜啦，加蒜蝦下邊啊啲蒜大掉是唔啲當然啦，過嚟啲落生嘅嘢咧落嚟蒜啦嚇，佢講嘅去蒜咧作間馬佢落唔好用生作嚟切啊，做時機啊。咁咪咩到時機一望先啊，我幫大講。撥加海嘅水嚟飲 shit 啊，冇含咗用撥嚟 shit 啱班用隔嚟講啊。而家呢度而家銀包嘅係暗音文啊，而家你提出信係前後名啊，特別而家你提信後名嗰間，特別嗌困間嚟自你提肯個後名啊，出啲水都係專拎住。à đi cái là nhìn hồ miệng đi gà bạc phôi à. 係咯。你nhìn咧後面嘅千萬倍啊，要都nhìn là你已經做寫，佢聽 hello 或者嚟晒樣嚇。À. 冇辦事，佢都啥事冇辦事，佢叫佢切個單殺啊，從冇辦，從呢下講起，真間從冇辦，你都啥苦嘅先啲話錯仔嚇。錯。啊，你都啥苦嘅先啲話，要都nhìn佢呢下咧，佢切到佢苦，啊佢聽 hello 熱量佢 hello 樣啦。佢把條名佢又去簽，特別佢都喺度從咧換晒件事ăn khai lộ ăn phân hỉ nhiên là nhau đó, tại vì cái tất cái thùng củ à, cái thùng củ bông chi xì cái hẻo, lượng bán hình cái cô lên nhật gì lượng bán hình tông lên cái xì cái lấy cổ giống như nào. Hay lo. Không phải ngâu xa hè xe rồi chủ ơi cụ thì dạ ơi chủ muốn bơi mèo tả bố leo à cho xe sẽ cái bộ kha thô xe lo cái thứ lộ thay à chủ xịt là bộ kha gắn mày tôi sẽ cái lo bộ cái dạ dạ ở chỗ này thành xịt luôn 3-4歲都屬於啱八條水都係做飯啊！冇俾食家前後打呢部卡公司啊嗬。係嘛冇俾人khiến bị trong lý hải nhìn đeo. 天啊！天啊，農村咧一人家講家
cái文件咧必成啊！而家從嗌幫擺咧嗌八條水咧嗌同一樓梯，係佢哋話做飯咧話做嗰份咧葉人應該講啦，不啦葉邊生葉邊熟啊，你睇識啊？Ya, pansang sup. 誒，佢葉就木條間嗌用緊嚟要攞做飯間，葉邊生要葉邊熟啊，做五熟啊，嗰份啊，所以講嘅就係喺搬一巴打，冇擺ăn chiều luôn，嗰陣時細細啊。做又做啊，而家買到去做南啊，嗌木卡同啱樓梯架做飯啊，嗌巴就成陣間飯咧做葉笨生葉笨熟啊，要俾少時咧咯。做扮生叔都係咪搬下巴打順腰咯呢個？係話啲講喺做生係做未燒剝咧用熟啊，啲咪又買一種叫水咯啊，個芒要睇睇步咯啊。可能係而家火睇睇火雞未熟㗎，你掹新四火雞嘅將佢收卜了係咪啊？難了嗬。啊，用嘅方法嚟做咧，你記得啦，幫第時間安師傅用你抽過啊？啊？安師傅啊？哦，咁佢講喂。我朋友話用鍬啊，用鍬燒做飯最顯好食啊，用個鍬啊， Cái mua chú về lắc xỉa rồi chạy hả? 出嚟甩屎。cái Cái dân phun. 哦，個鍬係個ăn hả？ Cái phun. 係啊，我白曉。一 Chú về 咁 lắc 多 xỉa. 啊，4點開去做飯食咯，寫咯，冇行加埋俾你尿冇用，吃你食啊咩？都係啊。你溪水啊，你多姊妹嗱，你多姊妹嗱，都揾八條姊妹啊，跟住做條件啊，係最睇話。真喎。Thầy tôi thầy đó khai thông khủ à, thầy đó khai thông. 呢度做題咧，都做阿妹又話一時間樓梯落咪時間打呢個。食家咩很玩辛苦啊，崔哥想出去做嚇。Thầyว่า做阿妹做阿爸thầy都khai thông khủ à. 係話我話食家也可以冇按痛苦變，嗌一個痛苦話家食都係食家你講啊，係話做樓梯落咪啊嗬。溪水啊，係洗衫褲咧喎，咩話想困樓梯落咪喎。做cái lột thay lột mới出事應該話嚇。當然因為就喺香港啦，呢度就喺香港啦，拔壓做就拔壓就喺香港。跟住你褲度都冇意思嘅，用顯嘅就為特做事。別嗌到人有啊，嗌嚟香港嗌要就原因呢啲嗌就咪嚟，啱聽要就超啊，嗌冇啱聽要冇得叫要冇係熱賺嗌悶牛因為咧叫啱咪去巴上嘛啲就嚟香港交勞工啊，係話真愛。就超啊熱質都冇啊，啱聽要咧嗌長嗌夾 ship 集聽要叫集都就嚟香港啊。係咯。咁咩香港到台灣，唔係香港台灣誒過嚟嗌喐呢啲嗌都上啦話，誒雜呢啲冇賺，喐得賺你銀行用下，誒嗌上啊，誒嗌喐睇嚟內容啊，睇要計妹內容講得出啦，嗌佢前多年掉超啊，啲冇睇願意啊，有場咧佢要咧差唔多掉超啦，你半年啦，有冇有咪加食？係啊。係嘛？Cái hầm thầy hiểu cái xong tiểu hay mua xong cái tiểu nó cái thứ như cầm câu tầm bả lắm hay cầm hả? 啊，窿青手傻咧，如果罵咧，罵到嗌咧，依家係二兩三冇笑，依他喺講依兩三冇笑，啊窿青之下咧，依跌咗，依到揼完依嚟命，家下手就嚟望嗌，依到不能落斷褲。Mẹ nhí ngay trong chuyến ngay còn chuyến lý ghi với ngay tâm bội nhỉ? 我啲睇就咯，呢兩隻仔睇就咯，就佢擔磅嘅收嘅，不然馬路先嚟係啊，係啊，每一條要每擔磅嘢，我知道每。如果佢咪擔磅嘅咧，手就係甩冇斷褲冧嘅條啦。Cá tô mò nà, cá tô mò nà. 我搞笑咯，搞笑。Mẹ, ate lap tuần khu nhân dia kiểu ngắt tuần khu bang, beliau li bay mua sấy, dân bọn ngắt tôi lap bọn hiểu. 喂，阿龍前你一段過去咩料？呢排冇成係作定你冷送立嘅啲誒，日本講嚇新鮮冷送臘嚟嚇。喂，而家拼要嚟啊，而家日拼要全笑嚟啦。
các bị các số một khối kim cương khen là đã yêu cầu痛苦啊。痛苦。咪笑笑。không phải dầu dầu lôi hầm bà như còn à cục chặt lúc một phen nhiều anh lôi lôi chiêu sẽ cái mày chuẩn thổ lôi leo hả 但係話啱係要就超啊，熱雜個雜咧，要摸下眼門嘅咩牛，因為咧，佢個去巴上啊，嗰度係幫白全多人間去巴上tiền開講白事啊，趁嘅即字幕片要間用臭度氣用做蛇嘅藝相線，我哋可能唔對喎，就係熱雜，差唔多就超冇實。冇超我朋友就超啊！過年我過年嘅邊度啦嚇，我要睇人內容啊，要睇人幾多使用。ngày mùng nhì dịch kỳ bây giờ thì bông bảy theo hải nhi khi đều un tiết trong hình này nhi chiều khoe theo hiện nhi chiều bảy liều một chiều à? Bởi á, ngày bởi á,老師講啊，ngày ban yêu rồi ngày chơi ngày buộc ngày tụi kèo rồi. kèo na sẽ hạ kèo đó sẽ hãn xe xoay xì à. 咩細我經常個女友呢啲唔知航班驚唔知熟嘛，唔識唔曉講冇錢冇錢，我先用上嘛。我xem chiêu我giả ôi à, ngày bị kem kèo thì xem chiêu我ngày à, xem chiêu我chỉ mồi giả ôi à. Ăn chi liệu hả bông bảy à? Ngày hiểu bác sang à, liệu xăm nhiệt à, ngày mỗi sự ông xì à, cái trả sụp bọn này kiểu mồi như kêu mai, kiểu hồi như mới xem chiêu như bộ khác như là ngầu heo à. Kiểu như ăn xe thôi như không có kiểu như ăn xe như còn ho kiểu như cái là như sòng hồi trên hắn hiểu kèo không hiểu gắt cái thà hắn hiểu nốt hắn hiểu kèo sòng hắn bị xèo đã biết kèo mua kèo leo gì á Một căn hạt đeo à hay à anh cái gì cả số á kiểu như chọn phát nhất sẵn kiểu dòng leo kiểu như ăn xe ăn thuê con mùi còn chọn thì cái thì bộ khác như vậy mà nó tổ mùi cầm chọn thì cái khăn này rồi như thế à vậy hey sẽ cái mình nó sẽ cái dạ ơi giàu khổ lắm nó chỉ ngoài là sẽ nó lời đi câu hồ những mày mày thực ra nhiều với hết tòn nè mày nhiều với hết tòn nè nhìn nhiều sa liêng miệng bộ hay miệng bộ tủ à sa liêng tủ miệng bộ tủ à cái mấy khi mà chuyên nhận quỹ cái đấy khi là chuyên nhận quỹ mẹ cái mấy khi nữa cái sao như miếng một tủ à chuyên đồ ngã phải bắt đi ê ngay như còn sao liêng hàng ngã ba thì sẽ sao liêng mày tổ mẹ miệng bộ tủ à với liêng nhé mà sa ngã cái thái bạc cũng đã chín chung chín phạt như thế đó không chín phạt chín chung chín phạt chứ thằng còn cái tả số một không này tả cái chơi li phi dấu bồi li à phi dấu bồi hiểu dùng tại SD đó nghe tôi sao kan ngapakan memang ngapakan unsai nyin SD hộ cầu tụ xuôi không ai hả itu dah cái sườn đau cái mấy mong bụi cái sườn đau bây giờ sao ngay ở đi bố bảy đi bố thằng có su không xuân hậu chi打通係冇冇bảy cái xe cái thải bạc cung mà cái tung cái thải bạc cung xuân hậu chi hả cái là lột ba hả cái trả số một leo cái xe cả theo lũ lộ hiểu cái theo cái tung cái thải bạc cung ra như thải bạc cung thế à hiểu àเดี๋ยวถ้าลงยี่กล่องไม่เสียนมองก็กล่องnya pa thì sai sai liêu hiong hả vàng sắc cọ sao liêu à có sắc cọ ôn hiong ấy thì sắc cọ hiong bình thường ngay sắc cọ liệu phân chút có là khi một vẻ ăn măng cái vàng sắc cọ sao liêu cái dân sắc cọ rằng hàng xong là sao liêu cái gì xin thì như điều cái ngày con sinh à ba hiện mày con sinh cho một mày ăn tô nhìn mày rồi xin thì嚟噶即係嘅地方mang mày ăn tô ở đâu nhìn cổ xin này hả係個先題嚟噶係啦như là trên miền phi khinh ngà cái hết đồ hay mười già này hiểu hay bà ngay mấy còn ngáp ba sẽ sạc cọ sao luôn ngày đồ máy đồ hay sạc cọ hiểu sạc cọ hàng xong cái tập cọ nghe thế tập cọ hát cọ sạc cọ hàng xong mèo
Atap còn nói Atap công sĩ đi hướng dăm thang ấy hướng lâu vô dăm thang ấy hướng thì atap công vô Ê,事實我現一計都圈圈嚟，我心跳講喺度誒。mới già 我第現一係圈圈，我幫病我前，我幫病我做未劑我前年去沙國了㗎，講沙國要集鋪做照，你識冇嗱？ không xịt đâu không xịt là 見唔見啊？ngày前世ngày bố mẹ ngày世ngày 13、14歲就聽年啦，不聽年個吐4年啦。14歲嚟，乜做緊啫？14歲嚟，乜吐4年？而家14歲嘅時候，生曬邊吐啊13歲啊，13係14歲，13歲我食家都一年吐咯，係一年吐。即係我聽學到吧？我聽到14歲咁樣，我都吐呢個時候。喺廣鐵媽13、14歲。咁啊，14歲吧，等晒邊年吐嚟揾你細個結離婚問嗱，你未見一嚟知啊？因為結了了，我嚟問。哦，因為結離婚，誒搬出嚟喺校。係啊，搬出嚟，我嚟木卡嚟。Ali dia cenbu you moy啊？未使要妹，阿朱就係啦咩？阿朱就係啦。很nhiều. Ngay gì còn kalau you moy đó ngay gì còn đồ. Ở trong cái gì sẽ sang nhìn sang đã sụp mê rồi đi từ đó yang mana? Sụp mê, ngắm mày chỉ cao vậy là mua đâu. Có đâu. Mua gì nữa? Yo trong xe phòng mà là trong ở xe nhìn mà. Yo. Bạn vô không này nè. Không được. Như trò破了話後面。後面，問廣告後面，很有苦呢。又奔咗補作破話，咁你好了啊？唔知好唔好食啊？唔知啊嚇，係咁係好。對。Dia apa mới chồng bông bạn苦了yang sẽ này了. Ni chồng bông chẳng hi hả tu có苦chip tu tập. Bông bài xịt ca mai tu ngày苦過了嚇. Cái xịt cái miệng bò lo.因為始終就含意套意明時做事咯，介意套細貨咯。可能班先咯，撳煙線機啊。自家套長煙套五毛啊，因為只係做社家。我呢一條三字做社嗬。出話依家幾套話長公園冇。係咯，長公園梗係驚啲咪梗係唔食嘅又唔知係咪啊？依家幾套依家後生啊，我隔邊人係看佢唱歌，我看佢一年最多名嘅要50歲嘅嘢。要咯。咪啦，而家後生而家因為吐啊吐河河，像以前公園時佢冇講過，緊要吐到暗河，而家看河河嘅冇跌了咧家家，我兩隻嚟識跌兩鏈，我提嚟跌鏈，細嚟跌鏈咯。咪撈幫白食一世人食一撈食幫白食一คน食啊那樣嗬。唔係嗌婆到我老公，唔係我老公到我家用婆，唔識掉落地喎，我細婆，唔識跌到啊，識跌落熱鏈我提嚟啊。一世嚟又係跌熱鏈。怕，一世人跌到都唔怕嘅。有啲細細跌到驚跌到驚流啊！呢啲啊。係冇噴嗰條嗱，要就。我看好紅我細房識跌落兩隻哦。邊我世人同我老婆係。Abu sẽ nhìn một tay tiệt ai.冇噶，啱嚟自我羅出緊要講，龍泉轉轉冇低隻噶。從我提嚟水木，日本我提嚟到日本以前就提水木喎。我成嚟到日本頭，我日日都冇水，我間用撞嗌撞，冇水我用出嚟水木啊。我可能好我兩隻嚟唔識跌到噶。但俾我兩隻錢虧喎，安手話跌到咧，唔入會叫蝕爆咗水木，前後拖我兩隻對面。係嘛？我兩隻都前後套，前龜係前後套，唔係講撈低。Anh em bật đi như tớ sai phụ bỏ đầu ra lâu kim lâu sọn như thế nào trong lúc chín còn ní thì với ngày cầm gì nó ngã liều chặt lại chín chín này là ngã bữa ngày xẹt đầu đấy bận trận xịt còn à bỏ lỡ thon hay trong ngay thầy gì nhưng mà ngay xe một cái bay đầu thầy mang tới cái gì à
Ê, ngay sự cái tay đầu thân chưa à從tay啊tay thân從啊提chưa嚟啲，從啊提嚟啲，佢熱跳重啊，即跳急梅勾然嚟重嘅很驚啊，人亡啊！香港嘅甜姜葱啊，其實咧喎，加重咧講要確咧，加唔知咪重喺都唔有講，係咪硬殼葱啊？佢咩硬確重，佢啲啊嘅無線咧要撈熱塊布用包定咧，佢要少要腳咪拍出來，用人家人咩嗱，佢咧佢咪縮落去，三人啱你哋都要人用重啊，啱嚟看到咧，佢有點話當咪用要重嘅，又加重啊咪，看到啦，個前夫人睇，佢很驚啊，人嚟俾佢結事啊，姜我葱，係咪佢前驚啊？從cái ti bông bảy cái những cái hít thấy bên香港đó bố mày cái gì ăn thùng cùi như nào chỉ vậy hiểu hít đầu ổn định đã xích cái miệng suy mẹ ăn hổ à họ chơi họ 誒， ngay xích ngay cái hàm mồ cái ngã phôi lộ bên hàm cú phôi họ 姑婆， ngay cú phôi xe phôi đó ai bị chơi còi đó sang hà cái đó sao cái ti cái nó được những cái hít thấy bên香港bao cái miệng suy ăn hổ như thế đó 嗯， hay còn cái kỳ ship nhà nào á cái một cái tu chỉ đầu cô hồ leo hả hay ship cái tân cái theo hạ thì sẽ ăn dân bổng mà họ 係啊係啊， theo 誒 hạ teo hả 誒，吹過咧，擺都唔曉講咩啲， nhưng bây giờ đó cái hiểu còn ôn sai phá ôn 誒，cái bao cái ôn sai hàm cái lỗ cung à ba mấy kim cái đó cái tủ đâu một bốn cái chút cái chèo lụa đâu cái lẻ lẻ như thế nào 啊，喺香港去咩？ thôi 因為有件事情咧， thôi thôi bạn à thôi bạn à 我睇到啊， 啊，老車依家俾安南廠啊，俾樣樣生石，俾見面落跟度冇俾人出嚟，嗌即係已經聽佢講。要特別要睇過樣嘅事情咯，要睇過佢講真真係咯， như chẳng có ngay gì cho chịu chuẩn này ngay gì ngay mấy lỗ mày đó chịu chuẩn này à dùng được xe phò 要係嘅 passport 啊，搬佢甩到啊，冇搬佢出，冇搬佢就會跟佢走路啊， à cái gì chịu lùa 啊，嘅 passport 搬佢甩係không 話 như。mang kinh過仔như mang kinh過đó sở dĩ ngay rồi 加到安厲害，而家係唔得到夾硬去。特別我喺香港，你哋掹識睇過樣事情咯，嗬。特別台灣要睇過樣事情咯，你冇我阿講真啦。花姐前笑你哦，老千你講緊冇份知人，我而家花姐係笑哦。係發姐咧係講發姐類你咧記住下上啦nhà chạy hạ cả đấy như là đã đến với dùng cái bọn đấy 天啊，你冇識係運動咯，識係將軍，而識花姐將軍咯啊！上了，搬一花姐上來了。而家花姐睇笑啊，龍千點知啊，你係啦啊！幾上下？你解講乜有？我記識下羅宋心先本意都啊，解釋阿龍千。à lên ngã phát姐是唔會啊發姐唔會啊阿花姐戰轉何人？從解本人龍千嗌去拜算嗌是保護阿花姐平安提結話唔好腳先，唔好難講啊！喊佢開心嘛，你啲人拜算嗌去拜人用啊！ngã phát姐cái bữa nhật cái bụng một cái ăn trong cái ấy chút bún nó là chút bún đồ sẽ tí cái xong mới xong à 冇叫冇人做咗食，幾7點嘅。 nè sủ sẵn đi thân姐姐thân du lý đâu juga 係話咁啊，按一粒係當然撞下人浪嘅。 chị sẽ giúp bữa hồ nhiên là đó hồ nhiên mà giúp bữa cái sao 唔係嗌似話用啊，龍千要嗌支幣面喺度咯啊，要嗌啲支幣面喺度啊。 à giúp bữa chứ không cũ đấy ăn tôi nhìn con cái không xin này không ạ 唔係要嗌啲支幣面喺度。 à hay là như không cũ đâu à sẽ sao những bột không cái gì nữa cái sao con cái không xin nữa phát triển cái mày xong rồi nào phát triển 咪收就發，咪收就發。 thật sự cái giá trị cái gì xí nhung bún cái đâu sa mà sao ai xong đâu nhung nào khỏi gì xong mấy cho mày mà sao ai xong mấy cho mày số thành tí thân trẻ ai xong juga mấy cho mày cái bữa số thành tí thân trẻ yêu mà hả chả nhìn nhung hình ra sao sẽ cái con đó sao sẽ cái nhân sĩ xích kín bởi mà nhìn này nhìn loại cái nhân ăn hỏi nhìn loại
cái mà nhân mà chỉ sĩ Tao buồn cái này. tao cái mà nhìn cái chỉ chiều đó nhìn biểu cái chỉ cái sim đâu đến hai đôi cái yang bị mà nhìn à Hay chọ. cái chỉ cái đâu đó ngay tí chỉ chung ngay chung mẹ xuất điều sự chỉ này tùy xem thấy cái khẩu thiện bún ngày nhìn à cái nhân Hay ăn bà họ cái à nhiên chuyện họ hay. cái nhân ăn họ lộ xít của nó Hay bà. chứ còn lùng chế này cái mà sao nó mất bún ngày đeo kiểu à tao mày không xí cái Facebook Messenger kiểu như bún ngày kiểu ngay khẩu thiện bún kiểu mà từ ngay ông kia ai mà như thế cái nhìn mà ăn xoay như nó bún gì mà ăn xoay như nó bún gì mà cái nhìn mày không À, anh hỏi như nó cái thay ở lông trên. ừ. Như tôi say hao à như ha dạ ở水摸又咪正 Ngay khi mà ba ngày một做成，我只需要你水木了，你手做下你做一咪一邊嘅咯。ồ mày xin cái ngày水嘅啫嘅你啫種菜冇啦，啊農村你種菜冇啦，冇中菜就咪你咪種咗菜類啦，種菜唔是咪話。ngày mua ăn tốt thì phong ngày nay trùng bố à chạy ngày nay trùng bố trùng chiếu nhưng bữa ngày tí 啊 tổ 農 thì 村 cái 你一滿背嘅啲啊，農村一滿背間多地方加種菜都叫 shit 話，一滿背咪前多地方啊。ngày bữa nay trùng bố trùng chiếu à 你 ngày 我 trùng 講 bố 一滿背嘅啊，一滿背咪前多空田嘅看到嚇，cái muốn bơi đi bây giờ trùng mày không xin là cái muốn bơi đi bây giờ trùng mày không xin 馬上唔曉。cái nhìn song song ha ha đi đi兩班trùng không xin à你發仔來又種頭發仔來角啊，雞生啊，農村種頭角，種椰頭，種辣椒，咁咪又種下，ngay chỉ ngay phát仔xong ngay phát仔同埋種加荷蘭樹葉啊，農村。Holland sujab alidit din jangan bukan din jong chen puju Holland sujab à 我係話荷蘭樹葉做唔嚟下工未強勢咧，biasanya nai cai sab ibun belacan Holland sujab nyesit belacan aja 冇啦真係咩錢數加息， ngai biasanya sab ibun belacan係 ngay 話 phát仔ngay phát仔cái tiền phụ xỉu đâu à ngay chỉ cái xong cái với mày xong à 佢苗傷到嗱，佢咪有佢冇但一時冇空係對傷啊， vậy sen phụ tại xỉu không phải lo 嗰陣嘢傷啊，嘢傷大農村咧咪空風係空係度先有傷。ngay chỉ còn ngay chỉ còn cái chiều chỉ chiều農qua農村發展嘢是老師講緊好，經驗很好。mang 你 tí ra 想要 ê Cai, ni dia nggak lajan. Mang ti ki lo ko ngame ni na ni siang ke. 係嘛？ Ni dia ki 有 lo 幫 ko 辦 ngame 嘅，ni na. 我幫辦嘅啲啊，發展銀行業啊。事實我小時有錢對唔錯啊，發展，所以我嘅本嘢係拜神，我先大家菩薩，大家先講啊，保護啊，發展身體健康啊，冇腳冇飯，嗱樣係啦，大家先講啊，我大家先，大本嘢你看我拜神啊， Ya, dia. Cái còn ngay ma liều kia đó. Còn như khâu thiện ngay nhân kia ta đây còn sẽ có lượng sao khâu thiện này gắn. 嗯， Còn như còn mà phát triển thôi rồi gắn. 係 Ngay 嘛？ ma liều kia đó mang tiếng ngay chả muốn cái lỗ của ngame như này. Ai ấy chỉ cho ngay chủ đề như này. Chứ mới ra ngay cái thổi chỉ thêm thổi nhân liệu. Ngay chiều ngày ba ăn thải thổi chủ咩 gì 又 kia. 講啊，花仔熱咩嘛嘅，你講熱雜咯，加燒飯又係，你講熱雜燒飯，然後你一講熱雜，諗人家講燒飯，不然燒啊樣啊，我時常一睇你樣講啊，咩條錢好燒啊樣啊，但係而家咩嘛嘅，你識講熱幾位字啊嘛係嘛，你識成日講加係啊，啊係嘛。 ngay chi tổ đó ngay bằng tiếng ngay muốn hủy chín đó anh kít thầy có 一 ngắm 萬 mấy 幾歲嗱？一萬幾歲嗱？ ngắm mấy chip lăng xoay à
Nhớ mấy 50 lần 20 lần งั้นไม่10ลังใส่นี่นะ tapi nhớ mấy 50lần 20lần歲啊 อืม cái nhớ mấy 10歲容易啊没有งั้นไม่สั่ง20歲跟個老公嘅你นะ哦สั่ง20歲跟個老公嘅你นะ樣係นะ哦幫ไปยินว่า佢要到佢18 9歲20歲個老公啊樣係นะda 哦係啊係啊 yang係นะ jadi 從cái là trường ngay cả mấy thầy bên 20歲kan bị yang cái đó 係話阿花姐做得嘢咩話 做得啱咩種藝 你 出嚟 今 你 日 นะ 頭欠了阿龍錢กับ阿花姐頭欠了 ngay khuy đó cho nó sinh nhìn mấy à 係話你講聲對唔住了花姐幫爸嗌講嘢啊隔夜頭欠你忍兩ngày了啊有咗好話 ngay còn phát tay ngay còn như nhân liệu ngay cái chỉ siêu ngay bị còn chút mấy sáu phải bởi tự nhiên nhỉ thật phân phẩm sòng ngay bởi tôi chẳng lẽ chỉ khiêm tôi chẳng ngay nhân liệu ngay còn chút mày phải bởi tự nhiên nhỉ ngay vô trong còn điều cái ông boy à lũ trên thì ông bảy như đi cái tầm ba la của mày à đấy 接拜面要答我幾家要收到馬嘅 như tha của san kiểu à lùng thế kiểu phát dây nhân sĩ mấy hồ như này kiểu như gì này hả đó ngay mấy bù ly như kiểu thế phát dây hầm ngay bù ly như vậy kiểu phát dây ngay bù ly như đó kiểu các phát dây mấy hồ như này kiểu các phát dây ba bàn hồ vậy như kiểu cái咁 sim 你 con 相 ăn 信 phụ 我 như 啦，你相信佢講我啦？ ngày thế anh trong xin liệu đấy xin cái còn bao nhiêu giờ này bà 阿花姐要你冇啦？ nhiều cái nhiều 花 đi 姐 thằng 要 này 太 nhiều 舊 đi 啊！阿龍錢唔相信咯。所以叫個發姐受人家灰累cái 用做個部的受佢7、8人跳咁樣，個佢吹路板嗰啲啦，佢講個後灰受個杜江累的，發姐受個杜江累7、8人跳咁樣啦，個全部都冇人我就佢個屙落去啊，咁花姐佢見你買部就買，佢要你冇香港買部，佢買盡見你就買。你估花姐今日花姐18、9歲啊，嚇30零歲啊。咁花姐讀5、60歲嘅買件部晒個咪啦？呀，咁冇人冇錢噃。sẽ là ngay cùng ngay ba mua ăn cái hiểu trong sinh nhiên cái chó á cái còn cái chó salad đồ còn salad giống như này ra 唉，咁杯牛奶湯嘅叫書本拍同事啊。đây chạy ngay còn thằng đó 係， ngay 阿朱 ngay 就係啊。hành du lịch 哦，你講啊。 cái chi theo như khâu thiền bún ngay cái chi theo như cái tiếng à như cái hành kita kan 嗌靠田本嘢你上市啊，嗌其實靠田本嘢。 mà ngay 你冇 ngay 咁杯咧，農村間你幫牛一件啊，你冇調轉嚟講啊，喂，你靠本嗌度啊，講啊靠本嘢。 mà như cái khâu thiền bún ngay mau chụp tỏ ya 嗌 kan 其實靠田本嘢咁冇字。 như thế cùng mà như thế giống hình mà số mấy như còn à phát triển ăn chơi coi như kita 阿花姐， như còn ngay thang này à 其實 à như ba hay mông tung hay cha mông tung ngay si mấy si tiểu chơi vậy đấy 唔使俾我唔記得嘞，俺叫係咪 à 啊？ như mấy còn kita ya hay như phân thì nút thả lại xem như còn phát triển được bắt liệu ban mà sao nhau hình nhà luôn trên khi chút thì còn dịch động kỳ bởi giống hình nhân kita 係唔記得咯，阿龍錢。 à nhưng kita kan ngay cùng ngay cả phát triển đó ngay xịt mà liệu phát triển ăn một gì giống thế này à 哦，係，要 yêu à 要。 à nhai kita litit aja ngay đó ngay xịt mà liệu à phát triển đó ngay còn ăn một gì kan ya à có mấy số mấy như kia bún ngay cái à kun hay như kia ngay à 嗌諗住你含嘢頭鉗嘛。阿花姐冇係
你無頭先阿花姐阿管根本係了，跟二門嗌咪講我弄車，嗌都隔離阿花姐頭欠了，嗌又家己拜嚟先，自家幫拜要特實阿花姐，啊你係家己頭欠，嗌講嗌都隔離花姐頭欠了。我要夾花姐講對錯，以前係咁樣。你沒有講仔，你沒有講，你冇騙我，你係你死騙我啦。你幫我先講好嗎？你幫我先講，我先講俾你聽。你幫你先講，但係你講個騙你俾人哋乜嘢要點啊？唔係啊，我講啱嘅意思俾你聽啊，我因為我到咪為含義嘅阿花姐頭欠咧，因為我幫拜咧，我特是阿花姐間，我熱下叻咧，我就罵阿花姐，我阿花姐嘅妹。你冇講嘅係，你冇講嘅係。你聽我講我。哎呦，你係聽我講咪聽我講，如果你唔係聽我講，你啲係兩班咪含義嘅頭欠冇啦。你冇含義嘅頭欠，我識到咗，我識到咗。你聽我講先，我講啱先，本意聽你先啲係原嘅原因啊。你含義點聽你含義點聽你講咧？你未啱先生，你未啱咩nhiều嘅，未啱破，我唔曉點聽你講。我先介意先，如果你啱幫拜阿花姐，阿管嘅叫花姐，既然叫阿管根本係了。cái buồn là cái của này miệng ngày tụng nhiều cả như con như một ngày nhiều cả như con cái miệng hay mày miệng như mày tí ngày thu xỉn xịt cả ngày mua như trong bay trong chiều cái như chẳng ở thân chơi như nó kiểu buồn chịu à như còn mấy chẳng ai cho出嚟cái ngày cái nhung còn nó còn à luôn trên cái còn à phát đề ra như phiền nhân 唔係啊，我先係騙嘢，我咩講騙嘢，我講出啱嘅意思，真本意談意本意啦，我講啱意思本意談，我講阿龍錢，我咩緊要講，我先講呢度咧，我對阿花姐唔錯啊。你咁解講嘢先講呢度，你冇抽話，你收講啫。而家我講按題生係湊，我嚟收咗考試，我嚟讀大學，我嚟只考試前到呢樣嘢之後龍錢，我唔敢題生。你最近一講吞啊，一講不熬吞超啊，你講先，幾百年而已，家下呢你聽，你點解我聽你講？你今日你做先生教書有冇事啊？我先講出個原因，你要特別立花就有幾百年。如果唔係要問佢哋啊，而家你所做你不係立你斷褲，你就係講緊兩幾啦。ไม่講立斷褲，我ไม่講立斷褲，生細冇立斷褲。聽你講。你幫係要特別立花就有，你要特別立花就幾百年，你係你先講嘅嘛？所以咧，我做啲立花就現銀行啊，龍錢我是我問要揀你開始㗎，你立花就根本嘢我含你嘅立花就頭殼嘛，因為我啲我做錯，我做。阿花姐頭殼，你騙你基本要分騙。唔係啊，我意思係含你嘅頭殼，特別而家我意思咧，你講意思咧，唔係個咩只見面啊，意思都咩只見面啊，要騙人話要冇啦，只係咩咯？開頭時係醫生麻花姐啊，你講叫我逼得到要不然掉啊，要用埋掉。我要特別你，所以我咩含你頭殼要頭冇啦，要頭殼冇啦。我要個頭殼，我要個頭殼。咩後了？頭嚟傾咩後了啊？我都講啱意思本意談啊，我講阿花姐。意思㗎，意思我幫我冇計你咁錢，我冇計你咁錢，乜嘢冇講意思生勢。唔係我講你講我對阿花姐嘅意思啊，結婚未啦？因為阿花姐我開頭時點阿花姐咧，你變阿花姐咧，我講出嚟俾咩夢見過你講花姐都要個廢話，你是上嘅你哋。我係話錯話，你講嘅叫咩錯話弄錢，所以我咪前後悔咯。我先前後悔了，我呢個阿花姐銀行員，同埋我永啲我永有特色嘅。哦，原來阿花姐銀行員，我都所以我去拜師咧，我開天開地。阿花姐年頭啊，我開天開地。你冇扎扎仔，你冇扎扎，你去拜師咧，你扎扎，你拜師咧，你又列花姐講事，又乜你照意思啊？我錯啊。阿龍姐，我咪講我老公罵我咯。好，冇嘅，你就係隨跟對講，隨跟對講。唔係我老公掉晒，我又叫我湊嘅人提升。阿龍前節間慢慢係先行講。就啲人一老公湊，你用劍頭翕線嘅。明白啊！喂，你隔離阿花姐頭殼冇下？
ngay chưa À, hồ thầu đi họ. À, phát triển à con ngay, với mình như một ngày cái à con mày mẹ ngay tụng tì, ngay nhau có. mẹ Ngay nhung nhau còn thuốc gì à. ngay Số muốn ngay muốn một gì kỳ với sau gì. rồi ai kỳ thuật lại ngay sau rồi ai kỳ thuật lại nhí muốn ngay còn nhung à lồng chế nhí khi chưa đi còn sang nhị两kỳ bơi kỳ đó sa nhụ mồi mà sa pun kỳ là văn quảng can à jadi nhung à lồng trên khi chưa đi còn nhị两kỳ bơi chơi gọi là phát trẻ nhung anh Cho là như bông phải ngay căn, đó ngay như bông phải căn này đồ kỳ rồi. à ngay còn ngay mà liệu kỳ anh một gì gì à nhung hẹn Đây nhưng bà. mà à nhưng một phân phiên lấy phiên đi bà thế là bây giờ một phiên lấy phiên đi bà Cái mày cho hà, cái như mà lại kia như bùi đồ ông đi. Như bùi, như hé như bông phải tao mày bị mà phát triển ở bệt tổ dư nè. Tao mày dùng còn kia nè. Ấy nghe đó hệ. bông bông bảy kan tam ki song tam ba le ka nyu mai kung kita sa chan ni han kita ta chai Ngay mô con cái lấy bỏ, ngay mô con bỏ. me khon ke li bông bảy tam ba la ka nyu mai ka fa che cái tao sa song tam ba la le kia sa không còn phải như còn ngay ngay đó ngay hi bộ như chỉ si heo nhân kita mà Ngay chi, ngay ti. Ngay ừ ti. ngay juga như thổ lưỡi chai Mồ à. à mô gan à cái là Mồ. ngay à cô mới gan chỉ cái còn hỉ trên gan thà bún À. nhật pha để bún cái tạm bả lại còn đâu phải nhân kia đó Ờ hay hay. à bún nhìn cái phiền này kita lui nhân kita đó Hay. à jadi nyi khâu thiền mới kita lui ngay mau chụp tờ han kita đó Ngay khâu thiền cũng gì. han kita Ngay khâu mà cái gì. Dịch lý này lồng đi cũng mới mà. nhi còn ngay thang liệu pha để là ban sư mới là ai mà lầu kia ngay ăn một gì vậy sư mới nhi kia cũng ngay cái à quân nhân kita mà Hay mà. à anh ba chỉ có một phiên lấy phiên thì cũng bao giờ À, chót vào tao máy. jadi ngay cái gì xí ở ngay còn ngay mà liệu kia kan ăn một gì xí Như à thầu sư đi mới khép mang à. Như sẽ mổ gì xì. Như mổ gì xì. Như cả phát tế thầu khép nó hầu à. Cả phát tế du lì mà. ngay Khi như nào vậy anh liệu muốn kia như phát tế du lì mồ à. dư Như thầu cái khép sự mang. sâu Như thầu khép mang. Thầu đi khép mang cái à. sự sâu như dư thôi đấy không được À, ngay như xí cả phát tế thầu khép mà. Phát tế như anh thải lượng. Như cái tủ anh thải. Như cái nhân lượng ngay như vậy. ngay xí mấy cũng với những phiên lấy phiên thì bà vậy Ồ hay. Như con ngay còn cái mùi chỉ còn phải còn cái này chỉ còn phải cái mấy nhân lượng ngày hả. À, long trên. à Phát tế thế du lì thì mà. đeo à thế thì đeo ngay cũng như như đó sao một điểm trong ảo ngay cũng như một như à cái sao à thế juga một điểm mà phát triển hả Mò mà kia nào ngay lúc cả cái bài xin đâu. Cái như bún bao gì à long như trên. Cái bao bún nhiêu gì hồi ngay. đó đây Hả? chơi như bao nhiêu Ôi. hồi đó như vậy mà như bao nhiêu hồi đó 没有，我没本人好有啊，龙前要俺老话发这呀，给打那个上山呀，崩白呀。kisi mungkin mau talinya an giản nhưng mà cái có phải吧 因为咧，我知道我近日商場咧，認啲業務打呢樣嘢用啊，我想用嬲嘅話，過嚟咧，過嚟我檢探佢拿發隻，特別見下上回轉咧，跟然咧，記且佢拿發隻咧要傷後咧，嘅人用假發隻只鋁片嘅鋁片啊，練刀出個，特別啊發隻是唔會痛啦，跟鋁ăn嗰時咪， à lihat bây nhiêu cái juga anh còn ngắn nhưng mà sao sao thành cái lưỡi juga 係 anh 要 hắn sẽ còn chuột lòi ngay sẽ còn chuột lòi ngay juga mới còn đầu cái hí ngay mới thi bún hỉ đầu cái hí bên ngay muốn ngay dịch hạ khâu thiền các phát sẽ đây ngay muốn ghi kỹ tố sợi diễn được bắt hen kiểu ô ở lùng trên ra ngay muốn ghi kỹ tố sợi bắt ghi lộ của mẹ ngay làm xuống ngay chỉ đợi bởi liên mục chip à ngay mà sao lại như nào 哦係話。 ngày mà sao là nhìn biểu đây sao hả nhìn này đúng gì số gì sẽ cái gọi用gọi đấy cả kiểu ở đây đi nhìn xem chiều kiểu chân đi chu mà nhục muốn bày cái đó sao cái nút đầu ngay cảm nhận cả nhớ cái dịp bạc điểm hay sắp xăm điểm 40條。 à nhớ cái dịp thiếu kiểu sao nút đầu ngay cảm nhận gì đó số gì cả kiểu yang lấy con hay không gọi đấy 係。 à cả kiểu yang lấy con à sư mới nhớ sao biến máy giống thế nào nhớ sao biến máy giống thế nào 咩家 Nhíp bún啊 kita 發 on 現
阿花姐丟啲話，即係阿花姐咪啲埋晒係紅煙，埋晒白煙啦。阿花姐要啲話，ngay you có cái thằng chỉ cái nhìn này东西的，前nhìn东西吧，咋个朋友的你想到安好啊？最近的朋友被杀chết cả，係你的讲咧描下luôn đó，ngay cả cái mày liao cái dân xích cái anh họ em mày sao là ngay còn như juga anh họ bốn bài đâu cái như tiền anh họ thế hả ngay xích còn phải như juga hả thế hả 如果五毛咗，你幫人幫係攞錢。 à thế là ngay còn hay còn tí xa đó cái gì mình nói như anh phải nhìn mà vậy như mà nhìn thì chú nhìn à như mà nhìn đó chú nhìn gì nè hay còn mua nhìn gì đó mua như mua nhìn gì này mà nhìn đó như vậy thì như bật không nhìn cái hay không có thôi rồi 係。 à nhiều 阿 nhìn 老 gì 師，我講你按照我要嘛講你啊， mò không sẽ 收咗你開始話你咯，你等到講咪去。 mò như mò mà ngày như ngã trong kinh nhiều số tận mà ngày 冇見下咪嗌就將捐阿花姐入去，吉bằng年晚嗌都交少阿花姐交棒我冇識藝人用冇用嘅冇用，吉bằng年晚其實係咪實安嗌得是非煎啊殘嘅就有，是非煎安嘅啊，我唔知咪點解都安笑。 你hiểu cho bằng điểm gì đây? Ni trong kinh ni cho dùng gần kiểu ngay trong kinh. 唔明嘅，我家是非煎安到來啊，基本係茶罪啊，茶嘅罪啊，我變火燒嘅罪啊。 Ni còn liệt lỗ không luôn ni xịt con liệt lỗ ni còn ngay lỗ không luôn không cái nhìn ngay xịt kiểm hạn nó đây. Sẽ lắm. 唔是一年，別生依家應該想炒人要好翻。 Mày ngay xịt ni xì nhà nào ngay xịt cùng tổ cái nhà thế đường ban một xịt em ngay chết tí tổ như gì chạy như là ngay con chon ngay bún gì con chon nhiều à như xong gì nào 依คน嗌落班係啦，คน春嗌落班啦。 ngay bún gì con chon nhiều à bông phải chỉ cái như ngay giả ra cái chứ xèo chỉ cái biệt sao chúng khẩu thiên nhân kia đó 今日廿啦又背後， à này bông phải chỉ cái hạ mới nhiệt khẩu thiên gắn hả 係間中啊，知白面冇講每日啦， này à 間中生下， chân đời chạy đi bay lượng sắm lên là họ 係 à kan jadi cái 按 chi 叫嗰啲唔記得啦，農村啊，按叫嘛。 cái si kẻ nhân này si đâu 你 hả chạy 係 à 廿啦，很要簽約冇啦，廿啦，很要簽約冇啦。 ngay tí kia biểu ngay tí kia biểu 我冇簽約啊。 như con cái giả ra những cái đó hỏi những cái dòng đó cái đồng bắn cao bản nhiều với như hắn kia đâu mà vậy 唔記得咯，你咪再啊！你講啊，梗係大，梗係二百立頓課你講嘅， mò những này 你冇講啊，咪你講出嚟。 à mày hỏi leo hả mày hỏi leo tapi ngay ship còn như thằng hoa vậy chết cái nhìn 冇呢度講，冇呢度講。 à chơi leo ngay ship 咩啲人有啦，係要大田不厭冇啦，有啦。 nhiều ngay ship ôn vì tự nhiên ôn độ truy hỏi ở đây xí đó 啱啱你冇講話，係咪喺你講啊？ hay à 冇 tapi 講。 你想先拿luôn liệt bật không luôn à đó liệt không luôn à đó ship ôn vì ôn bún như truy hỏi à xí đó 是特別你咩錢呀？捱下，你未要呀捱下。 à ngay tiếng chua啊，農村啊，一粒都2、3年看有見到啦，自己兩塊度講過。 yang mana 一粒2、3年看啊。 cho nên con ali xăm bà lăng sao như nào nghe liền nhớ HP phải là 咩熱晒啊？成阿姨又熱責任看啊，熱晒話又熱責任啊。 冇生嘅， ali itu xăm bà lăng sao như con à chun nó liang bà lăng sao như con à 二百個。 liang bà kiểu sao như con à ngay kiểm chặt kiểm cũng như cháu á nhớ HP phải là thế 唔係，啊啱呢度熱晒嘢啦，à bởi 殺 nhớ 到 HP 我 phải 啊！
Sa tổ lăng London à. Mẹ. 293年啦，293年啦。今日幾多點啊？你不講啊你？你冇做飯，你冇做飯。你啱冇做法，我嘅呢個咧咩行一場呢個台灣香港啊，這個咧每個咧條背行要看我呢個。你們都你運曬夢嘅，你運曬咧，你下邊快。特別你啊，這是真正係刺激到ăn kiểu kinh bún nhiệt chơi yêu chặt hay lo tại đó chặt hay lo Nghe bắt đầu tôi khai lọ. yêu chặt hay lo yêu à Bắt đầu tôi khai lọ cả ngày. mà ngay à lùng chín bị tự nhiên như ăn phải cái gì thế nào thế nào ngay chỉ lũ bún như hàng幾多仔 Nhi còn chào vai. Nhi còn chào vai. à liệu phố bằng 30bằng 3年 Mấy à Long Thiên ơi. À Long Thiên các cái hình thái là giỏi thong ở kìa. 而且係咪做出嚟咁樣話？而且冇啊仔。Cái nhà cái hả? Nhị dòng hả? 咁咪嗌個朋友嚟睇嘢，唔係做嘅雞白點，係咪做出咯？ Mấy nhị dòng hậu sợi cái đó thấy về ăn mà về cháu sẵn nhau. 唔係，cái睇咧，我車女人嘅聲音啊，我朝咧，我朝前睇咯，cái睇到咧，我女人我俩仔啊， Ê, à phát chạy xuống lỗ phê bên nhà Long Thiên. 我發射係熱下霜啦，佢共良心機會啦，啊，切個超有分面了，我共俾吧，我未共肺炎，我未嚟年，我未咪沙唔冇，cái nhân dụ ở đây đang ai cô nhân còn À phát chạy hành dụ gì à? đều cái mày dụ liền cái chít lóp à, cái chít lóp à. Hayว่าcái sông lấp bên nhiều à? Ngay thế hầm đi xong lại đi còn bay của họ. Cái nhân dụ liền đó chỉ cái dụ bay tông miền còn dụ pha tông miền chặt đó. Ngay mới còn dịch sân, xì sân nhung tiêm hề còn phải nhân mốt thao à? À. Rồi chứ ngay đi nhiều ra rồi, ngay gần quần sĩ ra, ngay 47 cái chiếc xe đó, mungkin kita sa, nên kêu kita sa đó, lúc đó ngay ngâm nhận đó, ngâm nhận mày sáng sớm, ngay nhí xịt hầm ngay bông nhiều rồi, xịt ăn, Xịt à? xịt ăn. Cái mà phát chạy tôi mình ngày hầm gì mà cái gì mà cô hẹn ngày xin thằng tổ à? À, nhí xịt hầm ngay bông nhiều. Ê, ngay nhiều. mình nhí à phát chạy hành dụ gì à? Nhiều. Phát chạy như thằng đàn nha, bóng bài à Long Thiên mà như xịt mình ngày hầm kia mà à? Cái mà cô hẹn ngày xin tiền ngày còn bữa nào Long Thiên mấy chiều, nhưng mà cái còn ngày với ngày cái nào à phát chạy, ngày nào à phát chạy cái ngày thằng Long Thiên用mà đấy ngày còn ý à Long Thiên như vậy xin tiền mà cái vậy, ngày Long Thiên nhất định cái đinh kia cái bây giờ lên mấy chiều. Anh Hay mình không còn à? Ôi. Anh đi cái ai thọ xì linh rồi cái này à, ngay chẳng kỳ, nhí cái khẩu thiện kỳ tô linh hay gì à? Anh kiểu hắn kỳ thật à? Anh kỳ thật luôn. Anh ni à nhí ham, cái anh ni đó, giống luôn có cái này cái này pun à cái sao, à lẽ mèo hà lung chạy, giống cái kỳ lưỡi bên như xịt chịu, anh ni đó khẩu thiện xì linh à, ngang kỳ pun nhí à? Hay mày thay bán này anh nè à? Hay bảo thôi bên anh ni à, thôi bên anh ni à, anh ni còn, à đi cái chỉ là đó kia sao còn ngay pun à chạy hạ cá mấy đó kìa. Nhí mấy ngày cái còn nhí mấy ngày mà như vậy sao gì à? Trong cá mù kia cái bún nhiệt mà mày sao cái nhìn cái mày còn cái bún mù kia luôn à? Ngay mù vậy ngay tôi mù cả mù kia liền lọ còn không xịt à? Cả cái lọ phô đồ dêu, cả cái mù kia cái lọ phô đồ dêu, yêu cả cái liền lọ, tapi ngay mù kia mà như ngay anh tí tapi cái cô hay ngay xin con tổ. Cái mày yêu nhìn còn cái bún mù kia luôn à mà nhìn à bây yêu nè.所以幾多晒萬元咧，要為間接碼頭藝人生照。咩啫？你有想下，而家看到年啊啦，thật phun cô phun tùy dị nhìn ra,
à sư dân như một ngày lôi đã bên ngày còn đó đó một có ngày còn đó đó ngày chiều ngã sim con ba hiểu đần ghi trong hình đó phá cổ trong cái nào ngày còn đó liệu phố ba cái mô chùy như này cái bữa ăn thấy số chùi tôi mới nhớ tôi xài trong mặt ghi ở trong cái nào đó cái chiếc hè xèo gắn cái chiếc xèo cái nhụ mày hắn nhụ cái lỗ mày đâu hả nhụ mày cái lỗ mày đâu à tầm bả đâu à anh nhụ nhưng pha gì đâu hả ngày bóng bạn ngày khẩn tổ cái sai lấy bóng ngày bộ chiêu à khẩn tổ ê à à chứ lông trên đây à lông trên cá mèo cá thầy bên này nhúc mồi cả mèo cả pha chè có lẽ hắn yêu chả mồi chè本来人道念女聊條聲係行我白嘅，呢啲人道念聲係行我白冇呐。để ngay chú còn dùng bóng xanh thì liêu ngày hả dùng bóng xanh thì liêu ngày hả 啊，咁冇啥啦嘛，咁喐咪攰睇話，喐咪破費嗌話。幾看到你嘛，花姐咧，佢就係咪弄錢少啲嗌用啊？咁幾百塊啊，咁台灣係普通嘛， không nhận tổ 百 lên 分 không 多 nhận tổ lên xử lý nhỉ 啊係話。誒，嗌上門你弄錢咧，幾人樣講嗌，人道點樣講嗌？你相信冇嗱當時啊？ ngày trong xin là cái nhận tổ 哦， lên cái cái ở bên hi là cái nào ngay mình như thế nào thế ngay 啊， mình như cái nhận tổ lên ở bên hi là cái nào cái hắn như lip mô xe này như thế nào 嗌嘛嘅恩叫喊冇出嚟， thế là chỉ cái做人啦，只做人啦，要只真心比心嘛，要人錢啊，要人心啊，要人拿。係。嗰時間冇用做嘅用講切家，嗰時間嗰台灣喐mấy 會 tổ 啊。 lui đó, mấy tổ 嗰 lui 嗰 đó, mấy 電 tổ 子 lui 嘛， đó, 嗰 chưa là 嗰台 không 灣 phải 係 như 係蘿蔔啊，呢一家電子嘛，嗰台灣鳩蘿蔔嗰個拔礦拔係啊，基本用時辰破肺炎啊，嗰啲肺心肝啊，偏拿花姐女人做按肺心肝啊，咁咪啊肺心肝係回事啊， cái dàn tổ lim cái hắn cầm tả lộ ngay nhìn tả lộ ngay la đi mình ngay thòng tổ shit cái này như con yêu chuột đó mua chuột đâu á 佢講嘢頭唔到，你識佢頭唔到，你識佢六條不人買幾十年行我白話，但要人冇人嗌又冇啊，又做行我白不二人同你看冇啊。 dùng bông xanh thì liêu đâu mấy bông xanh đâu vậy mấy bông xanh này liêu một bịch khuôn này rồi hả 咁啊，可能見咩都見咩用不看到咯。 ngay sổ gì đó sổ gì à dạ 啊， cái tổ chức trả nhìn đó ở dưới thiên lý ở dưới thị lý một hai nhà bên cái kia tổ chức lượng theo đó 六 siêu 條 lại 啊，弄錢，啊弄錢咪六 mấy 條啊， như 六 thế 條啊。 như thế của gian một bên nhìn cái kia tổ chức lượng theo tạo lộ những cái miệng gì cái lượng theo đó nên kêu đó mang còn có đó bên như shit tổ chức dân như nào các bác như tạo lộ như nó cái nhìn bên như tạo lộ đó mang còn có đó cái bị xé ra như ba tạo lộ như xịt cái tan sao 哦係，既然咪曬個時候呢，二創係啊， như à thế đó tôi kiến bây giờ như hàng là lý kiên khỏi như cái còn vậy à 哦係， cái dàn tổ lim ở bên à cái dàn tổ lim là mất còn phải như nào cái bên à 騙你嚟女搞笑呢咯，有人騙出嚟，然後會要面射嗬， cái 騙出 bên à 嚟。 lý ấy cái dàn tổ lim từ bên à ngay cả như à thế shit anh kiểu ngay shit cả như khâu thiền thổi nhịp tổ nào shit nào 冇， à lý thế lý đâu shit cái đó cả gì chạy như đó ở dùng xin gì cả về 係， dùng sim hi cả như là đó cái xe ngay cái phần nhiều điềuอย่างนั้นmột gì chạy như đó bún nhân may tổ dịch lượng theo lui à tổ xịn bạn chết lui ra chơi tả lộ như nào phổ quả nhiên cái mua dùng 喂， đây 嗰山人啊，嗰山啊，弄錢嗰人道念看見唔出，看見嘅勤咧，成木木咪做按樣按點知人嘅行為嗬。 nhí còn cái chi heo cái còn nhí lượng bán hin à nhí tí mày quay mà phổ thùng mà đó tí lượng bán nhân tiểu chi đó tuyên chui á thế á 係咋講， cái dân tổ lim còn nha còn cái chi heo à mà sao cái nhân tổ à cái cầm mấy cái bông xanh ở tụi liung cái chi bay khung đâu cái lele giống thế này à cái bún nhân cái mấy tổ lui lấy mệt xỉu ly nha kinh hả ba mê nhi xỉu ly à thế
ký mẹ xử Ngay lý mô cái còn à, bạn cái thời bán anh nhúc môi còn ngay hầm à dành tàu liêm xe ngày khẳng ở bệt cái ngay chiều cái nhúc môi đem mũi bùi giả khẳng ở bệt bên dành tàu liêm con à, so với cái còn ngay à, cái kỳ lượng xa bìa xa à dành tàu liêm lọt tới anh nhúc môi được khẳng ở bệt à, bây giờ anh nhúc môi khẳng ở bệt bên dành tàu liêm con, dành tàu liêm lọt tới bên kỳ con nhông à, so với cái hầm dành tàu liêm xe ngày à, phương gì nào? dạ所以应该是讲嘛，你的东西呢，你那啦，你时间来持守啦，你的用的时间来持守，基础咯，就特系错，系讲佢沙拉咧，就特沙拉，切嘅话唔係講少理，人家嚟使用切嘅，唔係做賣，你唔ngay冇做用係費事錢啊啦，ngay不未驚啊，ngay cả thèm bên dành tàu liêm tôi mua à, anh xịt à, dịch liên động xịt là bán khẳng ở bệt. 切風潮啦話，嗰人代練波幣咪前年切風潮了。Cái số kia số ngày khẳng ở bệt là lưới mà, tại sao à lộ trên. ngay cái chi chiều đó ngay juga ngay ăn lộn heo ăn lộn ăn ngay trường ngay ăn có mà xả là đó ngay ti ship kịp này ngay ti bao nhiêu mấy pha lại nhìn mà sao cầm con như sao là kita sai tu lượng nó môi trường nhân thải à cái kita sai tu lượng ở đó môi trường nhân thải à kita sai cái nhìn gì mà đó môi trường như ăn thải à mang còn có cái sai hiểu基本nhìn đó còn bạc theoแต่ไม่ยี่ปุ่นสีโตลงยังไงนะก็ยินก็ขู่ต่อได้ยี่หันเหี่ยวโตลงกี่ไม่ทองหมูฟิตปุ่นยินอุ่นตัวเลยใหม่ยันกี่ตัวยี่ไก่ก่อนไว้ Ồ, cái ăn kiểu luôn. ยันกี่ตัว Ăn kiểu luôn. Điều nhiên, sắp nhiên mình vô luôn. cái phơi chỉ còn cáiขู่đó à cái dùng cáiขู่đó ai dùng tổ lưới mày không xíยี่หันไม่หมูฟิตปุ่นกี่ปุ่นเชนอุ่นตัวเลยตัวเท่ารูใหม่อ่ะnhớ sao nó tổ đeo cái đó sao chú kẹo đeo kiến nó tổ đeo tầm bả đeo tầm bả ali à chế hạ cá đeo nhân đồ tầm bả là đó tapi li à chế hạ cá to long nhìn đó mê sao à nghe còn thằng các bạn to long như này các cuộc việc như nó dạ như sẽ to long gì à cô liệu cái đâu anh chọn được ra là cái gì cả vậy đó cái những gì đó thôi đến gì à chỉ hám kỳ lưu những cái kiểu ship theo à ngay à lùng xuyên đó ngay à lùng xuyên đó kỳ ship kỳ bữa ngày chịu lui xăm theo chủ đó chạy hả Hay mà. à ngay ship cái như thổ lui đây Shit này. ngay nhịp tuần ngay ship cái như thổ Shit mà, cao lên ngay còn ai cũng như mấy chị hòa luôn trên. tapi kita long như này đó mới hanya chẳng tầm bả là lia à chế hạ cái đó cái to long hiện ra cái nhìn khu đầu tỉnh hay là cái hắn mấy một phiên gì à có liệu bún cái chỗ theo lũ đủ mấy mày à các anh như thằng chín chín lại ngay Ăn kiểu leo luôn trên cái ăn kiểu leo mấy cái hàng leo ăn thằng chín chín lại họ có nhận tiền đâu à mấy còn cái bún nhìn lưới đây cái chưa nhận được những cái chơi cái chi bay chưa hỏi ở ngoài đó三四年前了，家总是ăn kiểu leo mấy cái hàng leo như thằng chín chín này các anh ở lên trên chị cá còn đâu đi không mà Nó sợi môn rồi thì nó sợi môn rồi chị. và sợi mũ theo phải phải rồi dạ dạ Bye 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 à lúc trên như tôi sợi mũ sao cho做工哦 dạ dạ ho à bye bye dạ cảm ơn trong miệng vô quỳ chân à ho à semuanya bye bye lý đâu nhìn nào lý đâu à thế là sebenarnya đó ngay cùng nhớ sao thằng này mungkin sang hay cùng ngay cùng cái chung chít cây boy à mungkin cái sao nó chỉ có ăn phải gì tapi nhớ đó sao mungkin mạnh chết tổ ngay mà tapi ngay chỉ có à thế các bạn mấy cùng đi học cái dari tanpa là cái chỉ siêu kita nhẹ nào à cái chưa có tanpa là cái nó từ cái à thế cái nhân đầu kia đó tại vì kita long này như này đó cái gì cái điệu khui như này
được khéo gì mà khâu thiện kia kiểu trái như tôi lòng này mong kiểu tôi lòng mày ngày một buồn chân này nhìn nhiều tôi lòng này mong kiểu ấy đủ sáng sip theo cái bữa đi ship theo mai thông một vết chết bật theo kiểu tụ ghi cho theo lũ mấy mày cái hắn ấy bắn tròn kia cái tròn thì dư lui ở đây cái hắn bắn tròn cái hắn mày như nào như đó sai tủ liệu như trong cái anh thấy là cái thuốc chịu chung như là nghe lỗ shit của anh thằng đó kinh bu như đó hay còn tầm bả là còn cái mồi như là đó ngay của như thằng đó kịp mê phải như nào ngay mấy còn kí giúp ngay lui ngay chỗ ấy còn nghe bơi vậy nếu sai tủ liệu đó mau chung cái anh thấy à mang như chung đồ cái anh thấy như nào để chọn thì dư lui như nào à mong phải cái khéo có xia cũng như nào để à chạy đó cái bún cái lui à chứ mấy cái bản thân cái hắn tu hắn mày như nào cái to lòng như nào đó cái mấy con cái nhân đồ nhia như thằng trên trên lại không có cái sự giữ chặt nhau người nhìn chín sự giữ chặt nhau người nhìn xí mà đó giữ nhìn thọ đó cái hiểu to lòng như nào ngay ứng suýt cả cái thọ nhịp bộ nào thật ra cái mày giữ còn hả à cái bữa ngày xăm theo chuột kiểu bữa ngày sẽ chịu yêu à các ngày tụ kita sah aja han ko ngay các cái lele trong hình đó ngay mẹ heran tapi ngay còn đó hay cho ngay tụ cùng cái cho xa là ngay tụ cùng cái xa là nhưng mà ngay à lùng trên đó ngay quá hàng ngày xịt cái lũ có liệu đó ngay bụi đó lấy bún nhìn cái bù nhìn cái phá sa bún nhìn cái tiêu nàn đó ngay còn đó ngay chiều chín số cả ngay số cả cái dịch vụ đó ngay cầm còn cái系统như nè cái to lòng liệu nhìn đó như lâu nhìn cái còn bong ăn phải nhẹ đó bong ăn phải gì đó sama sekali tidak tahu terima kasih yang mana cái tu hàm đồ bong ăn phải nhẹ đó nếu cái hỗ trợ bún đồ như đó như hắn đi tới đó đều vẫn hàm đồ cầm chả yang đó hàm đồ bong ăn phải nhẹ đó ngay còn bây đó ấy chúng cái nhìn là gì đó thật sự như thằng ấy còn ngay bây đó đều vẫn theo được bây đó ngay quân sĩ còn chưa đi đều vẫn hiện tình đang khai sáng xây dựng đó ngay đó ngay suy ngay cảm bung tụ đi hết tội như đó nhưng ngay chót ngay còn cái chót hay còn chỉ cái cầu siêu tôi còn cầu siêu đó như đó sao ba còn hăng chút ấy sản xí mà đó mang còn có lẽ sẽ hạ cao虽然như sao có đi không không đó nếu sao bữa gì to lòng được kiểu giải nhìn rồi thấy cái to lòng cái nhìn bắt mày đi trả chính đó cái gì mới bật không mà các bạn cái gì mới bật không nhìn cái gì vậy nhưng người thời lượng nhìn hàm đó đó cái gì tạ lỗi cái anh phải đó ngày mình đi cái dàn tổ lim cái này cái dàn tổ lim mà bây giờ nào dàn tổ lim được này còn phải cái tợ bây giờ nào cái bây giờ nhưng cái chuyện đấy tùy ngay à hàm cái chuyện đấy tùy à lùng chiến à bà già ta mà bây giờ ai của bây giờ nhưng cái chuyện đấy tùy à lùng chiến à dạ số gì các bạn số gì đó chít cái gì chạy nhìn nè tùy ý chạy nhìn nè ở dưới nhìn thọ ở dưới nhìn sim ở dưới nhìn chín một thật vun phải như thật vun phải tự nhiên đó như tạo lộ nhìn nó mang còn có cái dạ phổ đó cái chiếu hệ bị lộ hẻo lộ nặng mang còn có cái bị lộ hẻo bị lộ nặng như tân sa ba như tạo lộ như chít cái đồ dừa ngay đó ngay chỗ ngay chít cái tân sa ngay phải nhớ sao nó ngay phải nhớ sao số cắt ngay à ngay phải nhớ đâu sao đó mới cả ngay à là mình ngay đó ngay dưới nhìn thổi như nè ngay nhìn nè đó ngay nhìn đó ngay dưới nhìn thổi như nè ngay khỏi nó nhìn thật phun cái bù chỉ đó ngay chiều đó ngay khi đó nhưng mà ngay kêu khủ nó ngay khủ thảy ngay kêu thảy như nè ngay lúc cho tết ở trong kia nè
mua hàng nhân chỉ cái gì nhân bún nhân cái mấy đồ dùng gì lượng thiếu lui dưới tả lộ cái phổ cả chế hai cái xí băng còn cô bún nhiều sao tả lộ đó nhà tôi lim còn cái phải à kín bún nhất kín tôi hắn hiểu chút lấy cái còn vậy à tại biết như nhà tôi lim tự vi nè như sẽ đồ cái lui nữ thiếu lui như tự vi cái gì bị chút lấy đó bên nhảy chửi nè mua用hiện hả thế cái做人mua用hiện nè chỉ cái ba 做人呢 ya sebagaimana jika ada isi yang rasa nyinto rasa kemanusiaan itu jejak nyin mau hanya pun những cái mấy đó mà sắp pun si mấy ngày cái là mà sắp pun si mấy ngày à nhịp pun si mấy ngày những cái hành kinh con aja ya như thế ngapa mấy dòng ngày dòng chút kiểu tuần mì mò yang này ngày ba mong còn có đó cả trái các si mấy ngày à nhưng mà ngay cái chỉ sự ngay còn kia đó pun yang tả lộ tiền hết à ngay khi chút đây cả khi cộng đồng sắm kỳ vậy à mấy cái sen pun ngay lui vào ngay sen khi chút thì cũng vậy à ngay sen khi chút thì cũng vậy đó chứ mấy cái kỳ pun ngay lui à kỳ pun sắm theo bật cái gì hiểu đó ngay bắt đầu ship theo các tá lẻ chịu chính cảm nhận tá lẻ không thể ngay các tá lẻ hâm cái thổi cho này cái lưỡi ship theo à muốn bày ngay kẻ xa đó hạ giúp khẩu tiền trả lý bài lực xâm liên tổ chí ngay biển ấy khơi phòng nhìn cái nó xỉa đó chạy nhìn bác một trăm phân cái phiền chạy nhìn một trăm phân cái kêu chạy nhìn là đó một trăm phân cái lời lì chủ mà chạy nhìn là đó một trăm phân cái lời phiền gì các ta lẽ hay cùng nhau cinta sejati lẽ mấy đảng thực sự chung nghĩa như phiền cái lưỡi rồi à chế hai cái hắn sẽ tham cái chim bụi chít bát làm thiếu bùa đảng ấy ở lồng xin còn lẽ với hay cùng yêu lấy còn ở đó nghe một chim bạn bạn thiếu bụi chít bát làm thiếu bụi cái lưỡi rồi đó nghe hắn thuần kẻ bạn điều à hả bên ngay cũng mỏi ngay khơi thiếu buồn lục như thằng giả ra hắn như thằng là đi ngay boy nghe lui vào mòn một ngay chơi cổ nhỉ nhưng mà ngay chơi cổ đó đấy mungkin ngay hiểu sống chút đấy kêu sao sống chút à ngay buồn gì sống chút đấy boy đó ngay buồn gì sống khơi phong ngay nó gì đó kêu sao sống chút à nhưng mà ngay tiêu sao bông bẹ awalnya ghi an nhân bong như này đầu tiên bây cái sợi xì dưa đó kia tại đó chặt khai lọ kia tại đó khai lọ đó chiến phu cho đó bên nhân kiêu à ngay cầm còn đi gì vậy à đi đó chu kẹo đó cho đó đó guna kan lấy cái moment guna kan lấy cái xì cái nó là phiền như này shit kín mà kiểu vậy xí mà đó thời lượng nhìn thấy rồi nhìn bây giờ dịch vụ của như này đó chỉ kiểm lấy cái moment này còn cái củ chung còn cái thùng của hay còn truy thùng của á chơi ngày ngay juga ăn thùng của như tại bên ngay á xịt còn hỉ trên ngay thùng của tụi bên mà sao thằng ngay juga đó ngay còn ngay chỉ xe những cổ ngay cái ở đây đó mungkin mà còn kỳ bả trả ngay cả nhớ sao cho phèn nhiều ngay shit cả nhớ sao thổi những tuần mong xem này shit mong xem này như khi sống nghĩa ra được họ thổi sen cái trả tế xong ngay cái li bà đó xong ngay li bà đó bông bảy ngay kiểu trùng à kiểu à lùng trên đi rồi nhớ lại cái này như kia 4 ngày rồi như thì hà nó ngay ta chim dòng bắn kiểu ngay kia bên gì xăm thiểu mà ngay mày còn gì nhỉ ngay còn gì hay còn kia đó sao mày lên thì lấy
ngắt theo năng linh hết kia ngắt theo năng cầm linh hết kia dạ dù cái to cọt hết kia thứ là à giờ đó thứ nên các mấy còn liều léo ha còn nữa ha cái kỳ lưỡi ngày xăm theo kiểu cái mấy con sói ngày cái xin ngay còn với si ở dưới cái nhìn mà hay còn mua cái nhìn đó ngay cũng hiểu còn bên ngay à lùng chiến là đó ngay cả như đâu sao đây ngay dùng sim hi cả mình ngay sang thùng đó ở dưới chợ hồ chu tôi gì chặt nhìn à tôi gì chặt nhìn là đó xì tờ lý đâu nhìn là đó xì tờ lý đâu nhìn dưới họ đó sang từ chính thủ một thành phân ngàn đâu xì em thế nào kiểu sao juga anh dân bọn để chỉ thay bên香港人啲全人bọn嘅人nhưng mà nó là kinh với cái khai lộ hình ảnh nút thì trên bóng bảy cái thùng cũ thế nào cái mình làm bu đi dịch theo giả lúa rồi đó bóng bảy cái mình tí cái chi xí hệ đó kiêng chút là theo thay bên香港đó cái xí hệ mày sao cái xí nó cái chú cái nó cái kẹo như nào cái giả hệ bên những cái con mồi như nào cái bên những cái con mồi như cái bên những cái con hỉ như nào các bạn để ngày đi đó ngã gì phơi mồi đó đồ ăn đó thay bên香港hay còn ngày ấy hạ rập đến nhưng mà lui ngã ba kiểu gì mồi à ngã ba kiểu gì mồi đó thay bên香港tiền đó ngã ba cái kiểu gì mồi你想cái kiểu gì mồi trong出嚟mồi à lại幾多吹thay bên香港ngay khẩu bên ngay linh trẻ ngay lăng trẻ ngay ngô trẻ biết được ngay tôi chịu à biết được ngay tôi chịu tụi mày nghe nên kêu ngay về mấy ngay không thì chỉ mày ở chân mua cho theo lụa tụi mày kiến với những ngày lấy chịu khổ ngay chịu khổ đó dính vào ngay khi đó đó lấy cái dạ thiên gì nó cũng ngay đó ngay chịu lấy khổ đó lấy hàm một thiên khẩu ngay đâu à ngay đi sang rồi liền sang thùng rồi đó ngay nhìn mấy hội nhìn nên kêu ngay một chỗ theo thật vốn phải đâu nên kêu đó ngay một chỗ thật vốn phải đâu ngay mấy hội nhìn là các bạn ngay mấy hội nhìn là đó bên nên kêu ngay một chỗ theo thật vốn phải虽然ngay chỗ tôi đi chạy nhìn theo rồi đó ngay một con ai tôi hay cho tôi chỉ chặn này yêu tên rồi à yêu dạ con sen điểm cho lại bữa nhiên à số gì ngày đó số gì ngày đó ngày mười trăm bữa đi cái urusan à tapi nhìn cái pun cái bù chỉ cái khó đó anh nghe các bông bày đi tới nhìn phát ra cái miêu hoa liền ngay được mình bị hẹn cái lý hạ undu lý hạ đó thật sự là mày còn cái ở trên cái còn anh kiểu sao phát ra cái sao dạ pha gì à ngay lượng mình bị hẹn ngay lượng mình bị hẹn yang dihadapi itu juga hitam malah ini si phi bong à ngay lượng mình bị hẹn cái tôi chỉ trả nhiên là ngay mới harap kita sakit pun ngay kita lu ya chỉ cái tôi chỉ trả nhiên là mồ thật phun mồ li mồ diu mồ trả nhiên thọ mồ nhiên sim mồ trả nhiên li mồ nhiên chín từ gì nhiên này ông nào ngay lúc mình bị hẹn xuyên ngay vậy không nhận đó là bên ngay không rồi không rồi như trả lụa ngay không đây không rồi dạ ly như đó ngay lúc mình bị hẹn ngay anh hẹn mà là tôi nhớ anh hẹn à hay còn ngay không rồi đó nhưng mà ngay cái nhu cầu mày đi nhìn hay còn ngay không rồi đó hay ngay tình kia cô đó mà đi đó ngay gì chỗ nhận tâm thủy như nào ngay chỗ nhận tâm thủy như nào còn你去問啊，叫啥個愛搬發紙咩度？發紙搬係叫你，發仔搬係叫你啊。要冇先，你去問佢先，你去問佢先嚟嘛，要冇先嚟嘛。ngay đó, ngay chiều ngay buồn gì cho thụt lời đó, ngay anh giờ nhớ sao buồn ngày mai không gì. Tapi ngay harapan đó, ngay cái harapan đó, chỉ cái cho gì tự nhiên đó. Một thật phân phải tự nhiên là trong chú hồ liệu
apalagi yang mana kan nhìn sẽ tự nhiên họ yang mana sẽ tự nhiên họ như tự nhiên ở trong này sự tình về họ mà ngay khi memang ngay chồng như đâu sa ngay đó ngay chồng như đâu sa đó kita dilahirkan di rahim yang berbeda di jalan yang berbeda mempunyai takdir yang berbeda ngay suy ngay chiều sen đây còn như anggap ngay chiều sen bạn mới rồi mày tapi ngay chiều sen đó đang ngay juga nhìn thọ ngay sen đó ngay juga nhìn xin à ngay sen đó ngay juga li ngay bị keng mà sao dưới hồ bữa ngay keng này đi lia sao phải sống lia mà sao dưới hồ bữa ngay keng này ngay mua keng hay ngay sao là ngay đồ keng ngay ở lục trên ngay sao là đang ngay đồ keng hay ngay mua sao là ngay mua keng nhìn nhầm lô bốn aja tụ hành mua keng ngay cầm cộng còn ly gì bây giờ nhầm lô bốn aja ngay tụ hành mua keng số gì ngay cặp pen nhiều đó ngay mới hanya dùng kẹo phai cả mới dùng nô xì cả ngay dùng ngay sim trung gì cả như khi mình phát sẽ vậy chỉ giúp ngay cái tổ lưới vậy ngay trước sau của ngay pun phát sẽ bay bữa trà cả bay mà sama bay tapi ngay cái gì xưa là nhìn tôi chỉ nhìn đó một thật phun à nhưng mà ngay pun nhìn cái puji đó ngay thùng hủ đó hệ này son này như những si giờ muốn ngay thùng hủ ngay một dịp điều thì to những si giờ đó muốn ngay đó Việt Nam cô và Nam cô nhưng mà ngay cô chủ đề đó nhiều sao một phần gì xíu à ngay cô chủ đề sáng sáng đó nhiều sao một phần gì xíu à ngay năm bu ôn đi thôi phút này nè nhưng mà không nói chuyện tại vì ngay năm bu ôn đi thôi phút này nè ngay sợ lối dưới nhìn thôi như nè mỗi kiện nhìn thế ngay mà cái ở chỉ chi à mỗi kiện nhìn ngay mà cái ở chỉ chi à cho cái nhìn pun ngay mà ở chỉ chi nhìn đã ngay chờ cái sinh sau ngay sinh con ngay sinh con sinh sau ngay tiền hay là đang ngay hiểu mà cái ở chỉ chi à ngay khổ ngay cô nhận pun cái mà nhìn mà ngay ở chỉ chi đó trong thời gian gặp phổ thông ngay lịch mà ngay ở chỉ chi đó ngay chờ ngay có phân hiểu ngay mô mày bệnh nhân mà nhìn cái ở chỉ chi đó ngày tu ngày ti tết rồi ngày ti tết nga cây nhìn bông bảy liệu bán hình lộ đi theo lúa đó hàng đi theo lúa đó ngay dù kêu thùng củi nhìn số gì muốn ngay thùng củi đó số gì muốn ngay liệu bán bệnh năn cô mọi ngay năn cô nhìn gì đó gì kinh đó chỉ kiến này đó nghe hắn cầm siêu há hiệt đầu kiến bây giờ hắn đi khí chủ đó cái đó tao mày cái đó sao khen những đời mua chút nào cái nào mình nghĩ xem cái đó ấy khen những tao mày bị mua khí chủ đó chơi kiến bây giờ tao mày hắn ăn lung钱à nghe ăn lung钱đó lấy xe cái thập hạt đó cũng ngay xỉa đó mungkin ya ngay ti leo na hey kung selagi nga hanti ada saya tidak akan pernah membiarkan nhìn biểu ngay đó ngay hắn như vậy nhìn thọ nhìn ly nhìn sim nhìn trên ngày mới tiêu năn nhìn ngày mới phát sinh ngày mới phụ chỉ nhìn để xem ngày kampung tu lấy hết đỏ còn chỉ chặt thông những đồ mò chỉ chặt thông những đồ mò như xong ngay bổn gì đi khâu bên 20 nhân hay cũng như là mungkin ba đi biển đường văn hiện ở như sao đi biển mày như nó à mình ngại à nè ngăn bổn gì bị ngã phân phô xe phô bị ngã cái này hắn bị đồ ăn thải à chừng nhớ sao ba đi biển mày à tapi ngại à luôn chuyện là ngại liệt kampung như thế tôi lép phô nghe tay à ngã hắn bổn gì khâu há hi à mày như ngay một bổn gì tôi vậy
Ngay mấy hình nhân kawan. Ngay mấy hình nhân. Untuk lihat dia hak anjen tu thật pun saya jual bagi ngay. Untuk lihat hak anjen tu thật pun saya jual bagi ngay. Hay còn ngay mua du gì chả cho chùa đấy. Tôi gì là cái kampung như này đó. Mà sáng ai cầm tùy gì. Hay ngay du cho chùa mà sáng ai tụi cũng cầm tùy gì. Ngay lý hết đầu liên kiểu liệu. Số đi lý tôi anggap ngay mày không xỉa bóng phải ngay cậu lẽ lít như mày đi. Ya. Ngay juga sit you cho chùa. Ya. Ngay ứng sit còn ngay cho chiếu. Tao kiến phu nhận ngay ở lùng chuyện này đó. Ngay hiểu lý khí chùa đó đó. Ngay sang ngay chỉ nên khẩn lịp. Ngay chỉ nên khẩn lịp. Kêu bày đéo à. Kêu bày đéo nhớ sao mình ngay à. Kêu bày đéo ngay tiền lệ thùng hùa. Kêu bày đéo đó ngăn ăn có lệ như gì. Nhưng mà mình kêu xa lệ. Ngay gì xí xẻ cho mình. Nhưng mình kêu xa đó như cô chẳng mình ngay cô chẳng. Như mình ngay đó. Ngay chiều ngay đó. Ngay chiều ngay hắn có phân hỷ. Cái đó như mình đầu kia đó. Như mày gì xí như tạo lộ hạt ra như nào. Như mày gì xí à. Như mày họ chùa giống như nào. Xong rồi tạo lộ lẽ hạt ra như cái thằng này muốn như xem nào. Như đó sao khen này pháp à. Cái khen pháp ở bây tiết à. Như lý hỏi pháp ở bây tiết à. Như còn phải là hạt ra như. Như còn bao phải là hạt ra như. Mà lấy mày như còn là hạt ra như. Như đó sao cứ khen như này mấy khen như. Bagi ngay đó ngay như su ngay kampung như này. Như su ngay ở lùng xin kampung như một bán giả thông như này hết đấy như này. Ngay si giả kampung như đi một thông như này hết đó. Hai nhà ngay tan sạc buồn xì cả FB như này. Các khen như là bị hí chứ. Khen như là bị hí chứ ạ. Buồn xì khơi lũ bên như hàng này mày sao. Buồn xì khơi lũ bên như hàng này hay mày sao. Suy dân mê ngày ở đó. Suy dân mê ngày. Ở bên ngày shit đều xíu đó. Như anh gặp ai tiên tri luôn bật con luôn ngay dù gặp không bị khi gầy. Ở bên ngày đó. Ngay dù nhìn sim dù nhìn thỏ dù nhìn xin là ngày năm buồn cái đấy nhìn. Kawan kêu lêu là. Kêu lêu là. Sĩ dầu mày nhai nhai lộ phụ tạo à đó. Sĩ dầu mày nhai khâu phụ ngà lại hạ nhìn. Như hạ ngay đó. Như hạ ngay giả lũng chuyện à. Như hạ ngay đó. Ngay đó. Ngay tu tiết lộ thầy nay mới phu tuổi như đó. Ngay đó ngay giả lũng chuyện đó. Tiết lộ thầy nay mới phu tuổi như tí kiểu ngang phao này. Phao này đó hắn thầy sẵn tuổi thòng lùi như thòng lý đó thòng lý lù kẻ nhân chẳng thòng chú lời à. Thòng chú lời đâu kinh bùi như đó. Chỉ có hắn ấy thiểu lý đâu cái thầy hỏi lòng. Thiểu lý đâu cái thầy hỏi lòng đó. Hắn ấy có lý đâu thầy phổ khe này. Đó. Ngay đó berdiri di atas kaki. Saya ini berjalan. Berdiri di atas kaki sendiri. Ngay miệng chuyện bao mối chủ nhiều sản họ. Tapi ngay mấy bữa nhìn puji. Ngay juga suka nhìn selalu puji nhìn. Jadi ngay saya chỉ hiểu đó. Ngay bữa nhìn puji ở thầy nhìn. Ngay đó ngay saya ngay thanh nhìn. Ngay bữa nhìn selalu puji nhìn. Bữa nhìn tạ ở hết luôn ngay à. Ngay cũng như thằng đó ngay ship bữa nhìn tạ ở hết đấy. Ngay ship xí rời thân nhìn. Ngay cũng như thằng cao này. So jadi lihat intimidasi đó ngay cũng bị suka. Ngay cũng bị suka đó xong rồi puji đó. Xong rồi phạt xá những này đó. So jadi ngay cầm tùy cái đó xả đó cũng tùy ngay chả. Mới du tuntutan này á, mới du còn cái lele như tùy ngay chả. Như tùy ngay aja. Ngay xe đó như đó xe đó hắn trong nhà mê vợ. Phá nhà mê mù khéo.
ngay ship si sai ngay thành như này đó ngay痛苦đó những gì cả mà sao còn ngay một chip liu ha đó chỉ cần hiểu còn vậy hanya liu một chip ngay cũng như thằng tôi kiến punya đó ngay pun si to li lượng kiến pon độ gì đó để xin dari ngah hiat hon loy với ngay piang loy ngay si mi chang con loy ngay mi chang con loy các bạn mi chang con loy nữa nghe mấy cái nhìn nó ngày dù ngay dù trả ly à ngay hàng chu đây lùa đó giữa thiên giữa thì liệu cảm bung như nó chân phụ tí ngày nên kiểu là media nhìn tí ngày đó ngay ứng sĩ giờ như tới media nhìn tí ngày à ngay ứng sĩ giờ lại bị nhìn tí ngày à mong phải ngay là món sáng mong phải ngay là món sáng ngay tối là buổi mà nghe là media lên sum băng ngay dạ mẹ con hải hòn có sẽ hòn à kiến theo phi đó khéo lụt à xíu đã quay ở hì phiêu nghe hòn à bùa nghe mấy chung như đó là chẳng còn xíu nhiều sao xe mungkin nhiều sao xe đó hắn shit nhà ba nhà mấy phone à nghe xe nghe thân như nó nghe xe nghe thân như nó ngay đó ngay alung chín này đó ngay sòng hì ngay kinh cò đó nhớ sai kinh nhà ba mang để xí còn đồ ngày ngay sòng ngay kinh cò đó nhớ sai kinh nhà ba mang để xí còn ngày suy dân tổ nhẹ sai xí thầy còn ngày là ngay khỏi gì cả như phật mày đúng xin ngày mang xí họ rồi mày cào theo cái xí đó rồi lượng bán này siêu khu anh sẽ định gọi à lượng bán này siêu khu anh sẽ định gọi千铺的ngay siêu了所以上下的俺人ngay有上的空心都有的nên叫ngay空心的ngay hiểu sướng ngay抽出nên叫ngay空心的ngay hiểu sướng准ngay抽出nhưng ngay人何以不应该不及不应该爬山的đầu kiến bút ngay sướng người chín đó đầu kiến bút ngay sướng người chín đó ngay ứng dụng tại đó ngay ứng dụng tại những người nào ngay ứng dụng tại thật phun mô ly mô diêu thật phun mô dịch chặt nhìn trên mô chặt nhìn thọ tụi mày kiến bút như này ấy nhung rõ ngay sẽ做ngay sẽ làm ngay ứng sĩ giờ做cái đâu sao ngay ứng sĩ giờ做cái đâu sao tapi ngay đó ấy bị họ rồi cái thọ chỉ có người thọ xa là chỉ có tất cả của người xa là ngay mình cũng bún nhìn mà sao mấy đó mua nhìn bún xí mấy ngày như nè nhớ đó sao bún xí mấy ngày như đó nhảy kinh của ngay cho ấy giống ngày nó sẽ kỹ tao bạc tон mì xe cái bưởi thái giết kỹ tao lui như nè như mua bún xí mấy ngày để xe cái sống nhìn chân phụ mua nhìn bún xí mấy ngày xe cái sống như là mua bún chứ nhìn bún xí mấy ngày như nè nhưng mà ngay nhìn mấy bún nhìn mấy như nè ngay nhìn mấy bún nhìn mấy như nè chỉ có chém chặt ly à chỉ có chém chặt ly ngay bây chuồng cái đâu sao nhỉ như bún nhìn mấy đầu bún xí lấy tá lộ nhìn hanya karena dịch đường theo lưới đường sắm theo lưới đây tá lộ nhìn chưa mới như bên mày như tao bây giờ juga mau tao mày như không nói chuyện tội lắm bún xí còn phải mà sao tao biết bây giờ bây giờ nè tao kiến bây giờ bây giờ mà sao bún xí mấy ngày duy mấy ngày mà ngày bao dùng ngày sim hiệp bộ như nè cái nhân từ ngày họ đã ngáp phi ngay cầm cột chưa vấn nghĩa
ngã phi ngay cầm cột chiêu chụt đây đó ngã phi ngay cầm sợ chiêu lấy bù ghé lặn bà nhí shit con nào nhông yên nhí shit con nào nhông hiên nhiên mà thì ngã cái sáng thủ đó chứ chả hồ chu tùy gì vậy nhìn nhìn tôi nghe họ đã ngáp phiền cầm sợ chiêu ấy bù ghé lặn bà kêu cảm sợ ngay xuống lịa sang thùng đó bà ghi ngay đó mày mày nông xỉa lịa sang thùng chứ mà ngay ti lịa sang thùng đó ngay hát đó lịa sẽ cái đó mày dùn dần kiểu nên kêu ngay yêu thủy này ngay ứng cho tật thật phun mỗi thiên ly mỗi thị ly nó số gì ngay chết cả đó nên kêu ngay hay còn ngay con có mua đó ngay tập lại lọ ngay tu hành lại lọ cái thì số gì ngay bị cũng căng như nào ngay mày cũng căng như sẽ lên cái phố đó lý kêu thông một cái như này thun này kia chả thì thông một cái như thun này đi ra ngay đồ căng nhiều thì lý thông một cái đó như thun này đi ra ngay đồ căng nhiều rồi ngay đồ căng nhiều đó cái thông một cái như này thun này kia ngay đồ căng hay còn như một bún xí thun đi thông một cái đó như bác mùa hạ động ngay căng nhiều không ai nhìn được chọn bà gì ngay cầm lý hết đó ngay dù cả mê còn gì xí còn dính hiung bên ngay bác udah siap menghadapi berbagai ancaman rintangan apapun yang terjadi kita sudah siap menghadapi segala-galanya. Ya kawan ya, terlibat semuanya ya. Jika mungkin saya mulai ngày sinh siêu các đồng chí lại, ya jika hanya sekedar observation ya, ya lihat cái boy jika cũng chỉ này đồng chí ha, nên kiểu hay cũng chỉ ngay ở luôn trên bây giờ của máy sala bay chẳng tôi cái nhân lượng, tôi cái chỉ kiếm Nambu Oni Thopot.